I don't think Rel is that good. I mean, Rel would be the best, but Leona definitely not. Alistar definitely not. Seraphine support would be strong, but does On play it? Is that his comfort? Does he want to go for it? It would make so much sense. Ooh, the Bard is good too. He's gonna go Rel. It's the worst of, it's the best of the worst in engage support. Chat, I'm gonna run ads really quick. If you want to avoid ads, you can sub with a tier 1 or a Twitch Prime. You don't have to sub if you don't want to. You'll be back before the game starts. Here's Big Kiss. I'll see you in a second, chat. Appreciate all the subbers. You won't miss much. We're just be talking about the draft. Wow, T1. They lack AP damage, but they have got. Cái đi mẹ. Sáng ra nhìn chết vãi luôn ấy, thể nhìn chết vãi. À 1, 2, 3 nhìn mẹ. Thỉnh thoảng cái Is it under tower? Oh my god! Oh my god, that's Shaco. Jesus. This draft is also going to have some ripple effects for the series overall. You know, BLG being on red side wanted to test the waters. Alright, let's go, chat. This is going to be crazy. This is an interesting game because what's essentially happened here is BLG has been on red side and they have left Yone open. If T1 wins with Yone in game 1, this becomes a very big problem for BLG for the rest of the series. A very big one. Holy shit, the amount of primers is nuts. Yo, thank you for the primes. You're fucking crazy. Now, biggest question for me, T1. Are you gonna lane swap? Are you gonna lane swap, T1? Let's see it. Look at the crowd, chat. They're going fucking crazy. Are you fucking ready for some games? Holy smokes. Let's get into it. At the highest that it can possibly be. T1, T1, T1. Here we go. Ready to meet that Camera in the bottom left so you can see the spells. This is what we all asked for. The crown heavy on the Chat, heads tell me of if you need any T1, audio not just with adjustments, their just own remember I'm on a delay. But also the expectations of the LCK, of their families. BLG trying to reignite the LPL. BLG have very good skirmish. Chưa gì đã vào Very rồi. good. Chưa gì đã invest rồi mà. If Điên à. T1 get uptime, Gnar, Yone, and Caitlyn Điên rồi, tôi Oh, thôi. Guma's gonna lose flash here maybe. Thôi. If Rel Q flashes, he's just gonna W. Wait, Guma didn't flash it. A very late flash from Gumayushi. Bắt muộn That's đấy. first blood to Elk. That's massive. Ôi. That's a very late flash from Gumayushi. Ê, đi vẽ quả đấy nó ơi. Very late flash. Elk flash forwards to get the kill. They're not gonna lane swap. They're gonna match. They get the flash out Đi from vãi. Guma, a very valuable Great summoner start spell so in the far for early game. BLG. Jun could set his Long sights on sword the side Ash. map. Remember, Now, the thing about Caitlyn I is said you this wanna before, be but lane Ash dominant, is you good wanna into leverage Caitlyn. his This is strengths. what I You worried can about for go Gumayushi. If he gets pinched, he's gonna have to go Caitlyn. Ê, vậy thế này tôi tính là bản quyền He nha. might get pushed in a little bit. Let's see. with the Silas in game 1 of this series, and I mean, off Let's to see. a confident. Tôi sợ này tính là bản quyền. Thế thôi để vào tính nhỉ. Xem stream của kiểu stream của người khác có tính là bản quyền không ta? Mẹ xem của bọn này nó bị nghe công nghiệp hóa lắm. Ooh, one to toast and one to pregame. Hay xem của Việt Nam nhỉ? Crazy good. Toyota RAV4 comes with standard all-wheel. Xem của Việt Nam ấy. chất lượng con trong đất eo ở khu vực đường dưới này, ta có được một cái mà hạ gục. Đồng Chứ xem tôi cảm thấy xem của bọn low esports hẳn thì nó nghe có bị công nghiệp ấy. Trong khoảng thời gian này là lợi thế rất Nghe nó lớn. bị thương mại quá. Đồng ý với anh Trung, bởi vì rõ ràng kèo đấu ở đường dưới không hề dễ dàng cho Ash cùng với cả Rel. Khi đối đầu với phía bên kia là Caitlyn cùng với cả một vài Ram, nhưng có được một điểm mà hạ gục đầu tiên và hướng tới cấp độ 2 sớm hơn đang giúp cho cặp đôi đường dưới của BLG có được một chút lợi thế. Bây giờ để xem với hai người trên rừng họ sẽ đi cái vòng rừng của mình như thế nào. Họ đều đang hướng tới vòng rừng phía dưới của mình từ trên xuống dưới. Trong khi đó thì ở đường trên rất đang có một khoảng thời gian yếu đuối, một cách trải qua một cách khá là dễ dàng khi đã có được 15 trên chỉ số lính so với 9 của Bin, do có vẻ như rất là người đi ra khu vực đường trên trước so với đối phương. Còn đường giữa này thì rõ ràng là chất tướng nó sẽ ảnh hưởng một phần, và cái ngọc siêu cấp của Faker cũng đang giúp cho anh sáng này ra có được tôi những nhìn cái lợi thế chết nhất vãi định rồi. trước một con rắn Salad, để xem những cái bước đi rừng tiếp theo của Swin cùng với cả Honor sẽ là như thế nào. Khả năng cao là Odo sẽ mất đi con cua dưới mà thôi, khi mà đường dưới Keria và Gumayushi không có được lợi thế đẩy đường so với Elf của Ome phía bên kia. Lợi thế về chiến công đầu, lợi thế khả năng cấu rỉa đến từ Ash cùng với những tình huống đâm xuyên tơ quick như vừa rồi đến từ On, nó sẽ khiến cho bộ đôi của T1 gặp một chút khó khăn. Và do đó Honor hiểu anh ta bắt buộc phải biến về và di chuyển lên cánh trên ngay lập tức, nơi mà Ozers đang có được lợi thế trước Bin.
và đường giữa Faker vẫn có thể kiểm soát được để anh ta có thể có cho mình là một con cua ở trong lượt đầu tiên này. Chạm sát thương là rất đanh đá cho Faker, đang cầm một cú Q3. Tôi quay cái chưa đầu tư vội. Với lại hiện tại thì con bài Scanner nó đang gần hơn so với vị trí đứng của Honor, cho nên điều sẽ hơi khó để có thể khẳng định rằng là Faker sẽ có vài sự hỗ trợ nhẹ. Còn trong cái đấy ở khu vực đường dưới nó sẽ là kịch bản cũ, nhưng rõ ràng bên phía của Tueej đây không phải có bất cứ một cái lợi thế gì cả. Có thể đường trên của họ farm nó tốt đi nhưng không thể nào so bì được với khả năng trụ của Bin. Còn trong cái ở khu vực đường dưới, cái nơi mà đáng lẽ con Caitlyn phải là người có được rất nhiều tỷ lệ thắng, còn kèm theo việc là có được những lớp kiên trụ, nhưng tình huống gì có thấy là cái khả năng tác động vào trụ của MGC không có, đồng nghĩa việc là BLG đang kiểu lỗ lọc không chơi lại liên minh, không chơi liên minh điểm này của ban đấu. Xong đến lúc chơi lại rõ ràng là những đấy, hiểu cái con về rồi đấy. Thực sự tôi không hiểu chuyện gì xảy ra luôn. Mấy hôm qua tôi muốn chơi kiểu đổi mới tí, tôi đổi sang chơi AD. Ít mẹ tôi đĩa ở bên cạnh để chơi Ezreal, nhưng chỉ số farm này là cực kỳ trượt tốt. Và từ đó thì anh chàng này đang là người dẫn farm thì farm vẫn gọi là kịp với thời gian, nhưng mà đi về cái lúc mà kiểu team fight và tung chiêu thứ thì kiểu rất là khó. Thứ nhất là lâu rồi không chơi, thế nên thì cái mentality nó giảm ấy, cái tâm lý kiểu game sense các thứ nó giảm tìm kiếm được cơ hội solo kill. Liệu anh ta có muốn vào tóc biến không? Trong khi đó phía này lấy được tóc biến, đó là bàn của cho Xuyên. 2-0 cho BLG. BLG đánh rất tốt ở trong giai đoạn khoảng chừng 5 phút đầu tiên của ván thi đấu này. Cả 3 khung đường của họ đều chơi tốt. Bin có thể gặp vài những cái sự khó khăn nhẹ về sải tay dài của con Na Tím Nị trong tay của Zeus mà thôi. Nhưng khi mà Zeus trở về dạng Na của một con Na Tí Nị không còn dạng khổng lồ nữa thì anh ta liên tục bị tấn công bởi Xuyên, và vì rồi là tiếng đầu tư 2 cú tốc biến đến từ BLG đổi lên một cú tốc biến của Zeus. Nhưng người có điểm điểm hạ gục trong tiếng vừa rồi là Xuyên. Nó giúp cho con bài Skarner này sẽ có khả năng tiếp cận được với món trang bị đầu tiên. Tôi nghĩ rằng sẽ là một cái trái tim khổng thần, và anh ta sẽ có được cái khả năng chống chịu tốt hơn. Tốc biến lên, nhún nhảy hai từ Zeus đã bị ngắt lại bởi một tình huống động đất Isto của Xuyên, và rất xứng đáng với điểm hạ gục vừa rồi. Đúng là như vậy. Nó còn chưa kể đến là thiên thời địa lợi nhân hòa nữa, chúng ta thấy rằng là trong tình huống đó lượng tầm nhìn được cung cấp đến từ bên phía của Tueej là không hề có. Nó giúp cho pha găng vừa rồi đến từ Xuyên nó cực kỳ nhẹ nhàng và thoải mái luôn. Anh ta vừa có được tốc biến của đối phương, đồng ý là vẫn bị mất tốc biến, nhưng một mà hạ gục nó bù qua sất lại, nó giúp cho Xuyên có một tình huống găng vô cùng thành công, giúp cho anh phía của BLG trong giai đoạn hiện tại đang chưa hề gặp bất cứ một khó khăn gì cả. Đối phương bích bộ đội hình cần phải thắng sớm, nhưng rõ ràng BLG đang làm tốt hơn những gì mà các fan của bên phía APL mong đợi. Nhưng mà T1 họ có một lợi thế, đó là họ đang có tốc biến ở trên người của Honor, trong đó thì Bin cùng với cả Xuyên đều không có tốc biến trên người nữa. Thôi, Keria, nhảy giữ chân lại, Xuyên bắt đầu lái xe tới, mọi thứ để cho người Keria lấy luôn cả băng địa chấn này, sẵn sàng hai cùng Keria phải nằm, băng địa chấn đã được bung ra. On là người dứt điểm được Keria trong tình huống đó. Đã có được con số đầu tiên bên phía T1 sẽ phải lùi 3-0 cho BLG. 3-0 dành cho BLG. BLG họ cực kỳ khéo ở pha từ lâu vừa rồi. Họ biết rằng nếu như tiến vào sâu thì họ sẽ là người bất lợi trong việc kiểm soát tầm nhìn, do đó họ tìm người để đánh trước. Bởi vì rõ ràng Xuyên cùng với cả Bin không có tốc biến thì nếu như đối phương focus sẽ gặp nguy hiểm ở bất cứ một thành viên nào Faker bị tấn công. Faker né chiêu trong tình huống đó và El vẫn đang tiếp tục gây sát thương. Honor đang chạy lên để có thể hỗ trợ, nhưng El đang bắn vô cùng chạy. Anh ta có cái dây cuồng nộ cho nên khả năng gây sát thương của anh ta là rất tốt. Còn On cũng như là Xuyên tiện thể công tác lên găng Zeus đây không có tốc biến, Zeus chỉ có khả năng nhảy. Và liệu pha băng trụ này có thành không? Xuyên đang cầm cục đá lái xe vào, chứng tỏ là anh ta đặt vô cùng nhiều trọng tâm và quyết tâm ở trong tình huống này. Nhưng Keria vẫn đang chạy lên đây hỗ trợ, có thêm cả Honor nữa. Nhưng nó cũng mới cấp độ 5, anh ta cần cấp độ 6 để gia tăng thêm khả năng khống chế, cho nên là bên phía Tueej chỉ muốn phòng thủ chứ không muốn tấn công. Đó là một tình huống mà bên phía của BLG có thể cảm thấy hài lòng khi họ đã ép được lui Zeus ra khỏi một đợt lính khá là lớn và lấy đi được một vài lớp kim trụ dành cho Bin ở khu đường trên. Lốc né nốt đến từ El, trả thương ngược trở lại. Nhìn xem nào. El né hay quá. El né rất hay. Thực sự thì rõ ràng BLG họ đang tận dụng cái lợi thế nhỏ nhất của mình. Rõ ràng là T1 họ không thể là tiếp cận con rồng, có sát thương của họ ở thời này là chưa có. Và từ đó thì cái pha vừa rồi BLG họ cũng đã ép lui đối phương thành công. El đã cấp độ 5 rồi, sắp cấp độ 6 hay chưa? Gần cấp độ 6 rồi, Faker phải hết sức cẩn thận. Rõ ràng thì vừa rồi ganh lên đời trên không thành công, nhưng họ cũng không phải trả giá bất cứ một điều gì ở trên bản đồ. Và bây giờ thì BLG đang hơn so với đối phương tầm khoảng độ 1.300 tiền. Và chúng ta đang thấy áp lực đến từ những cái điểm hạ gục nó nhỏ của BLG. Họ tích lại, họ đã có được 2 con sâu sau một tình huống tấn công Keria thành công rồi. Bây giờ họ sẽ có quyền kiểm soát lại cái phần bản đồ phía dưới, và cụ thể là con rồng này, bởi vì những cái chiêu cuối của những người chơi quan trọng của BLG đã chuẩn bị có rồi. Ít nhất thì bên phía của T1 vẫn đang có được một cái lợi thế nhỏ là chiêu cuối của Honor đã sẵn sàng. Trong cái đó Xuyên vẫn cần ít nhất là 2 bãi quái vật rừng nữa. Con rồng của anh ta có cấp độ 6. Nhưng mà Honor đã ở nhà mất rồi, cho anh ta không thể tận dụng được lần chiêu cuối đầu tiên của mình để ganh vào khu vực nào đó cả. Hơi đáng tiếc một chút xíu cho cái nhịp di chuyển đến từ bên phía của T1. Và bên phía của BLG, như anh Lâm cũng đã chia sẻ, không gặp bất cứ một tình huống thua thiệt nào trong việc phải đuổi chắc cả. Sẽ có con rồng nước đầu tiên của ván thiếu này, một con rồng rất ngon dành cho đoạn đi đường. Bây giờ sẽ là thời điểm mà BLG họ cực kỳ thích. Chúng ta đang thấy đây là một con Ash đã có được kỹ năng chiêu cuối của mình rồi.
Cho nên nếu như bên phía của BLG muốn tổ chức một pha bắt lẻ nào đấy thì cái việc eo sử dụng kỹ năng rờ một cách hợp lý sẽ là một trong những điều kiện cần thiết. Chúng ta đã có thể nhìn thấy được trong trận đấu bán kết eo rờ kinh tới cỡ nào, và trong những trận đấu trước đó ta đã rờ kinh tới cỡ nào thì chúng ta cũng sẽ hiểu được là khả năng bắt lẻ của BLG ở thời điểm này sẽ vô cùng mạnh. Họ có khả năng khống chế, họ có rất nhiều những hiệu ứng, và chưa kể đến trong giai đoạn hiện tại họ đang có những nguồn sức mạnh phát triển ở một mức độ rất đáng để khen ngợi. 3-0 và quan trọng hơn hết là bên phía BLG chưa muốn dừng lại, ưng tỷ có thể phát hiện, thăm dò, và hiện tại chưa thấy được Honor. Họ không sure, họ không sure cho cái câu chuyện là Honor đang đứng đâu, và Nai cũng đang không biết được là Honor đang đứng đâu, và ngay tức là một con mắt đã có thể phát hiện, đồng nghĩa việc là bên phía BLG đang tạm thời phải dừng, trì hoãn lại cái việc mà bắn trụ ở khu vực được dưới. Cho nên là BLG tạm thời chỉ dừng lại đây, họ không muốn được nâng được lên con số 4 ở trong khoảng thời gian này. Chúng ta nói về BLG nhiều trong khoảng thời gian vừa qua bởi vì họ là người có được những điểm hạ gục. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói về fake T1 một chút xíu đi. T1 bây giờ thì họ đang bị rơi vào một trạng thái khá là khó khăn. Thì có lẽ rằng họ đang phải trông chờ vào bộ ba là rớt cùng với Honor cùng với cả Faker với chiêu cuối bồ vào nhau. Một là họ bắt lẻ một thành viên ở đó trước, hai là họ có thể nhắm vào mục tiêu quan trọng đến từ đối phương để có thể nuôi hy vọng gỡ lạc lại. Bởi vì rõ ràng cặp đôi đường dưới của họ cần phải thắng ở giai đoạn early game, nhưng họ lại không làm được điều này do một cái điểm chính công đầu nó khá là chí mạng. Còn để xem là những bước đi tiếp theo của BLG sẽ là như thế nào, bởi vì Vin cùng cả Swin trải qua có một thời gian không có tập biến, không bị áp lực đến từ đối phương. Như vậy là chúng ta sẽ phải chờ tới tình huống mục tiêu tiếp theo xuất hiện. Gần nhất sẽ là con sâu lượt 2 với việc là 50 giây nữa sâu sẽ xuất hiện mà thôi. Rồng thì sẽ là hơn 3 phút. Thì tôi nghĩ rằng là bên phía của T1 cũng sẽ không muốn cho BLG được hưởng free những con sâu ở trong quãng thời gian tiếp theo mà đâu. Faker đã nhắm cú bơm biến về rồi. Nai thì sử dụng luôn chiêu cuối để dọn dẹp lính và chuyển sang một cú chiêu cuối khác. Bắt buộc Faker phải ở lại và dọn dẹp thân từ lính xe to này. Faker cố gắng là trả sát thương, nhưng tôi nghĩ rằng Nai không quá quan tâm đâu, anh ta có dịch chuyển, sẽ cố gắng đẩy lính và sau đó về nhà mua trang bị chuẩn bị cho sâu lượt 2 mà thôi. Nhưng Zeus cũng đang dần dần sắp hết điểm nộ của một con Na khổng lồ rồi, hy vọng anh ta sẽ kịp để có thể hồi lại cái điểm nộ này và hướng tới một pha tranh ở sâu lượt trên. Có một cái điểm rất đặc biệt đến từ phía của BLG, bởi vì họ có vốn 3 mẹ hạ gục cho nên họ sẵn sàng đặt cái trọng tâm rất lớn vào những con sao hư không này. Họ đã có được những cái nguồn sức mạnh trước đó, nó vượt trội hơn những gì mà họ có thể tưởng tượng ra ở trong khoảng thời gian ban bích. Điều này sẽ giúp cho BLG cực kỳ thoải mái trước đến. Họ đang là đội có hai con sâu, tức là họ chỉ cần 2 con sâu nữa để kích hoạt được. Còn trong đó T1 khó rất cần sâu thì họ lại cần tới 3 con sâu để có thể kích hoạt cái khu lợi sâu này. Điều này sẽ có rất nhiều điều khó khăn cho T1 và BLG đang nắm được rất nhiều những tiên cơ ở trong khoảnh khắc này và họ sẽ có thể làm chủ được. Quan trọng hết Scanner mới tôi chưa biết, tôi chưa chơi đâu. Những công cụ cần thiết của họ cũng đều đã có và họ đã sẵn sẵn không rõ chiêu nào lắm. tranh lớn. Honor bắt đầu di chuyển, đang muốn kiểm soát lượng tầm nhìn. On đang di chuyển vào, sẵn sàng cú tốc biến kích nếu như cần thiết. Finn đang cố định được carry ra và Honor là người gặp vấn đề. Anh ta đang cố gắng làm cái gì đó cho tình hất tung lên, anh phải giữ chắc lại, ta bị khống chế bị luôn cả đài băng. Tốc biến tới Honor, đài băng tiền. Nó xuyên qua hai thành viên đến từ T1 và BLG đang muốn có được những con sâu không này. Gumayusi đang bước vào bắn, nhưng rõ ràng lượng sát thương của ta đang không khó khi chưa có được vô cực kỳ. Lại là Gumayusi, bên rừng phạt thứ hai của T1. Đúng vậy, họ có được con sâu, có được nhiều điểm kinh nghiệm nhất và hơn nữa thì đã khiến cho đối phương chỉ có 4 sâu mà thôi. Cũng đã gọi là tạm thời thành công dành cho một pha bắn xuyên táo của Gumayusi ở pha vừa rồi. Nhưng rõ ràng là bây giờ T1 họ cũng đã có những tiền đề nhất định sau pha trận đấu vừa rồi. Mặc dù họ không có nhiều sâu, họ có chỉ duy nhất một con sâu thôi. Nhưng họ đã có được rất nhiều lớp kiên trụ ở khung đường giữa và khung đường dưới dành cho Faker nữa. Như vậy sau pha trao đổi này thì có lẽ rằng BLG họ không lời quá nhiều đâu. Để xem nào. Vẫn đang cố gắng để bấm tại này đã sẵn sàng bắt bắn chúng, anh ta cần phải bấu nữa. Không thể nào tham gia trong tình huống này với cái đại băng tiễn, anh ta đã không còn đại băng tiễn nữa. Còn trong đó Xuyên thì vừa rồi có một tình huống nhảy bắt phát bắt trúng, Keria sẽ sử dụng tối kiên cường. Quay trở lại với câu chuyện của Gumayusi, cực kỳ xuất sắc, sử dụng phát bắn xuyên táo và phát hiện ra trong táo có sâu để giúp cho bên phía của T1 vừa rồi đã có một con sâu hư không đó khá là chất lượng. Nhưng rõ ràng bên phía BLG vẫn là câu chuyện cũ, cái hậu là 4 con. Zed đang cố gắng né kỹ năng, Eo đang cố gắng đánh, đại băng tiễn của Eo đã chạy lại sẵn, Zed đang sẵn sàng. Eo có thể bị bên trong tương hai qua cục đá giữa chân lại cố định. On đang đi bộ, On vô cùng chạm, Faker đang di chuyển tới cái chiêu cuối của mình, người ta sẵn sàng ra. Faker hạ gục 2-3 cho T1. Rất tuyệt vời một pha kêu gọi người đến từ T1 và bây giờ họ sẽ muốn nhiều hơn thế, 2 để hạ gục. Cùng với đó là những lớp bình chùa của cánh trên này, 4 thành viên của T1 sắp sửa là có 2 lớp bình chùa cánh trên rồi. Đường dưới Bin không có dịch chuyển, anh ta chỉ có thể ở lại để có thể đổi chắc về lớp bình trụ mà thôi. Một tình huống mà có thể nói là làm rất tốt nhiệm vụ của anh ta canh được cái lượng độ mình là sắp tới ngưỡng để có thể hóa thành con đa khổng lồ. Chiêu cuối tốc biến trúng 2 thành viên và khiến cho em dù mất đi 2 phép bổ trợ không thể thoát được khỏi tầm tấn công đến từ người trên đường trên của T1 cùng với cả Faker nữa. Đường giữa của Gumayusi có thêm những lớp khiên trụ.
Rõ ràng là như vậy, liên tiếp là những thông tin có lời dành cho Tueej. Như thế này mà địt mẹ vẫn bị lời hơn mà họ có được một con sâu nhưng họ đã bóc được rất nhiều lớp khiên trụ ở đường giữa và đường dưới và khiến cho đối phương mất nhiều lính. Và đây chúng ta sẽ cùng xem lại tình huống mà rất xử lý cực kỳ tuyệt vời với cái lượng nổ này. Anh đang nhấp nhả cực kỳ hay, rồi sau đó tung ra một tốc biến. Và anh ta biết rằng tốc biến này đối phương sẽ rất là áp lực, kể cả không có được điểm hạ gục thì vẫn có những tình huống bắt theo đối phương. Và khi Faker tới thì rõ ràng 2 điểm hạ gục này chia đều dành cho rất cùng với cả Faker ở pha xử lý vừa rồi. Và bây giờ Tueej không còn thua so với cả BLG quá nhiều tiền. Nhưng mà cái vấn đề nằm ở chỗ là họ nhìn thấy cái lượng nổ mà, đúng không? Họ nhìn thấy lượng nổ, nhìn thấy cái lượng nổ đó, một lượng nổ vô cùng nguy hiểm. Nhưng họ cảm giác là họ muốn thử và họ đã thử rồi thành vong. Tôi cũng chưa hiểu lắm trong cái tình huống đó, tại vì rõ ràng đó là lượng nổ mà khi mà Zed trở thành một con na khổng lồ là anh ta đẩy rất ác. Chắc là bởi vì họ tự tin hơi nhiều, họ nghĩ rằng là cái lượng sát thương và khả năng khống chế đến từ On sẽ đủ để giúp cho bên phía BLG có độ hạ gục, nhưng tiếc gì nó không diễn ra. Và chính pha thử đó đã khiến cho bên phía của BLG bị phá sản ở trong khoảng thời gian này. Trước đó họ có một lượng tiền khoảng cách khá lớn, nhưng ở trong giai đoạn hiện tại nó đang không nhiều như những gì chúng ta có thể tưởng tượng được, chỉ là 800 mà thôi. Tôi nghĩ rằng đó là tình huống mà chúng ta phải khen Zeus nhiều hơn mà thôi. Khi mà anh ta xử lý quá là tỉnh ở việc vừa rồi đi, cắm mắt vào phát hiện được đối phương đứng ở trong đó và né khỏi cú xuyên tâm kích. Nếu như On có thể xuyên tâm kích chúng và sau đó là dồn theo khống chế với hắc kim thuật thì khả năng cao là El cũng sẽ là dồn theo đại băng tiễn và rất nhiều sát thương được bồi vào, thì khiến cho Zeus không thể kịp hóa thành một na khổng lồ và có một tình huống phản công ngược trở lại tốt như vậy. Nhưng Zeus làm tốt hơn trong tình huống đó và khiến cho bên phía BLG bất ngờ và họ đã phải trả giá với một tình huống quyết định nó có phần hơi sai lầm một chút xíu vừa rồi với khoảnh khắc siêu sao đến từ bên phía đường trên của T1. Lượng tiến chênh lệch đúng như cả hai bình luận viên đã nói, không còn nhiều sự chênh lệch nữa. Mặc dù bên phía của BLG vẫn đang cầm lợi thế nhưng nó chỉ là một con số tương đối nhỏ nhoi, chênh lệch khoảng vài trăm vàng ở những khu vực đường đơn lẻ mà thôi. Những cái áp lực đầu tiên của trận đấu này dành cho T1 đã bị giảm đi khá nhiều trong thời gian gần đây. Tuy nhiên đội tuyển vẫn có lợi thế, đó là BLG. Và bây giờ BLG họ đang triển khai tấn công vào sứ giả khe nứt này. Trong khi đó thì một con bài là Sejuni của Honor thì đang nhắm tới con rồng. Về mặt mục tiêu thì rõ ràng BLG họ vẫn đang nhỉnh hơn chút xíu, nhưng rõ ràng thế trận này đang bắt đầu khó đoán hơn rất nhiều ở thời điểm hiện tại. Đây là thời điểm mà chúng ta sẽ cùng nhìn những cái bước chân di chuyển đến từ cả hai người chơi rừng nhiều hơn để kết hợp cùng với cả hai người chơi đường giữa và người chơi đường trên của mình. Đó chính là cái điều kiện thắng của cả hai team. Đó là bộ tam Trip con Hero và con ấy. Đây là pha gom hai người rất hay. Honor đang chạy ra hỗ trợ lấy được băng điện chân và hất tung lên. Keria đang bị dính combo liên tục, ta không có thể thở cả. Xuyên tốc biến lên sẵn sàng go Faker tốc biến dưới đây. Ôi hay. Chưa cuối để bỏ chạy. Honor cũng đang tương tự trong thời điểm này. BLG họ muốn tìm kiếm của BLG và triple kill cho Elk. Quá tuyệt vời. Tình huống giao tranh rất quyết đoán đến từ bên phía của BLG. Một lần họ không bắt được Zed, họ làm lại lần thứ hai và khi mà Zed chỉ còn là một con tí không có một lượng nộ nào cả thì lần này On không mắc sai lầm nữa và triple kill dành cho El là phần thưởng quá xứng đáng. Kèm theo đó là hai trụ khu vực đường giữa cùng thêm rất nhiều điểm hạ gục dành cho bên phía của BLG. Một pha tăng tốc đột ngột ván thi đấu này rất tốt đến từ nhà đương kim vô địch LPL. Rõ ràng là như vậy, thêm cả cái trụ đầu tiên ở khu đường dưới nữa. Như vậy là 3 trụ ở pha thi đấu vừa rồi. Nếu như BLG họ giành chiến thắng trong ván thi đấu này thì đây chính là bước ngoặt của ván thi đấu. Và một tình huống mà rất không có nộ và anh ta di chuyển lên rất cao ở pha thi đấu vừa rồi, dính ngay một cú đại băng tiễn của El, anh ta nhún nhảy không thể nào qua được một cái bức tường dày như thế này thì rất rơi vào thế khó. Và On nhìn thấy điều này sử dụng một cái chiêu cuối trúng 3 thành viên, Bin không có mưa tên lửa nhưng rõ ràng sát thương quá nhiều. Giáp cầm gom giữ chân. Keria đang bị cố định lại, anh ta không cách nào có thể bỏ chạy. Keria sẽ phải nằm xuống mà thôi, mà hạ gục dành cho ai? Dành cho Sweet một lần nữa. Mẹ vào sâu đấy. Liên tục có những tình huống kích hoạt được cái trái tim mẹ 4 mạng rồi kìa. Để mang lại lợi thế dành phía BLG ở trong giai đoạn sâu của ván thi đấu. Quay trở lại với câu chuyện cũ. Come on guys, stop trolling. Giữa chưa kịp đến trụ một khu đường trên, nó sẽ giúp cho BLG cực kỳ thoải mái trong khoảng thời gian sau này. Và sâu pha giao tranh vừa rồi, lời về người, lời về công trình, và giờ cái họ cần là những phương pháp giao tranh hợp lý hơn. Đây rồi, Faker đang bị đốt chạy vô cùng nhiều, Bin sẵn sàng một solo kill. Faker đang cố gắng làm những gì có thể rồi phục lại, nhưng kịp hay không đây? Faker đâu gắng né nhưng ta đã bị sấy liên tục, có kỹ năng chạy lên Faker và Bin mới là người bắt ngược lại. Faker chết luôn. Thì vấn đề thì sao đây? Honor đang gắng bỏ chạy này quăng ra. Thôi xong rồi. Thôi xong rồi. Sát thương vô cùng lớn tới Nai, bằng điểm chân phun ra không kịp và Nai là người hạ gục đường trụ hai đường trên cho đại diện số 1 của LPL. Để xem sau. Một tình huống đổi trang và chắc chắn là bên phía BLG sẽ cảm thấy hài lòng hơn rất nhiều. Mỗi trận, tất cả các trận mà tôi thấy Keria cầm Brawl chưa thấy thắng lần nào ấy, thường là sẽ thua ấy. Còn với bên phía của T1 sau đây cứ hơi chưa bị thể thế nào lấy được trụ ai ở khu vực dưới. Caitlyn và Brawl tôi chưa giờ thấy. Có thể tôi xem ít nhưng mà thường là tôi thấy cái tỷ lệ thắng nó rất là ít, thực sự ít với cái com của Caitlyn. Nhưng rõ ràng là Bin anh ta cố gắng tận dụng thời điểm mà Faker không có tốc biến và Bin cũng không có tốc biến, nhưng Faker đã nhấp nhả tốt để anh ta có thể giữ khoảng cách tránh việc đối phương đánh tay với trạng thái đỏ nòng.
Tôi thấy nó thì Bin lại là cái tỷ lệ thắng của nó rất là ít. với những nỗ lực cố gắng phòng thủ ở cái trục đường Tôi thấy trên. nó thắng ít, Đối phương ở thắng rất là ít. Đã qua cái giai đoạn khó khăn của một con bài Sylas rồi và Sylas cái bây giờ com có thể gây được lượng rất nhiều thể cả Swin với Keria mùa Scanner này nữa. Thì bây giờ lượng tiền chênh nhau vẫn đang rơi vào tầm khoảng độ gần 5k tiền. Bin vừa rồi anh ta cũng đã có sự tính toán ngay từ đầu. Anh ta tính tới câu chuyện thế này để có thể cứu Faker, T1 phải bỏ thêm người. Bin hiểu được câu chuyện đó, đó do tại sao mà anh ta đánh tới. Nếu như pha này mà anh ta có thêm hạ gục nữa thì bên phía của BOG tôi thấy mùa này là nhịp mà 3 lần nữa họ vừa hạ gục được nhất là với Pack nhá, kiểu diễn hay vãi luôn, nhưng mà một con Pack là tôi là main Pack cho nên nhìn mẹ một con Pack là một cái này băng tỷ. Như tôi nói ngay từ thời điểm ban đầu, Eo là một cái gì đấy vô cùng quái vật với con bài As này. Rất kinh khủng với những tình huống xử lý kỹ năng cá nhân của sát thủ cho BLG. Một tình huống anh ta đang di chuyển lên hỗ trợ đồng đội, một nhịp nhanh mà thôi, nhìn xuống dưới để bắn đại băng tiến, và ở khu vực cánh trên thì Owner cũng đã nằm xuống với một lượng lớn không chế cứng đến từ Swin và Nai. Ta cảm giác mùa này địch mẹ con nào nhìn chấn từ xa nhưng không thể cứu được người chơi đi rừng của mình. Còn ở diễn biến thực tế thì bên phía BLG vẫn đang có những tình huống đẩy nhanh tốc độ quá thi đấu lên. Họ có 4 sâu không, một con As cực kỳ khỏe và sẽ có cho hai cánh dưới dành cho bên phía BLG. Rõ ràng đây là ngưỡng sức mạnh của BLG rồi. Đội hình của họ đang cực kỳ khỏe thời điểm này, đặc biệt khi mà họ đi chung 5vs5 với nhau. Và hơn nữa thì họ có một cái chiêu cuối, cái sức hút kinh hoàng kết hợp với cả mới tên lửa giải ra. Nếu mà đẹp nó còn có kinh khủng nữa. Đây chính là một trong những cái điều cái thắng của BLG. Nếu như mà trận đấu này diễn ra ở trạng thái cân bằng, nhưng bây giờ BLG họ có lợi thế về mặt tiền rồi, thì nếu cái combo này nó They got that flash out on the bot side of the map. Elkin On had consistent pressure on the bot side. Knight was able to trade very effectively and hold his lane in the 1v1. Even later on in the lane, out trading Faker. And on the top side, that's why Shun was putting the pressure. That's why he was able to find that early gank. And it's just been skirmish after advantage, after pick, where BLG have just been slowly but surely dominating the map. Production is locked in. Production is locked in. Chad, don't sweat it. On the top side, BLG aware that T1 do like to do this. Gumayusi has IE, Elk's getting close to LDR. The alcove, and in the end, it's much ado about nothing. The Drake up in 20 seconds time, BLG pinging it, they know BLG get a free the dragon going. Obviously want to end the game before they get to Soul, but if you can make the Soul a possibility, it puts more pressure on T1. Yeah, BLG, yeah, T1 are a bit far away from what they need. They need Sterax on Gnar, and they need Stridebreaker on Yone, and then they can start to try to fight, but right now you'll see a fight. Keria thì tôi nghĩ là nên chơi mấy con engaging hơn là mấy con kiểu thuần support. Bởi vì tôi thấy cái độ hiệu quả của nó trong xuyên suốt cả mùa thấy địt mẹ. Không hẳn là thuần support nhá, một con mà kiểu có thể mở giao tranh vào địt mẹ. Không vừa được cân bằng giữa việc giao tranh mà vừa cân bằng việc đánh nhau ấy. Với cái giao tranh với cả việc support ấy. Pack có một con gì mẹ được được ở cái mặt support này, vừa support với được kéo choáng execute. Rakan thế vừa giao tranh được vừa support được. Tôi thấy con Brawl ảo. Tôi không phải fan con thằng Brawl thế nên mẹ tôi thấy nó bị điểm so với mà mấy con support bây giờ. Như kiểu mấy con support là thuần giao tranh địch mẹ được như Rel hay Rakan hay là Galio thường chơi mid. Tôi nghĩ mấy người này thường là chơi mid thôi, xong giải đánh mid hơn nhưng mà off in that one spot there. T1 have a problem. Their comp is a 1-3-1 comp. Gnar pushes top, Yone pushes bot, they push sides, collapse mid. But they're too far behind to push any side, so it's very hard for them to control mid wave. So you can see where Gumayushi's catching mid, that's kind of locked unless they 5-man mid. And if they 5-man mid, BLG's 5v5 is a bit stronger. BLG giờ hơn tiền rồi mà mẹ hơn bao nhiêu đây? 705 hơn 4k tiền. Hơn 4k tiền rồi. It is the most powerful dragon in the game. Oh, Elk has LDR. I think they're gonna force. I would be very surprised if they don't force now. For Elk to arrive on the map. He hex skates out with his 3-item power spike already completed. His Lord Doms. Nọ tử thủ cuồng cung. Here we go. Và móc câu hải sản. BLG can definitely look for a Baron đéo angle ổn rồi. They have great setup once been pushed out top. 3 đồ rồi. Silas groups through mid on the hex gate. They're cooking a play. Because he would just throw games from time to time. We haven't seen that in years. Đội hình đang đi mẹ rời rạc quá này.
bị chúng nó đã group up một cục vào đây rồi. Đi về rồi. Oh, they have the perfect. Oh, that one ward is really sneaky. So far, his arrows have been great. Here comes the push. Faker's pushing bot. Faker's saying in comms, guys, let me push bot as much as I can. Force Sylas to catch. That'll stop them from being able to do Baron. Taking the reset. Faker có dịch chuyển nhá. Faker có dịch chuyển, Gno có dịch chuyển. Tìm kiếm âm thế. Sejuani passive can't be slowed. Yeah, they're just going to chase them out of that jungle. Ăn lộn này. Nào. Cleanse down. Okay. Now BLG could go Baron still, or they could just keep holding the control until Ash up ults back up. They're fine if they keep mid and top push. Baron rồi. Here comes the force. That one ward is doing so much work. They see it. T1 know it. But they're too many it. So T1 is still walking into a face check here. Look at the Sylas. Oh, Sylas backed off. Yes, Sejuani ult on the side. Gumyushi no cleanse. Boy, watch out for the back. He's right behind him! It hit onto Guma! Insta one shot! What a positioning by Knight! Insane positioning. Now the Baron force again, here it comes. BLG is playing this beautifully. Now they're going to have to 4v5 a Baron. Look at On, he's sneaking around the side now, but Zeus is going to jump the wall. I think he knows the Rel is here. They try and fight them. So almost they're too late for the steal. Owner's going to go down here. Flashes in, doesn't get the Baron. Zeus isn't close to Mega. Skarner ult on 3. This is a whitewash! Arrow gets flashed away from. This is a stomp from BLG. What an insane performance from them in game 1. This is a big game. Stop the show with the brown pick, man. Skarner is a problem. The Ashe is a problem. Now, don't forget, in the series against Gen.G, they lost with Caitlyn Braum Kindred, and it looked terrible. I'm surprised T1 run Caitlyn Braum again, though. When Ashe is open, they're going to have to fix their prios, go back blue side and look for more prio on the Ashe. More prio on the Zyra Khan. This game is done. It's a dragon. So far, doesn't work. Wow, Knight so far, man. Insanely well. It's beautiful. Knight canh được, thằng Bin canh đây này. What a position from Knight is crazy. He gets the chain as well. They don't block the ult or the chain. Bị bánh mì kẹp thịt thế cũng chịu. Ulti từ Rumble. Ulti Sejuani của Sylas. Oh my god, he ulted his ult. Thôi xong rồi. Knight is popping off. Unbelievable. What did I say, chat, when we were doing the World's Finals analysis yesterday? I said, I think the T1 on blue side should ban Jax, Sylas, and Skarner, probably. And then have high prio on Ashe, Kalista, whatever. Because this is the problem. Knight Sylas is insane, and he can play it into Yone. Shun's Skarner's early game is so strong. I think they're going to swap it up here, T1. Rồi. Bang! It's again! Into the Skarner ult! This is a 27-minute game! Shun's fine. Faker's respawning. Knight has the Gnar ult with flash. One tower down. Look at Knight with the ult on Gnar. 2 towers down. Chain doesn't connect. Absolute demolish. Oh, big ult! There it is! Không được. Wow, 27-minute win from BLG. I think T1 made mistakes in this game, but they need to fix this draft. That Sylas is a problem. That Skarner is a problem. The Yone just isn't it. Just incredible play from I think T1 will go back blue side and do a game high. Nice try. Wow, I think the Kai'Sa ban is so useless. What is the point? I don't understand it. They're banning Kai'Sa and giving them Ashe. If you play Xayah into Kai'Sa, it makes sense, but you can't play Xayah into Ashe. Combo Xayah Rakan đi. The LPL co-streamers are going crazy. Với cái khả năng được engage và cái support con Rakan thì rất là tuyệt vời luôn. 512 players will battle it out live, diving into this supporting BLG. that is sure to shake things up.
get ready for more. He just left me hanging on the fist bump. That was really embarrassing. That was crazy. They need to change it up big time. Thật, phải đổi thôi. Phải đổi. Sorry, Chad, I haven't eaten anything today, so I'm just eating an apple real quick. Apple right to the core. Let's go back to the Vietnamese stream. Pha bắn xuyên táo để có thể cướp được con sâu trong quả táo đó, nhưng hơi tiếc là Maidora, vẫn phải thua được Nai với lại là cái cú đại. Thực sự là cả On và El trong ván này đánh rất ghê nha. On mở một cú ở khu vực đường trên vào Just, mặc dù cái pha đó bị hụt nhưng mà pha sau cũng là On và El mở đầu với một cú đại bằng tiễn, và sau đó là nhìn vào cái đội hình của BLG á, họ có một cái họng súng ở đường giữa, đó là El đi thẳng tới, còn hai bên là hai cái hướng đánh gọng kìm vào. Và tôi nhìn thấy là đội hình của Tueej chỉ có tháo chạy thôi, không đánh được một kiểu gì cả. Vẫn là thêm một khoảnh khắc chúng ta lại nhớ về, vẫn là một con Ash, vẫn là đánh với Tueej, cũng là một cái đạo tiện nửa bản đồ. Và thật ra cái nhịp thiên của nó khu vực đường giữa thấy rất là hay, chính là cái việc mà On có một cái nhịp bước ra nhưng anh ta né rất là mượt cái sự kỹ năng của đối phương. Nên là sau đó On, người ta trúng được 3 On và Honor rất nhiều người vào. Rồi cú đại băng tiễn nửa bản đồ thì tôi với anh Trí cũng có dịp mà nhớ về cái câu chuyện đó. Dốc thì quá điên, được xem là pha đại băng tiễn rất là hay. Dốc thì khỏi nói. Tại vì cái đại băng tiễn vào năm 2016 khi mà Bray bắn trúng vào người của Đức năm đó thì giúp cho một ván thắng dành cho bên phía của Rock Tiger. Còn ván đấu vừa rồi thì tôi nghĩ rằng cái người làm camera pin cái vị trí đứng bấm B về chắc chắn phải có cái tình huống đó. Có nghĩa là Bin sẽ có tình huống là anh em đứng bấm B đây nè, bắn đại băng tiễn ngay đây, chắc là kiểu sẽ như vậy dành cho phía của BLG. Đúng rồi, đó là pha rất là hay, tại vì quả Rumble chết là vẫn thấy mà. Đúng rồi, tại vì cái ứng tiễn với đại băng tiễn mà cái khoảng thời gian cách nhau giữa El tung ra hai cái chiêu đó nó rất là ngắn, ứng tiễn chưa tới kịp, phải có một cái tình huống nhá nào đó đến từ một người đồng đội, hoặc là El anh ta đứng anh ta nhìn combat ở dưới luôn thì may ra mới có thể bắn được một pha đại băng tiễn hay như vậy. Tôi nghĩ rằng là đó là một cái đại băng tiễn mà cái ứng tiễn trước là chim mồi, và cái đại băng tiễn bắn sau là khiến cho đối phương nghĩ rằng bắn ứng tiễn vậy thì phải khoảng một khoảng thời gian sau thì cái đại băng tiễn nó mới tới, nhưng không, đó là đại băng tiễn ngay lập tức ngay sau đó. Với lại cảm giác ở trong cái ván đấu vừa rồi về thậm chí là về cắm chọn đi, tôi nghĩ là sẽ hơi khó cho Tueej khi mà họ chọn đội hình không có phép. Tôi đang nghĩ rằng cái sự lựa chọn tôi có chút nhầm lẫn, như là không có cách Linh và Lất khi Tueej từng sử dụng, nhưng mà chỉ là một đội tuyển khác dùng cách Linh và Lất chứ không phải là Tueej. Tueej sẽ dùng cách Linh và 3, cách Linh và Pro mà thôi. Nhưng rõ ràng cách Linh và Pro của họ không thành công lắm trong thế giới lần này. Thật, cái Linh và Pro không thành công. Ván thi đấu đầu tiên và đến với ván thi đấu thứ hai thì các bạn hãy cùng xem một Maidora vẫn ngồi đấy cười. Video về giải đấu LCB Ôi cái cười xong đọc xong lại thôi. Các bạn cũng đã theo dõi trên mạng xã hội rất là nhiều rồi, sẽ là cái giải đấu tiếp theo khu vực Pacific của chúng ta, và VSET cũng sẽ có những đại trông chị thương mại quá, điểm công nghiệp quá gì rồi, commercial line thế, chị tự nhiên như anh kia mà. Kiểu đi to quá không mọi người? Kiểu đi to quá. Sáng nay làm bữa nó quá, uống cà phê xong thì lại bị say quá ấy. Nhưng sao giờ dạo này tôi bị uống tôi bị say, lâu rồi không uống hay sao, kiểu lâu rồi không uống
Rồi như nào nhá. Stream tôi thích xem Pedro vậy. Xem kẻ sau nè. Kẻ xa nè. Predicted 3-0 games with the 3-0 in the start. No, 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 absolutely not. T1 wins next game. T1 wins next game. T1 wins next game. Tạc luôn. Your headset, wait, hold up. Yeah, I can hear you. This is Streamception. Yeah. We're on the vertical feed. We're on your co-stream. Yeah. Oh, we're on the vertical feed on we're TikTok? on the vertical feed too. Oh shit, you can say hello to all the rats. They're all fucking chilling in the chat. Say hello to all the people in our chat too. The bounce. Hello people in the TikTok chat. I hope you're Xem having cái fun. của Lôi Sport thì nó cứ nghe kiểu bị thương mại. I mean, when I did draft analysis, I thought Sylas Khó starter rồi. man would be pretty good. Looks insane this game. I think it's fine to test the waters with the Jack spam. The fuck? Bây giờ cứ lác gì? Sơ lược về LCP trước đó và đây sẽ là bảng xem trước độc Maidora. về 8 đội tuyển sẽ chiến đấu để giành lấy chiếc phương mạn keo ghi này. Cái gì vậy? Đi về à? VCS à? Đâu? Đây rồi. Đây là 2015 LCP á. LCP là cái gì? Largest content. LCP là cái gì đây? Viking Esports. Alo alo mọi người ơi, Pedro ơi, đừng chết mà, don't die on me man. On TikTok or something, so you can't say hello. We actually got the pro view to see exactly what happened. Perhaps the show that arrow. mastermind was masterminding too much. Yeah, I can't wait to see. Nhìn vậy quả đây. Quả này được hình như trước khi chết là Bin thấy rồi hay sao ấy nhỉ? Có thấy không? Có thấy. Có thấy. Có thấy. Do we know what side T1 chose yet? Không, có thấy, có thấy. Is so absolutely deadly. He's flipping through lanes. He's alt-tabbing. Well, not alt-tabbing. He's in Oh, faker. And then he's Think about Ash Arrow. Khổ thật. Khổ thật. You didn't think about it. And again, Elk being on this Ash pick, I feel like if you want to see Elk điên, Elk trận này điên, Elk trận này điên. Right? If you want to see good Ash arrow usage, look no further than Elk because he's phenomenal. I mean, he has been absolutely incredible. What I really want to highlight here is how well Elk trận này điên thật, Elk trận này điên. T1 is a team that loves to do this, overload a What part is of it, the map, chat? How are we really go feeling? aggressive. Tôi thể cái I've trận never streamed on TikTok before, chat, but cái on con của Caitlyn và Brawl nó đéo rồi hoạt động ấy. Không phải hoạt động nhưng mà cái mùa này, mùa giải này nó không hoạt động cho T một tí nào luôn ý. Đấy, cái round trước, ok, cái trận trước với Top Esports, trận hình như trận đấu trận 2 ấy, game 2 ấy, cũng là Com Brawl và Caitlyn bên T1. Và cuối cùng lại thua đấy, xong thua đúng trận đấy sao ấy. Đúng game đấy không nhỉ? Top Esports hay là với đội nào ấy? I mean, straight up, you know, he was just Đúng dominating rồi. in the 1v1. Faker did chunk him down early, but even after the TP back, he was winning every Yeah, this level 1 was tough, man. thereafter. Losing He Case made in Flash Faker level 1 face really with low sucks for HP, your with lane. no It teleport, really sucks. lost a full wave, started to Đúng fall rồi. behind in experience. Knight really Đúng trận đấy, đúng một trận, một round đấy, xong rồi cái com support đấy. Nhưng mà đầu game mẹ mình đã thiệt nhiều rồi. Đầu game mình mất 3 mạng, không 3 mà. Đánh cho mồ côi luôn. What a phenomenal showing. Đấy, địt mẹ mày quả.
Quả flank Bin mà đứng một bên, thằng đây bên này Nike đứng đi mẹ ngay mid, bánh đi kẹp thịt mẹ Guma UC luôn. Từ đầu game mẹ đã tổ chức ấy rồi. Từ đầu game thì mẹ đã 3-man trong rừng rồi, xong bắt đầu thì mẹ bị diệt từng thằng một, bắt lẻ từng thằng một mà. Bên BLG tôi thấy là toàn đi với nhau xong bắt đầu bắt lẻ từng thằng một. Trận này T1 chắc là hơi chủ quan. Lock in boys, lock in, come on guys, lock in. W in the chat. VK trong chat mọi người ơi, VK trong chat. I would love to see the change. T1 chose the blue side, right? I didn't see anything below. Maybe I'm blind. Maybe I'm blind. I didn't see it. On the Braum just doesn't have the same magic he does on other champions. Absolutely, and they did have that Yone gambit that we have seen in so many different series. Yeah, the Yone is interesting. If you are not you know, playing against a mid laner who is known for these melee champions, who are known for an exceptional Yone, you can say, all right, let's give it over to Faker. That banning Yone on blue side is the solution. I really wonder if they think that. Put the pressure on T1. I hope they don't think that. On blue side. Để không Yeah, I dính agree. thì ta I wonder sẽ if eo. T1 just says, fuck it, we're gonna ban Yone on blue side and red side, both sides. What do they want? To hear us talk a little more. Oh, you do have a little bit more time. There's more time. PC swap on stage. A PC swap? swap? That's good. So What? they actually don't hate it. They don't hate it. You, crowd. They don't hate it that Okay, much. Joe. So we have a couple of touching points that we can talk it's about Fakers. as well. Maurits, because I think it's this is Fakers. actually Everyone has their something we headset saw on just apart from last Faker. week as well. The exact situation with kind of Máy hỏng, trận trước cái máy hỏng nhá, trận trước anh thua là máy hỏng nhá. Đây, thấy không? Máy hỏng quá. They just said T1 chose. Rồi máy tính cái gì? Yeah, Braum really doesn't do it for me either. He needs more playmaking. Carrier really needs playmaking. He needs the pace. Tôi đã nói rồi. Tài trợ chương trình ở điểm này. Thấy chưa? Braum là thường không hoạt động đâu. Ý tôi là kiểu thường không có khả dụng nhiều lắm ấy. Thường là để đầu tư Carrier nên đầu tư vào mấy con game mech còn hơn. Mấy con engage vào. Đấy thì như Pack, Carrier với Pack là tôi nhảy khắp map từ top mọi lead bot các kiểu trong rừng. Đấy máy hỏng. Trận trước anh thua là do máy hỏng. Trận trước anh thua là do máy hỏng. Không nói nhiều. Hands down period. Không nói nhiều. The expectation was that Carrier has been having a much better tournament. He has been one of the pillars that T1 has built on and on. I can't really see with the lights, but people are waving at me. Generally, right, he hasn't always been as present in. Owner was invisible last game. Kind of the expletives when you talked yeah, about actually, BLG let me watch so the replay of last game real that quick. Was going to have to happen. So the fact that we saw this out of Carrier I in wonder game what one Owner's early we pathing saw was. how cohesive BLG played with on, making sure that he's with his jungler, with his mid laner, wherever he needs to be, is a good sign for the series for BLG. Yeah, and that's why I'm Trước really anh thua do mạng delay. Do PC hỏng phải đổi máy luôn gì. Phải đổi máy. Tôi nói anh em không nghe đi. Tay Faker đã đang đầu nhá. Xong lại phải đổi máy nhá. Ánh sáng đó đi mẹ mày quá sáng nhá. Ghế ngồi không thoải mái. Đi. Faker rồi. Đây Faker đây. À đâu đấy Honor mà. Tôi nói anh em đéo nghe cả. Ghế ngồi không êm. Máy thì hỏng. Mẹ mày đầu tư rồi đéo rồi. If he unlocks, if he's able to affect the mid lane, for example, help Faker in that matchup to really dominate Knight in lane, that's an important part too. I like seeing Carrier also be unlocked from the bot lane in some early like lane assignment shenanigans. Trận này thua là do lỗi kỹ thuật. Essentially what Shun did is he's full cleared and top the bot. Lỗi kỹ thuật. Trap, based, ran top and ganked top. That's it. Whereas what Owner did is he full cleared from top to bot, based. Yeah, I think that's why we really Crab, feel that this was the typical but after he took right, Crab, when it comes to this best of he five. moved Now, to his as we all Gromp. know, we are here with thousands, 10,000s of you. Even though they knew Skarner was topside. A global phenomenon, and there are so many watch. So I think this is actually Zeus' fault. They had full info on where Skarner was. They knew he was topside.
The problem is, I think Zeus is trying to crash his wave. So even though he knows that enemy jungle's top, Zeus griefed it a bit and tried to flip it and push out, and he got caught and died. BLG. Billy Billy. Ủa, goat. Có play đây. À Sorry, one of my favorite parts of these events as well is sorry if the cast is too loud. TLDR, Shun full cleared and gank top. And owner full cleared, hover top, spotted. Đề nghị ban tổ chức giải mẹ mày chuyên nghiệp hơn nhá. Backed away and Zeus still died to it, even though I think he shouldn't have. 4 lần liên tiếp đi vệ vô địch chung kết thế giới. Đây là gài sẵn mà. Propaganda cả. So I think Zeus chung kết thế giới propaganda. Gài hết rồi. And we are so lucky that we get to talk about these matches as well, and of course the hope that we have a team. Thấy chưa anh ấy lại phải ngồi đi ngồi lại đéo thoải mái. I fix it. Không thoải mái. That you need to see for them to bring it back. You're like a rat in a Lolly Sports Instagram photo. Carrier needs to be on something where he can have more impact. Really? Carrier, you need to have more impact. Do you agree with that? Wait, what is this? On another topic, bro should film and post some vlog in the free time. Đi vậy. Trước làm cái vlog đi Sóc Sơn với thực ra Nam với Hiếu. Xong vì vậy cuối cùng bị gỡ. Chả biết Ren có biết đâu. Hồi đấy chắc chưa đâu. Hồi đấy quay xong đi mẹ bị gỡ 2 lần đấy, xong tôi ăn. Xong tôi bị ăn mẹ 2 cái strike. Mày cay vậy. Bởi vì đi mẹ cái gì? Sexual content à? Cái thứ duy nhất sexual content là địt mẹ em là cái đít của thôi. Mà mang mặc quần. Mẹ, có thể chú kể tôi suốt mà, kể đó. Không biết, không nhớ. Nhưng mà đấy, đi bị ban là đúng quả đít. Đúng một quả đít. Đi, bọn em mày mà trong khi đầy content. Đầy content mà đi mẹ mày nó đi mẹ em 2 cái cứ tổ chả 2 chúng nó đéo được lùn gì. Mà tôi đi mẹ mày chỉ sâu cái đít, lỡ sâu cái đít. Không cái đít thẳng nhá. Cái đít nó vẫn đang còn quần này này. Bro, I'm so good you do that. It was sexual. Bad boy. Không, tôi coi này đâu thành tựu. Đấy là một thành tựu. I want to know. Đấy là một thành tựu để đời. Bài sau đi blue side, that is a sting. That is a big sting. Con cháu tôi sẽ truyền nhau bài đồng ca. Cụ tuệ đít quá ngon đến nỗi YouTube phải ban không cho. Now the Ash prio and the Vibe prio goes up very high. They could do the Kai'Sa ban now if they want to, or the Sylas ban. On his side. So let's see what direction they now go in. T1, what are you going to look to remove? What is it? They could ban Ash. Or perhaps something like the Kalista once again. They could ban Rumble. Taking off the board. They ban Varus. They're putting way more prio on bot lane. So the problem they have here, T1, is if they do first pick Ashe, they are losing. They should ban Ashe here, BLG, I think. Because if you give them Ashe and play Kalista into it, it's not the best. Actually, but then they get Kalista for free. What do you play into Kalista? They probably have to play like Ezreal or something, right? Take away the vibe. In that one, bro, could make posting with the They're gonna pick Kalista with Ashe open? Are they mental? What? They can get Ashe Rumble. Oh my god, this is gonna be hard. I mean, they get Kalista Renata though. Địt mẹ mày thôi nhá. Không ba là bồ côi là địt mẹ mày tôi từ bỏ đấy. Like an Ashe Rumble, Ari coming out into this Kalista. They could even go Poppy jungle, Poppy support flex. Alongside it is the question. We will see if they decide to go towards their jungle or whether you are looking at something like the Renata to make sure that T1 can't have the Kalista Renata bottom I think if the BLG denies the Renata here, T1 will go Nico. Well, in my head, I was thinking maybe the Rumble is also a strong possibility. Rumble, yep. Insanely OP. Okay. So what do they do here? Renata, Gnar? So he's going to continue with this power pick on the top side of the map. He's found a lot of success with it Không, over the last tôi tin Carrier sẽ đi về. Okay. Renata is available for Carrier. We often see him play towards the AD carry. I'm a bit scared of Knights playing Ari or Ari on 3. Actually, Gnar blind is so hard. This is the problem. Because of Sylas, they take the Sylas. Okay. So they're dropping Zeus, but they're denying the Sylas. If they blind the Gnar, then they get Sylas on 3 here, BLG, and it's a horror.
So he has the Sylas. Oh, is he going to go Galio into it? No way. Okay, so if they do Galio, it's a Kindred game potentially. Exactly. Yeah, it could be a Kindred game for sure if they go Galio. Keeps getting Skarner. But I doubt they're going. Wow, they are going Galio. I guess it's a flex, but not that much of a flex. They're going Galio, so I think Kindred ban for T1 is a must. It looks like a Kindred game to us, so we might just take that Kindred away. ban for sure. I think Rakan. Do I think Rakan ban? I think On's Rakan is one of his best champs, and it does give them a lot of engage. Oh. I like the swap up of taking the Sylas. God, that trophy is glowing. They still ban the Gnar. Yeah, makes sense obviously because the Sylas is denied. Kindred. Gnar. What else could you ban here? What's a jungler that's annoying or a top laner? You could take a Cassante ban or a Camille ban, but actually they could go Camille on 4-5 with Sylas taking Galio. It does make Ash's life horrendous. What other AD carry junglers could play with Galio? Maybe Xin Zhao I would ban. I think Xin Zhao would be a little bit annoying. Could always go towards the Xin Zhao, as you said. Ari. Yeah. Possibility. Let's see if T1 decides to ban that away. Alongside that, you do, you have the còn support rồi đúng không? Yeah, Wukong is a good one. Không được. Bên kia là đã có Rumble và Knight. Gặp Rumble và Galio sẽ đi vào engage rồi này. Chúng ta cần một engage nữa mọi người ơi. What does T1 do here? What do you do? Do you take the Camille or Cassante? Is there a better AD top laner than Camille Cassante here? Smolder. Maybe like Olaf? Nah. Maybe Smolder. He's gonna go Ornn. He's gonna pick a tank. On. Wow. That is very surprising. Seeing Zeus pick a tank. I wonder if they're going Jarvan as well. Nocturne, wow. Oh my god, T1. I think Tom Kench on 5 for BLG is pretty strong here. Ornn ultimates Nocturne global here. But it's obviously like a really hard lane. Tom Kench into Renata is horrendous, but how do you stop the dive? You have Galio already. The Galio gets hurt by the Nocturne. The Rakan, yeah. On's Rakan. Alright, chat, I'm gonna run ads. If you want to avoid ads, you can use a tier 1 or a Twitch Prime. You don't have to sub if you don't want to. You'll be back before the game starts. We're just gonna be talking about draft while you're in the ads and you won't miss any of the game. Wow, BLG's comp is scary. Rare Sally mention! 83% win rate. BLG com địt mẹ mày. Hey there, it's me. Điên quá. Of the demon killing herbs. I'm currently on a road trip with my Com của BLG là hơi điên đấy. Thực sự. Com của BLG là hơi bị điên đấy. There are more tales to tell. We dealing with a witch here? Warlock? It's all too weird. I'm thinking more Angel of Mercy. Welcome to the freak show. Hope you brought popcorn. Say goodbye to stubborn salt stains forever with Tueej Tueej to Matte. quá. Our ultimate car mat keeps your car's interior spotless and easy to clean through the harshest winters. Get yours today at tuxmat.com. Tôi đang mọc cái răng khôn nhỉ. Tôi đã bắt đầu mặc cái răng khôn cái vậy. PlayStation. Don't fear tomorrow's headache. Get new Tylenol Daytime with caffeine, our proven combo that boosts pain relief when you need it most. Get daytime pain relief fast. Oreo and Coca-Cola just became besties. Taste the new limited editions while they last. Cả đéo lâu thế. November 11th, the most unforgettable day of the year. You ready? Okay. Mẹ quảng cáo đéo lắm thế. Try my Old Spice. You can use it on your pits, chest, and even your toes. Oh, that's fresh. Here, Kuma. Elk's trying to flash the slow with the heal. Kuma's dead again! He's dead again in the exact same spot to the exact same champ in the exact same series. He dies to Ashe level 1 again. They've lost all their summoners on Kalista Renata. All of them. All the summoners are gone. They have to lane swap. Look at them.
T1 has to lane swap away from Rakan with Kalista Renata because they have no sons. Nó không thể nào như thế được. It's a horrendous start for T1 again. Horrendous. Tâm lý rồi, tôi thể chắc chắn là bị tâm lý rồi. Bị tâm lý rồi. It is still going to be the lane swap after the first blood here. T1 will go topside. Horrendous start. Gumayusi and Keria trying to get away from the power of Elkanon. Obviously, Ornn good in lane swaps as well. Ui thì mẹ ép đẩy luôn mà. He got the XP though, worth, but now he cannot stay. Ui. What the fuck just happened? Quả khởi đầu đấy quá là tệ luôn. Oh my god, Bins. It's a lane swap, so he's level 1 ganking mid. Thôi rồi. Good damage on the faker. Wow, T1 look a little bit all over the place here. BLG look perfectly coordinated. Khó rồi. Towards his tower. Then making a beeline towards the bot lane. I mean, I really think they need to set up. Don't remember in the best of one, T1 won against BLG in the Swiss stage. You'll notice Shun still on the top side of the map. Khó. Typically, you'd see this split map situation, but both junglers have had not ideal to play the split map for T1. It's not the worst because Ornn can kind of be quite tanky in the lane swap, right? And Rumble's a bit easier to dive, but Zeus is level 1. He's going to get level 2 in 1 melee, but he's quite easy to dive. He should take W, I think, second. And then he can W the Rakan W, and then maybe play E on a knock-up to try and trade one for one. Here it comes. Here's the knock-up. He Ws early. He flashes early, but he gets the knock-up on the... Oh, and he's going to trade one! There's my rat! There's my rat! Well played by Zeus. I thought he W'd too early, but he tried to W the Xin Zhao Q3. That's the power of the good news is the Ornn's pretty tanky on the tower. The bad news is you can't punish the Ashe Rakan with Kalista Renata in lane. Nhưng mà cái vấn đề thằng Ep nó đang được feed quá ấy. One who's really made plays for T1 this series so far, even though we're only in game 2 in the early stages, but Ep đang bị đè, nhầm được feed cho, được phép. Ui, né ra. Thôi. Ui, thôi xong rồi. Ui, thôi xong rồi. Insane play by... Oh, he has to bail out though. Wait, Kuma's alive! How is that rat alive? Owner with the fear, does he have it? The auto attack, he saves the fear, he gets Rakan W. Speed has no flash, the chain connects, Faker gets a kill. What the T1 get 3 in their back. What the... They're so back. Ui, trong một khoảng khắc. He's mid to push out this wave quick. Trong một khoảng khắc tôi đã đau. Xin lỗi T1. Xin lỗi T1. Look at Faker. Tôi He quên mất. abandons his mid wave. He could have pushed out his wave here and got a good wave state. Fuck it. Fuck the wave. Runs instantly to top. Thế đéo Guma kiểu thôi. Kệ mẹ chúng mày đi. Timing by Faker. He saves Keria. Guma kiểu ịt mẹ chúng mày thôi, đằng nào cũng chết rồi, tung mẹ hết chiều đi. Thế đéo còn đến Guma cũng sống nhỉ. Cái quy của Galio thì mẹ tiền hết ạ. Nó hết đúng lúc. Huge answer back by T1. Một miracle. A miracle, man. Gumayusi not able to secure any of those early kills, but Faker and Owner in a prime position. Keria Renata is such an insane so pick. heavily about this Renata as a possibility for Keria. You can see not only the handshake, but also the bailout doing so much work when you have the map split like this. Alongside that, the hostile takeover just stops any team from really being... Quả đấy là, hình như là có một cái đoạn một rất là nhỏ thôi ấy, giữa cái quy của Galio và cái chỗ đứng của Guma. Bin has no flash. T1 could play the dive if they want. There is an experience advantage in favor of the T1 support, but Elk already ticking over to level 5 as Knight has actually moved down towards bot lane. No TP available for Knight or Zeus means they can't really get involved. Skill cả. That's going to be because you really want to try and trong một khoảng khắc tôi đã đáp T1. He can die on the dive. Rakan has to cover. Thôi. Shadan, 40 seconds for line on the delay. I'm trying to fix the volume for you, don't worry. Very close level 6 for both Knight and Faker. Those are going to be crucial levels. Yeah, Faker's really far behind in minions, but you can excuse him for it. He would never have this kill, and Keria would be dead if he would be ahead in CS right now. Grub's fight is massive. Faker's not level 6 though. He got level 6 on the wave. One for Owner is big.
Đúng con ấy mà, đúng con to nhất away mà. from Rakan means the fight is kind of Jump in the chat, boys, jump in the chat. Ui, xong nó lại ăn được mà. And they have Ornn Có một khoảng cách. These two champions are very Từ mét bên powerful. bên Think about this, bên trên bên tớ. The way T1's fight could work is they can Ornn ult, Nocturne ult, Ashe is up against an Ornn ult flying towards her and a Nocturne and a Rumble ult from the Sylas. Trong một khoảng khắc, tôi đã đáp T1, tôi quên mất. Nice knock up onto On, the chain CC is enough. Ui, không đủ. Không ra. Can you hear the LCK co-streamers next to me? They're going crazy. Tắt cái này đi ra. Nice cancel on the base. They have a level 6 Nocturne, they have a level 6 Ornn. If you stand to this tower, it's gonna hurt. Is Zeus gonna build mana here, or is he just gonna complete his item? Now, do they call the dive? It's a hard dive. BLG are covering this perfectly. T1 don't have the info to call the dive. They spot out Knight and On now. Yeah, I think it's a good defense there from BLG. Really good defense from BLG. They sacrifice. Really good defense. It's okay. Bin rotate over towards mid, catch that wave, so he can safely get some experience while the rest of BLG trying to defend on the top tower. Kalista's gonna be level 6 soon. Wave on bottom side's gonna the dive's gonna be even more powerful with the phá mẹ I đi. think they're gonna have to back. I think T1's gonna have to back here. They can't play it. They're gonna have to run away. Thôi, chưa có lính mọi người ơi, chưa có lính. I don't know, this is risky. Thôi đừng. The equalizer from Faker was... This is really risky from T1. Bin doesn't have TP for 10 seconds. I wonder if they know that. Chưa có một chiêu gì cả ấy. Gets cancelled on it. Zeus is fucked here. Flashes out. Carrier reposition. Oh, big knockup by Zeus. The Galio team, but it gets interrupted. It gets interrupted. Bin's on TP. He's not up yet. Double kill for Guma. On's out. How the fuck did they play that? How did they play that? Is the Zin's out there as well? Bin needs the TP now. He needs the TP now if he wants to stand a chance. Sun lại chết nhá, lại Sun lại chết nhá. Are they calling this T1? Are they ill? It's Guma's dead. Guma's dead. But it's... Nhưng mà On vẫn lên lục A mà. Ui eo ơi. What? Zeus got cancelled on the ult because of the Ashe arrow. Zeus was used already by Faker. They forced that với cái two man so knock của hard. Carrier, của Kalista. Nhưng mà đéo nó nhở gì này. Look at this Ashe arrow. Ăn choáng này. Zeus owner goes onto Zin's out, but the fear disconnects and then a big taunt. Đấy, thì lại xong Owner Honor. knock up onto 2. Rakan W. Oh, Tôi it's đéo the về caster, tôi đéo nó nhanh interrupt được. from the Renata knockup stops the Galio ult. So T1 between towers dives them 5v4 and it works. Sao có thể thắng được nhở? Even though they're low mana on Kalista. Có gì luôn. Guma's positioning here just kind of sucks. He gets the kill, but there's not much he can do there. Hay. Well played. We're really well played by T1. That's a tough dive to pull off an exit. Thực sự ơi. Sao lại Oh, the crowd is nuts. Sao là possible được nhỉ? Một cái quả play như thế thật sự. Tôi không hiểu tôi. Zeus gave up a lot of minions to Tôi make the không top dive hiểu, happen. tôi không hiểu, Faker gave tôi up a không lot of hiểu. minions to make the top play a winning play. T1 on farming on the solo lanes. They're fighting. Absolute nhưng mà kiểu là Drake's up. T1 not in the best spot. I mean, they are in a good spot to fight this Drake, you know. Nocturne's up, Sylas has TP, Rumble has no TP. They could 5v4 the Dragon with Ornn ult in 10 seconds. But it looks like they're going to set up for the Grubs instead. They want to make sure that... Ooh, the Rumble top hurts a bit. mất hết lính mà. Yeah, drop the Drake, get 6 Grubs. It makes sense, right? You're playing Sylas against double AP mid, top mid. Đâu đi. Double AP solo laners. Sylas should be able to murder side lanes with 6 Grubs. Now BLG have the option of crossing here and fighting. But without Rumble ult, Nào, mid nào. I think they can't. Aram mọi người ơi, They're just gonna Aram. have to give this. Aram guys, Aram. Someone needs to catch the ball. Zeus is a little bit late to bot, but Sylas is sitting top tower. Ornn không có dịch chuyển Yeah, nhá. I think T1 wins this play. Từ từ. Ok, Six được con. Grubs is really nasty. Galio's doing what? No damage to that tower. He has no blades. He has no Grubs. Now they're gonna let Faker lane top with Guma. What the fuck is T1 doing there? 3-man laning top for First Blood Tower. Rồi tôi không hiểu lắm. 3 người. It's because they want to dive. À đây mid top. But Nocturne's not there yet. They're calling the arrow. Onto Guma has the cleanse. He might have to use it a bit late. Yeah. Okay. He was just testing the waters there. Just check if they walk up.
They can't get top tower, but they're funneling gold into Owner, who's hitting mid tower by himself as Nocturne. Right now, T1 is playing a very heavy 4-1 style. Wow, T1's not playing in bot lane. They've cleared 2 bot waves in the last 5 minutes. They do. BLG is losing a little bit more on the map. The pressure they're putting is nuts. Bot kìa mọi người ơi. Rồi bot thực sự không qua luôn. Force hai bên. Force mid và top rồi mà. They're going for mid tower. Nope, they're going to go for top tower. They're going to go for top tower. Nope, they're actually going to go for bot tower in the next 30 seconds. Đúng kiểu đấy. They're using like distraction to pull BLG to different points of the map. Đây là kiểu đánh hỏa mù à? Hoàn toàn bỏ bot. By the time you overcommit on one lúc lại ra mid, lúc lại lên top, lúc lại ra mid, lúc lại lên top. Vì một lý do đấy và nó đang thực sự hoạt động vì một lý do nào đấy. Now they're gonna play really hard on bot tower. Tôi biết, trong một khoảng khắc tôi đã quên mất. Đây là nhà vô địch liên tiếp 4 đi cúp World Cup. Tại sao tôi lại đáp chứ? Trời đất ơi. Faker pushes mid, moves bot, and then the point of distraction is that Zeus gets plates on mid tower. Now. Carrier getting caught a bit early here. So watch the moves on the map by T1. Carrier, bro, he's a psycho. There's no TP wards behind them. Thật. Kệ mẹ luôn. Cạo kệ mẹ. And then I think they're gonna start to shift down. Cứ đi check bụi. Tôi chơi cái hình như tôi chơi đúng Reta một lần. Tôi chơi đúng một lần thôi. Carrier plays with so much confidence. I talked about this the other day. He is a psychopath on this Renata. He plays like he's a 6-side Yên mẹ luôn rồi. He has Kalista ults granted, but they can burn that pretty easily if they wanted to. Má mày. Bước đi mẹ mày confident vãi luôn. He's sitting very close to his proto belt. But it's kind of, I think Faker is moving bot to use the rumble ult to chunk the Ashe, but they can't get this shift T1. They really want to shift down. It's not working. They might just play a Herald. Thấy chưa? Chết con này có phải hay không? Ok. Bên Red là hoàn toàn tìm bên 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 con mắt 7 thêm bất kiểm soát nữa 7 con mắt dưới bản đồ dưới hoàn toàn kiểm soát cho bên này đi vậy. 1, 2, 3, 2 cái mắt. Alright, here we go. Giao tranh Rift Herald. Herald fight should be free. Herald BLG have fight. 2 options. Option 1, fight the Herald. Option 2, fight the Herald. There's not much else to do. There's no cross map. Knight has TP on top wave. T1's giving up so many waves. They gave up half of this mid wave to get on Herald early. Whereas Faker's mọi người ơi. Knight's gonna be late. Wow, T1 pulled it away. They're scared. Tẩu rồi. Một cái giao tranh tôi thấy khá là nguy hiểm. Chưa có mọi người. Faker có TP. Faker on có TP. Từ từ ra thôi. Tôi thấy quả giao tranh này hơi điểm. Ui, trượt hết. Bình tĩnh. Ui, từ từ nhá. Tanh thế, sao vừa tanh vừa đau thế? Khiếp. I think Faker might need to get a base off before he TPs in here. Bên à? Đánh lạc hướng ra. À không, bên kia chưa giao tranh. Này. I think they both want to take a base before they TP in here. It's just a stand down. Kind of like the Cowboys are looking at each other with guns. Who wants to pull the trigger first? The Ashe arrow Galio là toàn bản đồ hay là vẫn có tầm nhỉ? Cái arrow của Galio. Ô thôi rồi. Ok, hay. They need Faker on the group, I think, T1. This is too hard to crack. I think Faker needs to stop fucking around in bottom base and TP in. It's so hard for them to enter. There it is. He's TPing without basing! What? Is he mental? Why didn't he recall? Wait, this is actually a bad spot for T1. Why didn't he base? It looks like they're going to go for the recall first. This Sylas is weak. Why didn't he spacing now? Oh, Faker made a mistake there on the TP. Ui, thôi rồi. He should have based before he TP'd here. He's going to call them to... Đáng lẽ phải biến về chứ. Also, now Faker's caught. He's dead. Oh, he got knocked over the wall by Xin Zhao. Triple knock! Triple knock! Triple knock! Here it is for T1 into the charm. What a monster fight by Zeus. Who was that? Who was that? The Xin Zhao ult saved Faker. How did they win that? How did they win that? How did they win that? What?
Should knocked Faker back, but who got those knock-ups? It was knock-up into Charm into knock-up into hostile takeover or some Của shit. xin giao sao ấy. What on earth was that then? Cái lùn gì đang xảy ra vậy? Xem nào. Faker nhá. Em để ý Faker đi. Must be Kalista ult. Xin giao. Kalista ult, hostile takeover, knock up by the Ornn flash QE. And then Faker with the charm as well. All three of them just murdered, they can't get anything off. Insane wombo from T1. Wow. Wow. Great team fight. That nets them the Herald. That should open up the game because they can Herald mid to Drake now T1. Quả đấy đáng lẽ là Faker phải đi về chứ. Quả đấy tôi thấy hơi lo với cái dịch chuyển của Faker. Đấy Knight biến về xong vẫn còn dịch chuyển. Xong Faker còn đúng một nửa cây. Nó dịch chuyển để tôi thấy hơi lo. Nhưng mà đấy quả đấy may là thằng Xin Giao. Lỗi của Sun. Looks pretty easy, Drake. Còn đây là lỗi của Sun. Now they're gonna 4-man lane bot while Sylas pushes mid, and then Ornn can TP top to cover. And then move down after TP top. Quả hất đấy là cứu đấy. Quả hất đấy là cứu Faker đấy. Thực sự. T1 cracks these Chắc là cũng không cứu lắm. Bởi vì Faker còn này mà. Xong rồi hất tung, 3-man hất tung. 3-man stun đến từ Zeus à? Zeus, tôi không nhớ quả đấy là Zeus hay là Gumayusi. Cái ulti của Gumayusi. Nhưng mà 3-man stun. Easy. They don't lose TP. They catch all waves and they get a free tower. Đi này anh em. Oh, I'd be careful here, B. You do not win that. Mày không đánh đâu. Mày không đánh được đâu. Đi nữa. Không đánh được đâu. Faker bases and arrows mid from base and hits Ashe. Hay này. I think an arrow here onto Elk for Faker is pretty good. There it is! Here he comes! Straight into the head! Can they follow up? Không được. Xa quá. His time in the mid lane, but T1 just used the fact they've stunned out Elk to take down that mid tier 1. And look, Knight can't actually afford to push out that bot wave, even though he knows that the play is happening in mid. If he overextends, the thing that Kobe's been talking so much about is to Faker wins that, I think, pretty hard. But Shun's coming. Có Sun. He doesn't really have the manpower here to back him up. Yama going wide. But he's crucially drawing members to the top side, and now the bot lane play becomes an option for BLG. They have the push in mid, they have another wave that they can catch on bot. Yeah, open up bot tier 2. Full 3 đường rồi mọi người ơi. 4 người giấy bot. Bot fight à? Potential bot fight. Không có Faker nhưng mà tôi nghĩ là vẫn xử được. Với Guma và How can they zone them off the tower though? They didn't use Herald. They can't really push them Guma off và the tower. Zeus. Is it distraction again? Are they gonna Herald mid now? Oh, it is! So they pull you off, but I mean, Faker's really late to pushing the wave, so it's not like they're late to mid. Herald bot and a beat. Unless they Ornn ult here, it's pretty hard to do anything unless they Ornn ult. Nào, Keria. Boom! He hits Elk. Được. Mau ra. Được nửa trụ bot. Được beat. Sao tôi nhập bot được beat nhỉ? They have a 2-item Kalista, right? So it makes sense to just force really hard. Baron mọi người ơi. But what I was trying to say Biến earlier mẹ is mất. that it's not the 4-man stack you've got to keep an eye on when it comes to T1. It's actually just the individual sitting on a side lane, whether it be Guma, Ona, Faker, these or grubs hurt. Zeus. They'll just push out that extra wave to get it deep, force BLG to both respond to the 2 pushing waves, and then that extra member comes and pushes in that 3rd one to then catch you off guard and then get away on this Push từ 3 đường. Có kiểm soát được cả 3 đường này. Đây này cũng mấy. Bên bot được kiểm soát It's a bit hard though. I think the game slows down a bit now. It's unless T1 can like hard force on Ashe in mid with Nocturne. Look at how far back Elk will stand on mid wave though. He'll stand near the tier 2. He should be safe. Knight is really hard to collapse on side as well. So I think the game might slow down. To be honest, T1's best options are A, force a Baron and B the Generates. Có thể.
easily kill Bin. Có thể là Force The way Baron. the game can work here is you can have top and mid push. Knight và Bin nữa. With Elk being scared on mid wave, I think Owner can free up time and just go on to Bin so they can open up a top bot tier 2. Rồi nào, I think Faker Owner ơi, can base Faker here, ơi. open bot, go on to Rumble and try and get a tier 2 bot. I think they can use the top pressure against BLG. It's the only really best option they have, I có think. chùy phản kích. Bây giờ tôi nhìn về cái đồ này tôi có cảm thấy như thế nào. Tôi chơi TFT nhiều quá rồi. Sau cái giáp gai trong TFT là đi về cái đồ đầu. À là cái đồ phụ. Tôi nhìn thì tôi cứ tưởng đồ hoàn thành. Cười ơi. But it's T1 and I've watched enough Lâu rồi tôi T1 không chơi, xong rồi hôm qua tôi chơi với thằng Kiên. they will force this Baron. Tôi muốn chơi thử mấy cái role khác, chứ cái main role của tôi là dừng với cả support. Thôi bắt đầu đang muốn đổi role để chơi tự tin hơn tí, đổi sang mid, top, nói chung là chơi tất cả các role. Xong thì lại lâu không chơi tôi chả hiểu con mẹ gì cả. Không hiểu gì nữa, cái game sense của nó mất hoàn toàn luôn đấy, thực sự. Nó mất hoàn toàn game sense luôn đấy. Even if you rumble them, they'll just keep hitting it. It's not like you can use spells to force them off. Oftentimes you can like throw a Ziggs ult or a rumble ult and they'll stop doing Baron. T1 will just keep hitting it. Rồi, invest luôn. Nào. F đang đẩy, đi tới F đang cố push. F đang cố tạo áp lực nhưng mà F làm được cái đéo gì? Hả? F làm được cái ui carry out. It's Zeus. Zeus. Oh my god, straight onto Elkin. Caught on midwave. Mẹ mình Zeus. Caught on midwave. Guma, he could pop the ult here. Faker sending it. Oh my god, he's going. Maybe a bit deep here by T1. Taking his turn to a free dragon here. That's the problem if you walk up as Ashe on midwave or an Nocturnal. Bang! Everything lands on your head. My rat, my fucking It's really scary to play against. Mẹ mình quả flank. They get their extra kill. Elk doesn't even use a summoner spell, and I understand why. Like, what's the point? He's like, and he's rather save it for the upcoming fight. Knight có thể vỡ đầu nhá. Yes, no damage onto that Galio. Không có damage. Cái đồ này có phải là hàng phép không? Now, what happened there, chat? Apart from Ashe dying and them getting push outs and Drake. Không rõ là cái gì đâu nhá. Xin Zhao has no flash. Mùa mới có nhiều đồ quá tôi vẫn chưa bắt kịp được. I can tell you for a fact that they're going to start the Baron after this run out a reset and Ornn pushed out a bit bot. Khoảng cách tiền giờ đang là 6k. À đâu? That'll be their best 6k. 100%. Wait, Faker has red buff. Từ từ. Oh, he needs to be careful here. Look at Rakan and Xin Zhao. Biết rồi, có mắt. Hay nhá, thằng nào cầm mắt thì kia hay nhá. Oh, he eat. Thôi xong rồi. Wait, he's maybe dead here? Yes, protocol though. Nice. The aura's crazy with Nocturnal. Giờ lại quay lại, vào đi. Alright, they have everything they need. Mày vào đi. Terminus, Kalista, bot push, they have top push. Cả ba thằng, cả 4 thằng về mới đuổi Faker. Let's see the magic. Xong trượt chiêu của ai đi vẽ Faker quay lại đuổi 4 thằng chạy. Rồi đây 3 người. Faker. Faker rồi. But Faker takes his Xin Zhao ult, and he lives through all the damage. Ashe flashes out, Xin Zhao can't kill Faker, he has the W, bailout. Already used, TP in. Zeus is basing, he got Bin's flash, that must be Galio, he doesn't have any damage, that's a full tank, the game's done. The game's over, Faker can maybe live here with the W. He goes back in with the E! Flashes out, Knight, flash auto, can't find it, triple kill for Guma. Death Baron for T1. Wow. The Rumble ult onto the Ornn ult onto Rumble stopped Bin from being able to join this. Zeus just all in Bin. He couldn't help them. They didn't have the damage. He took the Xin Zhao ult, knocked them back. BGB's top there. Zeus said top tier 2. Mẹ 15 ly Faker tôi đã tưởng lúc đấy đã là kết thúc. Sau cuối cùng Guma từ đâu? Nocturne với cái hoang tưởng với cái Paradoi. Trời ơi. That's not Faker they're going for. That's Zeno FGK they're going for. The fucking army arrives, man. Takes the Xin Zhao, knocks them back. Here come the boys. Zeus all in the Rumble. Off screen. Faker vẫn ở lại nhá. Guma này thôi, mẹ Guma múa, Guma chỉ múa thôi. Oh, the Mikhails was gorgeous by Đấy, đi. Wow. Mày à. Wow. We got a series on our hands now because this is a T1 win, I can tell you that for a fact. This should be a solidified T1 win with their champs. Absolute cinema. Insane scaling, they should have all 6 altars after this bot tier 2 falls.
A little bit far away from a Draco Incon, but I don't think BLG has the scaling to match this. Taking back the silence. They are 12,000 gold ahead or thereabouts, and T1 advance on 2 lanes. Faker in mid. Oh my god. I'm looking at everyone's items, but look at Owner and Gumayushi. Are you fucking serious? Đâu. 1-2. Mà 1-2-3, X73 mẹ đồ luôn. Carrier and Arta mẹ đồ. Unbelievable. Gần full mẹ. Uma gần full mẹ rồi. 72. Với 600 bounty. Ui, hay này. Ui, mẹ phải cơ né này. Ui, hay này. Ui, hay này. Quả đấy thì đợi đầu thôi. Khi là thì mẹ phải cơ sẽ đâm đi mẹ qua tường. The cannons are doing a lot of work here. Hay. Oh, Faker. Ui, không trùng ai nhá. He had Kalista. I guess Kalista's bot, right? Ôi, địt mẹ. Ép từ bot đến mid. Here comes the engage. Kumano Sums. This could be a good fight for BLG. Hay. Full man stun. Hay. Rồi xong, F5. Yes, bailout. Owner just solo killed ult. Ịt mẹ Owner BLG không wins quan tâm. in 27 minutes in game 1. T1 win lại một in game 27 27 phút. minutes in game 2. Lại là một game 27 phút. It's anyone's series now. The Sylas looks like the pick of the series. Game 1 27 looks phút. like the Game 2 picks of the 27 series. phút cho But T1. BLG has side selection. It's a best of 3 now. BO2, BO3. It's a best of 3 now. Both teams have put it on the table and they've shown it. Both teams have won a game in the exact same fashion. Wow. It looks very even between these teams now. It looks insanely even. Bây giờ hình như mấy cái áo khoác này theo mùa. Mùa trước là màu đen, bây giờ màu trắng, full trắng. I think if I was BLG in game 3 and I choose blue side, I can tell you my first ban is 100% Renata. 100%. Không có khác được tả. Everybody's been looking at Yone as we will see it all tournament long, but really Sylas maybe stealing the show. It certainly may very well be. Now you can dominate the rift. Đó thì nào tuyệt vời hơn. And have a chance to secure a masterwork chest and keep the finals. Get your official league mods for your browser. Access a dedicated Riot corner for tournament news and enjoy a brand new co-streaming hub. We'll be back after this. Thực sự có nhiều khoảnh khắc là tôi tưởng T1 ăn đồn rồi. Địt mẹ với Gumayushi khởi đầu như cái dái. Chết đúng một chỗ, chết đúng một kịch bản. We're locked in big time now. TFT bù mới à? Oh my god. TFT à? We're locked in big time now. Your mic keeps clipping. I don't care, bro. I don't know how to fix it. TFT bù mới này. I fucking lose my mind because this is insanely serious. Đủ. Insane series. TFT mùa chủ đề Arcane. Because Sylas looks insanely OP. It really looks insane. Also, does Galio counter Sylas? I don't feel like it's a counter. Especially with Rumble. Gì đấy này mọi người? Chủ đề Arcane à? Trước có chủ đề Arcane chứ chưa đúng không? Nhưng mà cái thằng cha gì nhỉ? Như có rồi sao mà? Đúng không? À không, cái mùa trước cái mùa trước cái remix Rumble là lấy chủ đề kiểu của Liên Minh thôi đúng không? Chủ đề chính của Liên Minh là kiểu Shurima với Piltover với Zon cái thứ đó đúng không? Và nhớ quả Piltover nuôi khủng long, hồi đấy tôi chẳng biết chơi đâu. Hồi đấy y như tôi mới bắt đầu tập tành chơi TFT rồi. Hồi đấy tôi mới tập tành chơi. Mùa có Asia à? Có Asia cái gì? TFT mùa này sẽ là có Arcane. Rồi sang stream Việt Nam nào. Lát mẹ. Họ có được chiến đấu trong tầm tay và đặc biệt là cái pha thứ hai. Bố nhà thấy game được một cho con vui. Thấy được TB đến từ bên thì khi mà bên xuất hiện ở bot thì gần như là anh game. Anh Hảo muốn thêm điều gì? Tôi nghĩ rằng nó sẽ xuất phát từ việc
nó không phải tự nhiên là ra có tình huống là bên phía bin phải đi xuống khu vực đường dưới. Nghĩa là sẽ có những từ khởi đầu như là bạn có được con on khi bạn đổi băng trụ như thế thì bạn thấy rằng sức mạnh của on vẫn bị hạ gục nha. Những câu chuyện là bạn tê lên là xuống khu vực đường dưới. Mẹ on nữa một mình băng trụ phá vỡ mồm nhá, phá vỡ mồm sun, phá vỡ mồm on, cắm trại mãi khu vực đường phá vỡ mồm bin. Cái sự khác biệt như là bạn nhằm xuống một lần những kinh nghiệm rất là nhiều so với đối phương, sau là con Rumble phía bên kia không làm được gì cả. Trời đất ơi. Thì mặc dù một lý gục những cái kinh nghiệm trong trò chơi này bạn thấy rằng tôi chưa xem kinh nghiệm của tướng á, tôi đang muốn xem một nó lần. quan trọng về đầu ván đấu hơn. Phần 1. Mọi người thấy không? Thời gian kết thúc trận đấu này cũng là 27 phút và T1 đã thật sự chứng minh là họ đến đây trả lại cơn thịnh nộ của ván thứ nhất và họ đến đây không phải là để dạo chơi. Im mẹ của Mimadura. Quá Mimadura. Everybody's wearing skims this holiday. Con mẹ. Đồ ai gọi rồi. Okay, sorry, I'm back. I was on the Chinese stream saying hello to Crystal. Apparently Crystal's name is Gong, and my name is... Cái Senat này làm gì nhá? Địt mẹ. Ông đây đang ngủ mà. Mẹ cai Senat tôi về đi về. Phải cho cái phải nói về mấy cái effort của ông. Thực sự mấy cái đợt kiểu làm trailer cho mấy cái marathon stream của ông hay thật. Phải nói là hay thật. Speed với đi mẹ Kai Senat giờ mẹ hai streamer nói thật cũng phải cả giái. Tam cháy máy này, không nghe đâu. Yeah, that was really fun. I don't know how to speak any Chinese, so I just said ni hao. Ni hao. Tôi biết một câu, 我不知道汉语. 我不中文汉语. You like the pinstripe suit? Oh, hell yeah. Hysterics is getting the crowd to shout. 我不知道 When does G2 play? That's a very good question. Tôi có biết Trung Quốc. Tôi có biết tiếng Trung Quốc. Răng cốt à? Xem răng cốt nào. Okay, so real quick, here's everything you want to know about Chromebooks. Chromebooks boot up in 10 seconds or less. That's really fast. All the power of Google is right at your fingertips, totally built in. You can check your calendar, to-dos, and even hop on a call, all without opening a million tabs. And you can binge watch your heart out, stay productive, and get creative with the apps you love. Oh, and Chromebooks have never had a virus because they come with tons of awesome security. Chromebooks help you do it all without... Stream một đống. But I think giving Renata to Keria is already Alt F4. I think Renata needs to be banned. They need Renata banned. No matter what. Tôi thấy hiệu quả nhất là đi mẹ mùa này với combo của T1 đấy đi mẹ. Cùng một kịch bản luôn mà. Cùng một kịch bản mà. Đi mẹ. Cái quả đánh tôm là tôi thực sự không hiểu. Tôi thực sự không hiểu. Như vậy quả hất tung này nhá, hay á. Quả hất tung đấy thì phải hay thật. Với cái xin giao R thì mẹ xuyên tường là phải cơ sống. Thế ra quả này không có R vẫn được.
Với lần nào cũng E ra mà. Không có E mẹ chạy đi của Silas. Mà still Cinema. Trời ơi, Reckless đâu? Reckless đâu rồi? Tôi mới nhìn thấy Reckless không được. Reckless đi về cho ở nhà rồi. Cho cút ở Berlin à? Berlin hay Paris đấy nhỉ? Cho cút luôn mà. À kìa, Reckless kìa. Thấy rồi. Trước thấy cái meme buồn cười luôn. This fifth win is for Reckless. Chiến thắng thứ 2 này là dành cho Reckless. Đi vậy, tôi nhìn cái video này buồn cười. Measure me. What the fuck? Địt mẹ. Am I bigger today? Yes, you're bigger today. I grow fast as a dog. That's right. What is a dog? We already told you. Cái nào vậy? Reckless. Cái video mới đâu ấy nhở? The fifth trophy. Cái này. Wait, how did the DRX series go? DRX. Mình cười luôn, thực sự. Đây. Cái lần đầu tôi thấy thì mẹ tôi buồn cười vậy. T1, this fifth trophy is for Reckless. Con mẹ, thực sự. Chứ tôi xem cái but didn't end up working out. Did I hear swap? Oh my gosh. Okay, so they wouldn't let me do a lane swap telestrator because they're too boring. They can't stop but you. They're not going to keep me down. So T1 lane swap just as I wanted them to. Yeah, actually, do you, no, just a bit higher up. Just a bit higher up. Six grubs was big. Here we go. This is XP difference. The lane swap worked because they pulled off the dive. That level 1 that we just did. 6 grub. The fact they pulled off the dive is crazy. 1k ahead of their opponent. They made BLG have to respond to them on the map. They set up to get 6 grubs, which T1 is so good. Bởi sao 3 con grub đấy là cái con đứng ở đầu là được nhiều kinh nghiệm nhất à? Rồi mới biết. 13-18. That's special because that's around the time that Owen got level 6. He was so far set behind, and it really looked like BLG didn't necessarily know how to respond particularly well in certain situations in this lane swap, so credit to T1. And it's such a big thing for T1 because they were not the lane swap team, right? There was Lên swap rồi mẹ cả bốn. Xong T1 biển tổ chức đánh dọc mid và top thôi. Bot kệ mẹ. Nửa đầu game, một nửa game đầu là đi mẹ. Kệ mẹ bot đấy. Kệ con mẹ bot. Thế quả đấy. Cái gì hết? Xin chào. Ê cái R của Rakan xuyên tường à? Tôi chưa chơi Rakan bao giờ mà tôi đều biết. Nhưng mà cái R của Rakan thì là đi xuyên tường được đúng không? Trông hơi ảo. Yeah, and it's kind of like we talked about, Azale, with what do we want Carrier on, Red Bull cái nghe. Well, it's a secret. Tôi muốn pro rồi đấy. I'll show you a little secret chat, okay? But don't leak it. Okay, ready? Wanted him on something with Don't more leak it. agency, and we absolutely, all 4 of us. Okay. Did you see it? More agency, and I'll he leak it. absolutely delivered. And I also want Don't to spoil put it. our attention to Okay. that top lane because even Don't though tell Bane anyone. did Don't more tell anyone. damage, I think Zeus has actually gotten the better Bane in Chết rồi. both of these games. Chết rồi. Okay, drill. And it's not like Bane doesn't know how to play the champion, but we all know what champions he excels on, right? It kind of goes back to the point we made about Carrier, which is with the Jax and the Camille, the playmaking that he is able to find so consistently is so much better. And I do think as we go to blue side, I do expect that to swap up because T1 is that pink wood? Pink wood! Pink wood! Which really limits and should open up some possibilities. Pink wood, man, what the fuck? Because we have that swap, and now this is where we get to see the adaptations coming into this. Lại bên pink wood kìa. Identify that hey, we need to enable Bin more in the 1v1. Was that pink Or wood? be confident that if they execute in 5v5s, the Rumble is still going to be all right. I really think that this game is going to set the tone for the rest of
the series. That's a great last note. Let's hit it back over to our casters to get us in the game. T1 copy Shaco không thể nào tuyệt vời hơn. 1-1 both slaughters so far. I would like a close game. I'm gonna be honest. Yes. I think it's we deserve one. You know, but, the audience both teams have been like they've got their wins. Now just give us a close Everyone, one. We don't really mind who wins. Fair is fair. Each got to stomp once. Now we get to see a close couple of games. Exactly. Let's get into it though. Of course, the level ones have Yeah, of course. The resulted in way first bloods someone's both asking times if around. Faker baited TP, would they have won that fight because he baited them because he was low? Yeah, obviously the way the game works is you can make mistakes, but if you make a mistake and an enemy team tries to punish the mistake and they fail, you can actually get a good play out of a bad play. That's just the way the game works. Đúng. Đúng. Ngày mà đứng dậy xong phần thật thành 2 thì hay. Cái quả team fact mà Faker cũng có thể là thì mày 50-50 đấy. Quả mà đánh xong mà Faker đánh nhau ở bot xong thì mẹ đéo biết thèm biến về. TP thẳng luôn mẹ ra phía hang Baron. Thật sự pha đấy 50-50 ấy. Nhưng mà được cái may là bên BLG quả đấy là tôi nghĩ là đẩy hơi sâu vào phía của bên rừng T1 quá hẹp, thì mẹ chỗ đánh nhau thì nó hẹp hơn. Đấy, mày tạo cái thế hẹp. Bày mẹ Scanner rồi, bày mẹ Ashe luôn, bày mẹ Varus luôn. Rồi, bày mẹ rồi này. Sao ai cũng Aurora khỏe lắm à? Bây tôi cảm giác Aurora có 100% ban pick cái sao ấy. Có 100% tỷ lệ ban rồi. Còn Aurora nó khỏe đến thế à? Is it really worth it giving up that many champs? I wish I had my pen so I could write things down. They ban the Nico, so they say take the Kalista, we're gonna ban the Nico, and then we'll take away the Renata, so you have no range support with Kalista. So now what does BLG do? If you first pick Renata, you lose Kalista. If you first pick Kalista, you lose Renata, and there's no substitute for that because Nico's Kalista rồi. So have the Kalista, T1 have a Renata lane ready. What is it their Renata lane ready? What is that Renata lane ready? Chắc là thấy Renata với Ashe mà sẽ bị ban rồi. They've just dared BLG to first pick Kalista. They have Vi right now. They have Sylas. They have Rumble. They have Jax, of course. They have Jax. Rồi. Jax Renata. I mean, BLG could play a Blitzcrank game if they want. Blitzcrank. They could play a Blitzcrank game. Thì mẹ tôi phải nói Draven xong. Gì đấy cả? I don't know how confident On is though. They could play Ezreal Renata, but it's fucking trash, I think. They have Rumble, they have Vi, they have Poppy, they have Sejuani, they have Sylas. Có khi Nidalee hợp hơn nữa. Cái con Rumble. I completely forgot about the Jax. Yeah, that's why they banned the Nico. They dared. Jax và Rumble à? Từ từ. But what's the AD carry they're playing with Renata? It doesn't make sense. Rumble. Xayah Renata, is that what's gonna happen here? There's the Blitzcrank I was talking about. It's really playable into Renata blind. Oh, he's gone for it! Yeah. Ezreal, I think, but Guma doesn't play Ezreal. He's gonna have to stick with Xayah, or they take the Sylas here and drop AD. Faker's fucking tired. He don't give a fuck. He's just fucking chilling. He's having fun. Potential fight game. Potential fight game. Do you take Vi? Do you take Sylas? Do you take Ahri? What do you drop here? Tôi nghĩ Sylas tiếp. Sejuani as well. Sylas với cái khoảng đi vậy. Do you take Poppy or đúng something? đấy. Yeah, they take the Sylas. Sylas Okay, so they're gonna drop được. AD. They're gonna tank Xayah ban. They might tank a Rồi Jhin mid thì ban as là well here. And then what do you play? Giá xuống. Potential giá xuống game. It's really hard to play. Oh, it's Draven. You gotta ban Draven. They're gonna play Draven Renata. Draven Renata. They are. Đúng rồi. Quên con đấy. Mẹ tôi vừa nói xong mà. Vừa nãy tôi thấy thằng Sun mẹ pick Draven. Tôi tưởng đến pick mẹ. Đúng rồi. Con Draven với Renata. Nó rất hiệu quả. Trước thì như có một trận làm với sao đối với đội gì ấy. Bên LCK sao ấy. Renata và Draven rất điên, rất là điên. Nhưng mà Kalista và Blitzcrank thì tôi thấy hơi lo. Cái con tôi thấy hơi khó chịu. Sejuani đúng rồi. Con bà Kali à? They banned Sejuani. Why aren't they banning Draven? Maybe they're daring him. Đây. So they're running out of ADs with Renata. What is it? What is their AD? They can take the Vi, that's fine. I'm a bit worried about Vex here. This is where I think BLG can play the Vex if they do this. Jax, Sylas, Vi.
I think Vex, Xin Zhao, or something along those lines is fucking scary to play against here if you're Vex là T1. tôi chơi nhiều Kindred. Oh, Kindred Galio Slam, also very strong. Yeah. It's Zaya, isn't it? It's Zaya. Alright, Zaya. chat, I'm gonna run Okay. ads. If you want to avoid ads, you can use a tier 1 or Twitch Prime. You don't have to sub if you don't want to. You'll be back before the game starts. Here's a big kiss. Appreciate all the support. Okay, we've got Kalista Blitzcrank into Zaya Renata. That is absolutely unlaneable for Zaya Renata, I think, because of the amount of kill pressure they've got. Vi into Kindred, a bit of a tricky jungle matchup, especially given the fact that they have Kindred Tôi rất sợ Galio. đấy. And Tôi rất Rumble's sợ overall cái con fine này to đấy. follow up this series, but Jax will be the side lane. Ulti ném mẹ Blitzcrank hết tung kéo I R. favor BLG. I think BLG Cái have sạc a pẹt, lot pẹt, of pẹt, skirmish, pẹt, a pẹt. lot of follow-up. Bye. The Nocturne's not there anymore to deny the engage. And I don't think they have the dive that Zaya wants to play against. Mấy game Honor They chơi don't really fight have thì mấy insane đứa engage không diving thích champs. Vex. Rumble ult is Chắc annoying. là Blitzcrank hook is annoying. Kindred's annoying. I don't think Zaya is up against something Thật, like Kindred Vi where annoying she thật. can ult or a Jarvan. I really Mấy cái think trận mà Honor pick Kindred, she's being picked, but she's not in her mấy best trận gần game. nhất từ đây mà Honor chơi với Kindred tôi thấy nó hiệu quả lắm. Trận với Vi à? Vi tôi không có thiện cảm cho lắm. Wow. Interesting way of Vi thực sự tôi không thấy thiện cảm cho lắm. Mặc dù game trước thắng đấy, cái game nào mà game đánh nhau với top esports là thắng với con Vi trong tay Honor. Nhưng mà tôi nhìn chung tôi cũng thấy nói chung tôi không thiện cảm với con này, là con Vi. Tôi lo cái con của Kalista Blitzcrank quá. Thực sự ấy, tôi lo lắm ấy. You missed what? What did I miss? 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 Jax với cả Rumble thì tôi tin với Jackson. Đầu game có thể hơi bị ăn lùi tí. Nhưng mà tầm về mid game đổ đi thì có thể là Zeus làm bú. Mid vẫn là mẹ đùa đấy. Night và Sylas hay là Galio và Sylas. Nào nhá, đừng có chết đúng lại chỗ đấy nhá. Ok. Giờ Guma Guma đã rút bài học. A pretty solid game. Lane swaps is definitely a good start. Avoids both side lanes getting pushed in. Lane swaps, yeah. Do vì phải hai game đầu chết đúng một kịch bản với Guma UC. Thấy vậy good. Tôi nhớ con AD đầu tiên tôi chơi là Guma UC, là con Saya. Hồi đấy tôi được cái skin thì có con Saya thôi, hình như cái skin đúng skin này sao? Cái skin Guma đang chơi sao? You're gonna swap. And T1 is saying, we think you're gonna Bạn think chơi we're lại. gonna swap, and we're gonna go bot. So look at T1. They hover top side, they think, fuck, we should swap. But then they think, well, what if we swap, and then they match our swap? And they say to themselves, well, what if we just go bot? And if they swap into us, Chơi đi phao à? they're gonna look like Đi phao idiots. được. So T1 have pulled it off. Ồ, đi từ từ They've nhá. got themselves a Swap lane lên à? swap. It's Để a BLG swap 50-50 lên. gamble. The ward on blue buff helps a bit, but it didn't spot anyone. Con nát đầu tiên tôi chơi được Guma UC. So T1 got the swap that they wanted. Con AD đầu tiên là Guma UC. They just said, you know what? Thiếp mà. We Rồi. think you think we're gonna swap, so yeah, we're not gonna swap. Hay. So Được. it worked. Pretty good for T1. Chạy mà. Crux. At least Lên Guma 2. didn't die level 1. Đúng thật. At least. Ít nhất là Guma UC đâu chết. But close enough to actually get a bit of experience. It's about half a bar towards that level 2. Carrier, they're going to spot him out and actually walks up and says, On đang biến về nhé. deny that experience. Now they need to execute the dive onto Bin. À đâu? They're stacking the wave well. Vi will get level 3, and now I wonder Biến if mất. Vi skips her Cái wounds đúng and pin. runs down here. Rather than splitting the map as you guys were They highlighting, need to push it this is gonna rumble be off the these jungle tower. full clears. Actually, On is Dropping basing. away from their weak Oh, side On of the cancel map, his which recall. means So the dive BLG is have a two little bit options. lower. Option 1, But I'm keeping my eye Blitzcrank on base, Owner right run now. bot, The cover things the that rumble. Rồi nào, Faker ơi. Option 2, Blitzcrank stay Nào, top, Faker ơi. Kindred come top, Galio come top, dive the Jax. Vi's not on her way yet though, so I'm a bit worried for T1 in this iteration. Looks like Zeus is fine as well. No one's going to dive each other. The biggest threat that BLG have in this early game is they have Kalista Blitzcrank into Renata, which is essentially one hook, one kill, literally. And Owner still being on Grump means he's not currently under the extra pressure just yet. Plenty of time for the swap back here. Elgin on, they go for Để the được recall defense. after quickly pushing the wave. Tôi chơi ít con Galio nhưng mà thế đéo đam nó to đi.
Mid push for Galio looks pretty insane. Đá mùi gì vậy? Đúng má. Anh Sung. Rồi, đổi lại đường rồi. T1 didn't run top here and just like swap the swap. Rồi. I guess they're fine matching now. Chào Huy Nguyễn nhá, chào Lô Huy nhá. Are losing it next to me. It's because Kindred's mark was on the bot crab and owner got it. Đầu game chưa có gì nhiều, một pha invest xong đéo gì luôn. Sun ơi là Sun. Sun sẽ có được con không bắn cua. Okay, so T1 call the match and instantly they're already under threat. There goes the heal from Karras and one saved ignite. Ui, trượt hết, không trúng pha nào. They should have just swapped again. But it looks like they're fine laning. Không, cần đéo swap, không cần swap, không cần swap. Nghĩ nhiên là không cần swap. Chơi đi phao này ổn. Phao vẫn ổn. The Kindred mark spawned on top crab, of course, but owner's gonna be able to yoink it real quick, I think. Kìa mọi người ơi, kìa thôi ăn rồi. Thôi rồi. Is he going to get out though? Should flash is getting slow. If he flashes out, he's going to a Galio taunt, so he's going to go up. Can he get the Q? Q's up in 1 second. Q's flash. Triple flash for first blood. Pretty solid for BLG. Really solid. Triple flash for it. Shun's going to get his Raptor respawn as well. Mà khá là lỗ cho Honor vẫn lỗ. Mất mẹ hết bên này. Hết bãi chim. Now look at how far back they have to play. Once this wave dies and the wave crashes, one hook, one kill. Or one hook, one flash. Bot đào đi mẹ mày thở máy rồi nhá. Khó. Advantage for BLG. Kindred still... Actually, she got one stack there, Kindred, so I'm guessing she had the stack onto Vi. Putting that kill onto him, definitely a good place to get that gold. I just love to see that too, because you know everybody in solo queue when you're playing. Grubs are up in 35 seconds. Một pha giao tranh. BLG base and run top. Looks like that's the call. T1's gonna do the same thing. Run top à? Out bot. Tôi nghĩ là một pha trade rộng của Grub. Enabling his jungler again. Bên 6. BLG burnt 3 flashes to do that. Owner only burnt 1. Yeah, the triple flash being down is good for T1, but nhưng ai dịch chuyển, Zeus có dịch chuyển, Faker dịch chuyển. Một pha giao tranh rồi. Bình Grub rồi, đánh vào Grub rồi. Một pha giao tranh Grub nha. Potential. Might get 6 on top wave in time as well. Faker. Thôi sao. Easy kill for On. Owner is going to get one grub here. He needs to queue out quick. Cố lên, chạy đi. Yeah. He queues out. So BLG going to get 2 grubs. 2 grub. And yeah, easy kill for BLG on mid wave. Not even a level 6 blitz, just flash knock, hook, change to dead. Nhiều XP nhất. Nhiều vàng nhất. Yeah, Blitzcrank getting the kill helps a little bit. Hôm qua làm thử chơi ra gắt. Vẽ 1 năm. Cày vẽ bèo. Kindred has 2 stacks now. She needs 4. 4's the magic number for Kindred. Drake's up. No level 6 Vi still. That's really where T1's can come online. If they can get like Galio ult on Sylas, Vi ult, they can really slam down onto Kalista. Không hay. The problem is the Kindred ult is going to stop a lot of that. I think they trapped Owner into picking Vi in this draft. Tuyệt vời. Quỷ vương hết bất tử. Really negates the ability for Faker to flash away. If you flash outside of the auto range, it's still going to connect. You still get knocked up, and then the grab comes out afterwards anyway. Yeah, there was very little that Faker could do. He burnt everything to just try and push the wave out. And so I guess the good news as well is that BLG didn't have a wave to actually push the mid tower. So they were able to get a single kill, which is definitely still an advantage, because it means that on the next grub spawn you can still look to try and contest. Ta có thể một potential giao tranh dừng. It looks like he's losing versus Knight. Is Galio just OP or what? How OP is this Galio champ? AD carries have moved towards the mid lane. You can see that Knight once again finds push on the bot side. Thế nào rút lại thọt nhỉ? Thọt level hơn Knight nhỉ? Yeah, should be them Easy Dragon as well. Every objective's going to BLG. Mất rồng một high grub. T1's bleeding out a bit. They just teleport up to the top side. Tueej will collect the minion wave there. The Vi Zaya. It's a bit game rồi cũng khá là cân bằng ấy. Vi's ulting chưa nói được gì nhiều. Kalista ult as well. Hơn nhau. Zaya's fighting until these fucking champs. Hơn nhau một ca tiền này.
Cũng không phải là khoảng cách lớn lắm nhưng mà Faker's gonna have to pull a thiên về lot of phía weight. BLG hơn. Còn ma kìa anh em. Faker sẽ được một cái trụ, một cái giáp trụ ở đây. Okay. And I want to see BLG continue with these aggressive looks because they are running the Galio here for Knight. It really enables the aggressive positioning from either Shun or on here, constantly looking for plays on T1 members in rotations, between those. Yeah, the ideal situation, the biggest strength T1 has is Jackson gets a 2 or 3 items. Để mẹ on vào đập chết mẹ Aguma luôn. Galio and Rumble. But how do you get to that spot if you're bleeding dragons, right? That side lane pressure doesn't really exist if you're forced into dragon fights. Cái com của com Kalista Blitzcrank tôi rất sợ ấy, thực sự. Nhưng pha team fact là hơi điên đấy. Ấy ôi, bị đau chứ. I wonder if, do you think T1 overcooked the draft a bit? They were like, we're not going to ban Kalista. We're going to ban Nico, so we can play Renata. And then, I don't know what AD we're going to pick, but we're going to pick it on 5. This Kalista looks a bit strong. But it's obviously like, I think, is it Q-Max Kalista with lethality? She's only going to get mid-push for now. The Xayah will outscale. Game đang khá cân bằng thôi, 1k tiền. Tranh nhau 1k tiền về phía BLG. T1 need time. Slow it down a bit, farm it up. Rồi thì có farm thôi. Get first item on Sylas, get first item on Vi, thằng này khỏe thế. all that good stuff. But this Galio is so OP, I can't believe this champ. Sao khỏe thế nhỉ? Kháng phép này, lên full. Khỏe thế, từ được. Ngọc nữa, dư chấn. Khó chịu chưa? Mẹ khó chịu nhờ. Ủa, mày nhớ. Walks up on T1 to tank the hook. You have a Vi, which is a bruiser. You have Renata, Xayah. I mean, Sylas can't take it either. Ai sẽ tanh cho cái Look at the minimap. Look at where the Blitzcrank is. Anyone that walks in this area next to Kalista is hooked and dead. Oh my god, Bean's ult was... Rồi, got the wave, rồi, đái rồi. Should have just saved that. Here comes Kinderegg as well. I think Ui rồi, xong rồi, Faker needs to TP in, but he's basing first. Giao tranh. Trying to go onto Elk though. The Vile throw. They blundered the fight onto Elk. Easy kill for BLG. Faker can't really TP in, but he TP'd in to try and get... Oh, flash hook. Oh, Faker takes the Blitzcrank ult, but he's going to get Galio ulted out. It's so hard. The flash protocol is good. The heal. Bean, over the wall. Bean rồi. Flash taunt by Knight doesn't hit. Carrier has no sums. Carrier is going to die here. Faker's cosplaying as Spider-Man. Một pha execute để có thể Faker execute. I think Faker's going to have to execute here. Execute rồi. He can try and recall, but if Galio cues that bush... Tagged. Yeah, he's dead. Oh, he didn't get tagged. He actually cancelled his recall to exit. Ooh! Oh, but he didn't spot him. He doesn't actually know if Knight has no idea. He's fishing for him. He's hunting him on his... Oh, he knows he's there! The taunt misses. He didn't get tagged still. He's got to execute quick. I think he got tagged by the Galio Q earlier. That's why he's not executing. Wow, Faker dies in the long play. He must have got tagged by the Galio Q in the bush on the first blind one. Có à? Có dính không? Yeah, BLG's confidence going to run this game now. They have just been finding pick after pick. And it was such a well executed chứ đi mà quả đấy đáng lẽ nên execute thì hơn. Nên tôi thấy cái cơ đứng một lúc. The Blitzcrank threat is so insane. I think the Blitzcrank into Renata was one thing, but for me the big thing was the Kindred Galio into Sylas 5. That was just chef's kiss from BLG in draft. Quả đấy là phải execute. How do you kill Kindred with Sylas 5? Galio ult on Kindred, and then when she lives because of the knock up from Galio, she Kindred ults. And then you have no gas left. Con này điên quá. Con này quá điên. Còn cách 2k tiền rồi mọi người. 3k tiền rồi. Khó. And what's fascinating is again it's a
It's a quiet game for Knight. Also, I think both these teams are so insane in snowballing. I think BLG is going to keep going at full pace here. 5 grubs, they're going to get Herald, they're going to get Drake. T1 can't fight shit. Building a CS lead, Khó, building an quá khó experience T1. we didn't get to see in game 2, but then that converted pressure is working wonders on the map. And that battle in the mid lane is one that has been raging for years. Knight, domestically a Titan, has tied most domestic titles khéo nhá. mid lane. BLG can move to any side they want and they own it. Rồi. They can't do anything here, T1. Knight has yet to have that international success. Look at Shun playing like a psycho. Sùn He has đéo Kindred kệ ult, mẹ his mày. team's on the way, he has Sùn mid push, kệ con Blitzcrank's mẹ on the luôn way. mà. Are they gonna dive this? Rumble is Dive mà. bad. Hook misses, Không có they team. gotta call this off. Silas có nhầm. Herald's on up for 30 Dạ seconds. có. Oh, Cái cơ Shun's hội. thinking about it. The Cái cơ only hội way di chuyển. T1 can really win fights is if BLG overcommits. And this is a good spot to punish that. Rút BLG ơi. needs to be a bit careful. Just hit top tower. Looks like they're gonna go for it. Nào. Silas is pushing bot with no TP, so they always have a numbers advantage on the top side of the Và thế là map. một chữ to. Chưa chữ to với bot. Zeus TPs. Thì bị xuống bot à. Bots to hit the tower with Faker makes sense. But they're gonna lose top tier Đéo 2 đủ. now. Đéo đủ. They have grubs, they have Kindred. He's trying to hostile takeover to stop the wave. Thì đéo rồi ta. Oh my god, They I just mean, hit this each other. is such a crazy thing that's Ôi happening đi right now. I mẹ guess mày you hai don't trụ get to tower luôn aggro mà. if you're hostile takeover because you hit an ally. Thì đéo nào. It's not like the tower gives a fuck. Unable to clear things out. T1 traded tower. Atomic. Bot tower is very low as well. They almost traded 2. They're able to unlock that tower. Oh, just missed. Just missed on the back end of the queue. Doesn't quite interrupt the And reset T1 get a Drake. Lùm con dầu. T1 actually traded back pretty well there. They lost 2 towers. They almost Lùm got con 2 towers Herald. in response, and they got Drake for Herald, even though they were under threat, right? With no mid push. Khó nha. I think T1 traded pretty well there. This is not going well for T1 man. T1 needs so much time, man. They need 3 items on everyone. Còn And then they 5k can start tiền to mà. fight a bit, but I mean, look at Zeus's item. He's nowhere near a Triforce. This Silas is broke. Rút siêu có đồ luôn. Zaya doesn't Rút have siêu có đồ. SSG yet. It's also broke. Even the long range of Rumble ultimates being able to follow there. So Herald's pretty BLG broke. again resetting after the Rift Herald as Knight pushes up once again, but they can immediately send that Rift Herald and everybody towards mid lane to try and pressure and knock down the domino line of outer towers. Managing to open up that mid lane. Rồi Guma ơi, tổ thôi Guma ơi. Step into the jungle, you can start to steal away these camps. It's what we've seen both teams do so well from an advantageous position throughout. They're trying to go for bot tier 1 here as well. They're doing exactly what T1 did with the grubs advantage. They just put 4 or 5 people on one lane, and they just run in that lane while the other side's being pushed. They take the tower, and then worst case they can TP to cover, or one solo laner can mid the top cover. So here, Knight could TP top right now if he wants to. But Jax is so slow without grubs. Rumble could push mid and move top, and they have Herald anyway. They don't even cover. It's crazy. Bây giờ rút The có way đồ đầu thì đẩy grubs trụ work for hơi macro is rất you chậm just ấy. send it on one lane. Tốc độ đẩy chậm đẩy trụ kìa. They just send it on one lane. And I think Rumble, is he going to rock up the top in time? No, he's just holding mid so they can move mid afterwards. So they lose top tier 1, but they get 2 bot towers. And now they could go mid, but it looks like they're basing. Còn cái tiền rồi là 5k tiền rồi. Man, grubs are so OP. Mà. Quả đấy mà trúng nhá. Why they're investing their Rift Herald into those tier 2s. So many of the towers Phải cười. Nhầm T1 rồi, chúng ta có một play gì đó đây thực sự chỉ có một play. Lock in boys, come on. Thực sự thế này là rất không ổn đâu. Not only did T1 get the Silas, Ona got his Vi, Gumiyushi got his hands on the Zaya, and Carrier got Renata. Like, you look at this draft from T1, and it's like, there's a lot of very thực sự có đúng một trụ beat. also a very good Jack Còn mỗi beat thôi. BLG are just running rings around them. The way that they're finding these picks, the way that they're executing upon these plays. To see T1 being put Yeah, T1 kind of needs to get this bot tier 1, but I don't think BLG will give it to them. Any team do at this World I mean, Championship. BLG is just playing the macro game. T1 can't fight it. Đéo đây được bot, hai người phải đi xuống rồi. Bitcrank thì đang ở phía này, bắt được con Vi. Rồi xong, đi phát hiện rồi. Còn ơi. Look at this TP ward BLG have in the brush on the far right of bot lane. Khó đấy. They could Rumble ult here if they want. Rồi, Rumble. Push them back a bit, Nó see if tranh. they give up the Có pha tower. dive. Threaten the hook. Mất trụ rồi, mất Hit trụ the tower in rồi. their Ulti nào, face. ulti nào, ulti nào. Silence knock up, forced Silas ult. Hay. Oh, it was Galio ult actually, it was the real one. Hay.
Oh, big knock up. Hay. This is what T1 kind of need, but it's not really working. They got one though. Khó. T1 need this to happen. They need them to overdive, because if they all overdive, Kindred can't cover them. They get the tower, but it's 1 for 1. Kill to Guma is always good. Zaya getting gold is nice, but they lost the tower, which is objective, right? And Shun's going to get the stack, which is his 4th stack. They really need to stop this T1, but it looks like it's gone. There's the 4 stacks on Kindred. 4 stack Kindred. Trailblazer, Blitzcrank as well. Oh, nào Faker. This is such a chess game. Một đội một vào đổ một trụ. Không, mất một trụ với đổ đéo. Hơi khó. Yeah, hostile takeover. Kalista ult saves on. On goes in and knocks him up, flashes out, but Knight's way too deep here and dies, right? Galio ult goes out for Faker, otherwise he's gonna have to flash, so fair enough. Pretty good, they had no CC left. I guess that's pretty true. With BLG, if Galio dies, they lack a lot of CC. Galio is their main tank, main CC, main frontline guy, you know what I'm saying? Like, he provides so much space for the Kalista Kindred double AD carry. But if Galio dies, it's definitely T1 can open up the fight. 5 trụ, 2 trụ. Và khoảng cách tiền rồi đang là 6k tiền rồi. Nó càng ngày càng dài ra rồi. Thực sự nó càng ngày càng dài rồi, vừa nãy 1k rồi lên lại 6k rồi. 30 giây direct và có thể phải thực sự phải có một cái giao tranh gì đấy. Không là Mỹ sẽ bị thọt rất là phía sau lên mẹ khoảng cách mà tầm 8k tiền là thôi đấy. For Galio if Zaya's really far ahead. Now, hi. The face check is the problem. You can't really see it as a spectator, but like T1 don't see anything in this bot side river. They see nothing. And walking into that darkness is such a gamble. You walk up, you walk back, you walk up, you hope they hook, toàn bộ phía sông là Faker tries to push one wave out and he's just dead. He's gonna try and rumble up the next wave, but he's gonna be way too late, he's just gonna die. Chết rồi. He got it, but it's not enough. It doesn't even matter. They're going for Drake. There's no tier 2. Just caught on side. Toàn bộ phía sông ở bên dưới. Toàn bộ phía sông là không có một cái gì luôn mà. That's just the way you have to play the game sometimes. You just have to take a risk. Otherwise you just end up falling so far behind. And a good team will always punish that risk. Nice play by BLG. Dòng lửa. And T1, the best they can look for is vision on the top side of the map, ready for a potential Baron. Mất toàn bộ phía dưới này rồi nhá. Toàn bộ phía dưới là không có một cái gì luôn. Vision thì bẻ full rừng luôn. It's so hard for Zaya and Renata to push. Sao cái thằng con kia luôn OP thế nhỉ? I guess BLG, their Baron is also pretty quick, lên but they tanh do mà have đam đâu ấy. Kalista, which isn't like the fastest, you know. It's funny how BLG eloquent lethality. I guess he doesn't really hit that many targets, right? They're all pretty squishy or like not that tanky, so may as well just go lethality and just Halo Blades auto QE and one shot máu như điên. Maybe the on hit's not worth it against Jax. I guess the Q poke on Zaya is also quite nice in lane and stuff. No one mid waves. There's the IE on Guma. Alright, so Guma's pretty strong. But Guma needs about 10 seconds of uptime to kill everyone. He's not gonna get that. Liềm mà vô cực kiếm. The problem is the So way Guma's với fighting bên works, này thì right? sẽ No là one's kéo trong diving. bóng đêm và Zaya can't really, cái này cái gì tôi doesn't quên really mẹ. have that long range. Ui, đối thủ It's really good nhá. if people dive on you if you're Zaya. But what he's up against is like rumble ults on his head. Tôi không nhớ cái này là gọi là cái gì, như là Last Whisper như cái gì đấy. Kalista ult knock up, maybe he has to ult that. Kindred's hitting him, Kalista's hitting him. Nhưng mà Kalista vẫn có thể là The best target for Guma is Galio, right? lờ đấy. Oh my god, they're all-inning a play. I wonder if Knight can ult out here. This is it. This is everything for T1. They're all-inning the whole game onto this Galio. If they can kill the Galio, they don't have any CC. The Renata ult's pretty good on the timing of the TP, but it's only a Rumble. Ult onto Rumble. Where's the damage? Where's the damage? Không có một Knockup's good, but they don't have any damage. No one's dying. Guma's not there. Guma's not there. They don't have damage. Guma's the one who kills Galio. Không He has to ult the hook here maybe. Oh, the ult's the flash. Now he has to flash into the pit. Oh, he's fucking dead. Guma's dead. There's nothing you can do. This game is gone. It's way too far gone. Ra xanh đấy thực sự không They một tí all đam in nào a luôn play đấy. top, but they don't have the Zaya. She's way too far away. And as much as you have 3v2s and 4v2s for 10 seconds, 20 seconds, whatever it is, 15 seconds, you don't have damage. This Sylas is fucking 1.5 items.
No damage. Thật không có một tí đam nào luôn đấy. Thằng Knight ít vậy. This should be an easy win for BLG. Xả toàn bộ chiêu, All không they có have tí to do now is nào. reset and open it through mid. Rumble ult on the waves. We look like we're gonna get another. Tôi nghĩ bị tâm lý rồi. Cái Têu có thể bị tâm lý rồi. And the games are stomps, that's it. BLG here kind of on the precipice. I feel like as much as they're stomps, the way they play the game with grubs is so interesting. It looks like không có một tí đam gets grubs in ahead. They stack in one lane and push. They A, push fast, and B, win the team fight against you as well. So what do? You just fall behind. Feels Không có really một hard tí to play đam against. nào. Like if you're insanely good teams, there's not much you can do to stop them. Quả đấy không Guma không làm gì được thôi. Toàn bộ damage là giờ chỉ có vào Guma Yushi thôi. Chứ thực sự T1 không có một tí đam nào luôn rồi. Rumble và mẹ Galio nó thực sự nó quá tanh rồi. Here they go, open mids, they have Rumble ult as well. They have Galio ult to cover if T1 engage. Bây giờ cứ đẩy lên là Rumble ulti. Cả sao ulti ném Blink Frank vào ulti rồi quy các kiểu. Xong mẹ này Kindred sẽ đứng đằng sau với các bắn liên tục thôi. Xong mẹ thêm một thằng Knight, mẹ tăng cơ vãi đái nhảy mẹ vào. Thực sự không có một tí đam nào luôn đấy. T1 không có một tí đam nào. Không có mẹ. Bây giờ attack damage duy nhất của T1 thì chỉ có Goma Yushi thôi. Còn lại không một tí đam nào luôn. Một lý do đấy thì mẹ Knight lên đầu tanh nhưng mà vẫn đam thì vẫn đi. Rồi xong. Up into mid wave. Did Guma just get it, or what? Did he get it quick? Oh, he Kalista ulted Owner, but he missed the Q. Rồi xong. Guma's damage just isn't really there. Owner's gonna have to Q out. Nice try, but yeah. I mean, this Galio's too tanky. He has Zhonya's as well, level 16. There goes mid tier 3. There goes mid inhib. Zonza. Easy. One hook Galio nó phanh đi nhỉ? Lên đồ phép mà vẫn phanh về đấy. Should have cheated this bot wave here while they showed 5-man mid, but he didn't do it. So now they have a bot wave to play on. I wouldn't be surprised if BLG send it on this bot wave. Oh, they do have one more wave they can work with, but I don't mind the Galio flash taunt or a Rumble ult here somewhere in this area. Kết thúc rồi. Ôi nào. Ôi thôi rồi. Galio gets onto the Renata. Shun has Kindred ult, so he can buy loads of time. He has Galio ult as well, so the dive doesn't do anything. Keria no flash is dead. Zeus is fighting Bean, but he's just going to die here. Gets the Q onto Elkins, pops Zonya. Oh, Kuma flashed in, he just full sent it. Hook timing wasn't the best. Zeus might go down. It's a 3v3. Very hard to play though. Guma's kind of out of gas. He doesn't have flash or ult. Not bad to go 2 for 2 there, to be honest, but he did just lose triple inhib and they're going to be on soul point, so... Còn đúng cái lá chắn thôi. Yeah. Still lost. Vẫn thiệt. 2 đổi 2 nhưng mà vẫn thiệt. Mất trụ, mất cái... Tôi coi mẹ đấy cái gì. Mất thêm một dòng nữa. I mean, when you're down triple inhib and you have Sylas Vi, you don't have any wave clear. Saya is going to have to carry all the wave clear. And they're just going to herd the waves in, Rumble ults you, and you're all going to die. So, I think 2 minutes, the game's over. Emergency buttons of the Galio and the Kindred ultimate, which kept their backline alive while they killed. Guma đã phí ulti rồi. Hay, đây là cái. Nhưng mà vẫn hết bổ trợ để đánh nhau với mấy con khác. Every game is a stomp. With no flash, leaves him more susceptible. But I mean, right now, T1. It's quite sad, man. I want some close games of their base as BLG walk away with everything. I mean, BLG just ends mid, no joke. Of winning this series, they will just group mid and end it. Title once again. It's been 4 years ago on Suning. He wasn't quite able to take that final hurdle. Coming back here, he said, "I want to win the glory back for the LPL," and I think that. Resurrection for the LPL, that redemption so important. There they go, heard the waves in, toss the Rumble ult, game's over. It's another 27-minute win. They will win in the 27 minutes, I think. Maybe they need another minute, but I top nữa rồi, và đây có thể là một pha push dive. Push dive. Rồi. Oh, nice engage actually by T1, but they're all dead instantly. Không chết got out. Chết. There's Rumble ult, there's GG. Another 27 minutes win! Another 27 minutes win! Is it a pentakill for Elk?
Nah, Zeus dies to bin. Another 27 minutes win, can you believe it? Lại là 27 phút. 3 stomps in a row. Lại là 27 phút. Wow, 3 stomps in a row. Come on, game 4's gotta be good, right? Game 4's gotta be good. Come on. These games are just so one-sided. The second one team wins the grubs fight, they just run the whole game. They overload numbers on one side and they out-push you, so they just naturally get ahead. How do you play against this? How do you play against it? Feels impossible, no? Wow. BLG don't look phased. This Kindred Galio is scary if you're playing Vi. Yeah, the Sejuani ban was actually clutch, no joke. The Sejuani ban was so clutch. Interesting. 27 minutes, 27 minutes, 27 minutes. Sao cái con Galio nó Bro, these games are strange. tay cái mức điên cuồng thế nhỉ? It's a blue side diff. It's not a blue side diff. T1 lost on blue side game 1, Ka. That's how the best teams in the world play. Yeah, but I liked Humble Life BLG when they had like massive team fights against each other. Humble Life BLG were just fucking giving it to each other with team fights. This just feels like both teams are playing chess and one team gets an objective, so they have like 2 queens instead of 1, and then you just like bleed out. I don't know. We need more fucking fighting. Where's the fighting at then? BLG Force và thì phải đánh nhau rất nhiều, đúng thật. Kero nói đúng, phải đánh nhau rất nhiều. Và họ toàn thắng trong mọi pha đánh nhau của họ. 90% là mẹ đánh nhau là toàn thắng. Và hầu hết những pha đấy là bắt lẻ nhá. Bắt lẻ từng thằng một. Yeah, I've never spoken to him, so it'll be interesting to speak to him and hear his perspective and stuff on things. So have a chat with Mark Merrill. T1 giao tranh nhưng mà toàn giao tranh thiếu người. Như cái pha vừa nãy mà bắt Knight. Bắt Knight và maybe Doran can save T1. What do you mean maybe Doran can save T1? What the fuck are you on about then? What are you on about Doran? Doran. Doran. Trời ơi Doran. Cá sấu Doran. Yeah, I think Xayah is just losing into Kalista no matter what happens. Thực sự especially if you blind cái quả support, đấy, even though Renata is a good quả đấy BLG ban Riven là Renata, there's no AD carry you can pick that's gonna win that lane. You could maybe play like Sivir Renata and lane swap, but I still think it's losing. Vẫn thua thật. Vì có Renata Ezreal Renata is also pretty bad. Renata thì tôi thấy con Riven là khả dụng nhất, nhưng mà bị BLG ban mẹ rồi. Mất hết những con tướng tầm xa. Như trước chơi con Renata và mẹ Riven ấy, ban khôn, quả đấy BLG ban khôn. Và cái con của nó mẹ Kalista với cái Big Trunk ấy, quá khó. It's 45 seconds before I go since I said something. So I read the chat and I'm like, wait, what did I say that everyone's ranting out about? I don't remember. Oh, Doran. Yeah, it was Doran. I remember now. Yeah, the crowd's getting pretty hyped from Hysterics. Hysterics is hyping them up. I think he's talking to the crowd, getting them hyped up. Ủa đánh nhau chưa? Faker will make a miracle play, will he? Thế à? I need to pee so bad, but I'm just gonna hold it. Huh? Oh, Mark Merrill's coming. Chat, to speak to Mark Merrill. Oh, I'm nervous. I don't know what to ask him, but hopefully we can have like a nice conversation. Oh, a nice conversation. You're all just riding the XCD mode. You're all psychos. You're all crazy. Be nice, be nice, be nice, be nice, be nice. Oh, hello. Chúng ta cần Hi, thực nice sự cần một playmaker. Nice to meet you. I'm good, thanks. How are you? Here's T1 your thật headset. sự thật một cái playmaker gì đấy. How are you doing? Giao tranh nhiều hơn. I'm doing really good. The opening ceremony was crazy. Chứ sự BLG nó I've been a Linkin sử Park dụng fan đúng since I những was gì a kid, mà 'cause I had T1 two đã older làm. brothers always listen to Linkin Park, Ép so đường. I thought like damn, Linkin Park Ép một nửa map. was insane. You're a Linkin Park fan as well? I am. Yeah. Ép beat và bot, sau đi mẹ cứ đổ liên tục.
chạy liên tục mid top xong rồi đổ sang mid bot. Now this is what made sense. Oh man, this Worlds has been insane. I think Faker with Worlds is just like a different aura. Totally different level. Like Faker always turns it on. And khó. Believe in W. Can't ever count out greatness. Bro, when he said the fifth is for you, I just feel like that is like the most scripted anime storyline you could ever make. I don't know, it's just pure goosebumps. 1 cho tên 1, 2 cho BLG. Yeah, I think it could be a comeback. It looks like a 5-game series. It just looks like whatever team gets ahead just kind of wins right now. It looks like the other team just bleeds out a bit. Yeah, well, and blue side has been, pretty dominant too. So the pick ban and draft phase has really been. Oh, the whole chat saying hi. They have like this little emote, which is a cat that waves. So they're all like waving, saying hello. Hey everybody, been a while. Yeah. So everyone's enjoying the game. So you having fun as well, I guess? Having a blast. Oh man. Yeah, I brought my son, and he's a super fan, which is really cool. He's 11 now. He's 11 now. Has he played League? Plays a bunch of League. Plays Really? Wild Rift, plays League, plays TFT. Yeah, it's really great. Oh my God, is he like? Are you gonna make him the next coming of Faker or something? I'm not trying, if my wife gets mad at me, so that's a whole thing we're working out. Yeah. The chat, I was like, do you guys have any questions for Mark Merrill, anything? And the whole chat was spamming MMO. I'm not gonna question you anything, but is there anything you can say about it at all? Yeah, well, we're working hard on it. It's the project I spend personally the most amount of time on, but I really think it has a great direction now and is making a lot of momentum. It's something where we know the expectations we're gonna really try not to disappoint. Oh hell yeah, bro! We're all so excited for the MMO. Like, thank you so much. Like, maybe I can say it on behalf of everyone. Like, thank you so much for this game. I think it's just changed so many people's lives, especially mine. And like the emotions it brings when you watch it, and when it all comes together, and the storylines of all the players and everything is just so inspiring. And I just want to say, like, thank you so much for making this game. It's crazy. And thank you for doing what you do, and thank you everybody for playing. I mean, the thing that is so cool about League, I think, is really the community, and the way Brandon and I have always thought about it is we're kind of like co-creating this whole experience with everybody around the world. And so, anyway, it's an honor to try to make great things. Thank you. It's beautiful. Thank you so much. I hope you enjoy the rest of the games. I hope T1 can come back and there's 5. But yeah, thank you so much again, man. Yeah, I appreciate it. Absolutely. It was great to meet you. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, Thanks, have a good everybody. time. Everyone say bye. Bye-bye. Oh, they all say POG, which basically means like hell yeah. So when you said the MMO, they're all like super excited. Awesome. Awesome. Thanks, man. Oh, we're doing a picture? Oh, yeah. Nice. Thank you so much, man. Thank you. Thank you. Bye-bye. Have fun. Oh, you okay? I'll take that. Sorry about that. Perfect. No worries. Yeah, all good. Thank you. Oh, chat. I was super nervous. Oh, I was super nervous. Oh, it looked like it went pretty well. Oh, man, that was awesome. That was so awesome. Oh, man. I mean, if you never made the game, we'd never be here, right? So it's like, fuck yeah. The community and the whole game and everything is like, it's epic. All right, chat, maybe I can run to the toilet quickly before the game starts. I don't know where the toilets are, though. Okay, because as Marit set up, it's Knight on the wraparound. T1 had actually done a really good job. I'll check if the toilets are far, because I kind of want to. Otherwise, bro, I'll tank it. I'll tank it. I'll just edge my piss and we'll fucking lock in. Chat, how are we doing? 6 is good, 9 is bad. How are we doing? Is everyone happy? Having a good time? Don't spam NPC. I don't have good social skills, chat. Social skills. Someone says, okay, chat, back to XDDing. Yeah, and I think it was just great. Oh my God. Because you had a read of, hey, we're You're starting so to move both of these AD carries around the map. How do we try and You're set very ourselves professional, up for success? really? Am I? T1 wanted to contest the scuttle, but end up shifting Am I down to very the bottom professional? side, opening up then for Shun to make the play on top, and it was a win-win. He had already marked the enemy jungler. He either got the scuttle, he was always going to get a mark in that situation. T1 needs to get Carry on a counter pick. Yeah, I think if Carry is on an impact champ, that'll be an absolute game changer for T1. Let's see if they can do it though. They are going to be game 4 blue side. I presume they could choose red for counter pick, but red side just looks really hard to draft a winning bot matchup when they can ban all these AD carries. Involved in their lanes early. I always like Shun as a jungler when he is able to affect his lanes early. I think it's how BLG worked the best. Have you eaten already? Yeah, I had an apple. And apple was pretty good for me. That was good enough. Up and be that playmaker. Play with the confidence and bravado that we've seen from him domestically. This game and this I'm just going to the toilets real quick, chat. 1 second. Work better with Shun. Buy the space that he regularly does for his team. And the Blitzcrank performance really did take over in the early stages. And it's also something where the moment it gets locked in, T1 goes, oh God. We've been here before. Lahen's pulled it out multiple times. Right, chat, tell me in the chat, boys. Rồi đấy, tôi nói chuyện ông chủ nhà là sao? Wrench in the gears when it comes to the draft, because if that Renata blind
is no longer available, if they can just pivot to this, what is T1 going to do in that fourth game? Yeah, true. And also the fact that BLG was able to win from the red side in game 1, it kind of breaks up everything going forward into a possible game 5, maybe. But overall, do we have the feeling that BLG is the better team today so far? I think personally they've been saying good draft in game number 1. I think their early game has been significantly more explosive, but I still look at the game. Thực sự chúng ta cần một cái play gì đấy đến từ T1. Không là thực sự T1 đang cần rất nhiều playmaker. I think the coolest thing, because I know you want to take a look at this. Red, calm down, Red. Really well Red, calm the fuck down. Able to push onto turrets, right? Thực sự T1 đang rất cần một cái playmaker gì đấy. One of the big things as we start to move in towards this, I want to highlight is just the fact that you've already got this big push coming through on the top side of the map that is set up where you look at where the Jax is on the map, he can't really contest it on the push. You're now getting this Rift Herald for yourself as well, and as we start to play out the clip, look at what BLG do off of reset. They have 5 probes, so when a push comes to shove and they're trying to trade on the map, they will be significantly quicker. And traditionally, you would actually see the rumble opening up to move up in towards this top side of the map. But that's not what we're actually getting here. Instead, they end up just cancelling out on this top side. They all open up on this bottom half of the map. And it means that then they're in a position as they go through to move and shift all of Trên T1 tôi cảm thấy đang chơi quá là thụ động, quá thiếu playmaker và attack. Như game 2 đấy, game 2 có Gumayusi với cả ai nhỉ? Jax, không phải Jax. Top chơi gì chứ? Chẳng lẽ Jax chơi gì chứ? Game 2 Zeus chơi gì chứ? Orn, Orn playmaker và mẹ attack dealer với quả mẹ carrier. Okay. Trận đấy thực sự cái com của carrier của Gumayusi nó không được đẹp. Nó không hiệu quả. Người ta bị ban với cả bị pick tất cả hầu như mấy con mà kiểu hiệu quả với Renata rồi. Bên BLG mất Kalista với cả mất Raven. You gotta clean up the early game because early game has been. Mấy con ID khác thì nó thực sự khá là phò. Early leads have been everything. I wonder if it's crazy, no? If you think about it, T1's best game so far has had Zeus on a tank to free up the side lanes, so they can they can either lead them on weak side to play the dives, or they can group up harder and force them back. Do they play the Ornn again? Believe in a game 5. All right, let's get into it then. Me too. I want to see T1 backs against the wall. One can only hope so. I will say there's a trend in the game so far. Every losing team has had 3 kills. We've had 18-3, 18-3, 17-3, and every game has ended between 27 minutes and 0 seconds and 27 minutes and 59 seconds. Yeah, 27 minutes. Here we go. Jax ban on blue side for T1. Are they going to ban the Yone on blue side again? It looks like it worked for them. They are. So Aurora ban already. They have got a Vi ban freed up. Skarner ban there it is for BLG. They have got a Vi ban freed up now. T1. 4 con ban vẫn là 4 con ban đấy. Are they going to change anything up? Sylas is definitely one of the picks of the series. Varus is taken away, mainly for the Ashe first pick. Có thể là Ashe. Or Kalista first pick. Now BLG, do you ban Kalista? You do. So Ashe first pick makes sense for T1. Or you go for something like Vi. They're going to take the Ashe T1, makes sense. They're going to get Ashe Renata. Is BLG going to take the Renata? I wonder if we'll see a Knight Ahri here. Rumble would make sense. Or Gnar. Ooh, the Gnar is... that's a bit risky for BLG, actually, now that I think about it. I think Sylas... They could just go Renata Sylas. I wouldn't mind Renata Sylas. You can take away Kindred, you can take away Galio. They might pick Leona on 3 as well, which is pretty good for Sylas too. It's either that or you take the Vi. Ashe Renata Vi was a big reason why T1 won against Genji. Their pick comp is exactly what they like. The only worry I have is if they blind Sylas on 3, there might be a Smolder pick by BLG. So I think taking the Vi is the Khi mà best Giao tranh chỉ option. cần tách thằng Zig ra
ra được đánh giao tranh từ nhiều phía, nhưng mà T1 đã làm với Top Esports chia nhiều phía ra và sẽ giao tranh ấy. Thằng Zig nó sẽ không biết ném chiêu thằng nào, sẽ bị ném tung la tung lum. Good pick comp. It's what they used against Gen G. It's what they won against Gen. Oh, they took the Sylas. Oh, I'm scared of a Smolder Tristana on 3 here. Or, I mean, Ari, I'm not too afraid of, but the Smolder is what scares me. Syndra, Smolder. I told you the Smolder Ziggs. The Smolder Ziggs wave clear. It's a bait. They should have taken the Vi. Now the Vi is going to get banned, and the lockdown on Smolder is disappeared. That's a problem. We've also seen the lane phase against a lot of these melee matchups be pretty oppressive in itself. So let's take a look as the bans come through. Definitely, there's the Vi ban. I think T1 fell into the trap. And then BLG's trap was very obvious. Hey, we're gonna blind Gnar. Ooh, it would be a shame if we played against Sylas with Gnar ult. Oopsie. Blind Sylas. Okay, there's our Smolder. Enjoy. And Vi's banned. And you got Renata, Sylas, but with no Vi, no pick. It's like it's really frustrating, I think. Vi Nocturne. What do they have left, T1? They need champs that can either win the front to back, which is extremely hard against Smolder Ziggs, or champs that can dive onto the Ziggs. It might have to be Sylas Sejuani. What happens if BLG take the Sejuani on? Thực sự cần một con gì đấy mà có thể mở được cái giao tranh, có thể là một con on nữa. What's the dive? What's the dive? What is it? Jarvan shit. Có thể là còn một con on nữa, bởi vì thực sự bên T1 nhập bên BLG đấy. Camille Sejuani would be great. I think Camille is a really good champ for T1 right now. Mở giao tranh của Tanh, của cái no và thằng Smolder cứ khạc. Is it Ivern Camille or Maokai Camille? Từ biết game đổ đi mà nó khạc cái là thôi nổ luôn, bay luôn. Rồi mất Sejuani. I don't think there's any other options. Khó rồi. Có T1 rồi. They could go Renekton, but I don't like Renekton here. It's just fucking losing. Top không còn một cái gì nữa. Cái shop. Vậy shop là hết meta hay sao? Quen. Tenet could work as well. Rumble what though? Rumble what? Wukong? Okay, I see it, but Oner's Wukong. How many times has Oner played Wukong? I was doing the draft prank yesterday and I said Wukong could be a pick, but Oner doesn't really play Wukong. Or am I crazy? Let me check. Wukong đưa Levi đi. Gọi Levi vào thay Oner. He's going Poppy. Looks like it's going to be Poppy though for Oner. Poppy top. Scared of Rakan on 5, but why Rumble then? Where's the setup? That's definitely an Oner pick, but where's the setup for the Rumble? The Poppy doesn't really provide it. That's a really good answer for sure. Chat, I'm going to run ads. If you want to avoid ads, you can use a tier 1 or a Twitch Prime. Subscribe to the channel. Appreciate all the subs. You don't have something you don't want to. We're just going to be yapping about the draft. What's the plan then for T1? It's pick comp, isn't it? But BLG is just going to clear waves and scale. They're just not going to fight. They might give up quite a few grubs though. But they're going to stall. So this game, though, they're just going to slow it down and farm up. T1 really needs to just fucking smash a hammer through the window, but who is going to find success difficult against those champs and get at least 4 to 6 grubs for their team, and then be able to push down a bunch of towers and snowball their leads that way. In this setup, in Sylas has some pretty decent ults for engage though. Like Sejuani Gnar is pretty good, and taking Smolder ult to wave clear is also pretty good. Vấn đề nằm ở con Smolder ấy, thực sự nằm ở con Smolder. Hãy nhìn với Gen Z với Fly đi. Thả con Smolder là cả một vấn đề đấy. Look at the stage chat, it's crazy. Now look at that. Look at all those lights, it's beautiful. Don't it look so epic. Thả con Smolder. Thằng Zig thì I think BLG is in a great spot because think about it this way. BLG is 2-1 up. They have Smolder Ziggs which can stall the game for 40 minutes. Đúng. And T1 has early to mid game champs that have to make picks or force fights. And they're down match points against chỉ có một team fight cũng khó này. So hard. They have a lot of pressure on them here. They need some magic. Bây giờ chỉ còn cách là bắt lẻ thôi. Cứ thực sự mà. They need some magic here, T1. Chúng ta cần gì này? Big magic. Thật. We need some magic, man. Let's see it. Chứ với cái con này là hơi khó so với cho T1.
Thực sự sức mạnh của con Smolder nó đã được thể hiện ở cái trận Gen Z với FlyQuest rồi. This could be Zedo FGK's last game together ever. If they lose this. Đúng rồi. Sau mùa War này nếu mà thua hay sao ấy thì sẽ đuổi ấy luôn. Thay team com ở bên team 1. Thay người luôn. Bởi vì hết hợp đồng. Ôi nào. The lane swaps coming out. T1 haven't showed yet. Is going to get too much out of this level 1. Tiny bit of ward experience is currently still in the game on this Worlds patch. Not taken out quite yet. As so BLG managed to avoid the swap, which is good, but as T1 go for their invade. Bin It's good for T1 to get. Biết được vị trí không? And for the first time this series, usually carry is going to have to solo no. Spin going to try and steal that. He's trying for it. No. Okay, no steal for him. The ward in the brush as well will spot out if Ben tries to do anything cheeky, but we haven't seen this split map swap so far. Both top laners throughout the series have been doing what you see. Có ảnh hưởng ký không á? Có thể đổi một nửa, hình như là bị đổi một nửa ấy sao? Mà phải ký lại hợp đồng là rất là đắt. Cái giá rất là đắt. Is Zeus just a sitting duck here? What happens in bot? Is he just dead? Carrier's gonna have to base and run bots, but he's not recalling. He's recalling now. He's really late on the recall, I think. Đổi red, đổi vãi rừng. They crash the third wave and dive him before Carrier rocks up. Oh, little rat. No, my rat Zeus. Carrier needs to get here quick. Carrier's running. I think he might be too late though. Thôi I xong think rồi. Zeus is just done Thôi here. xong rồi. Maybe he can get level 2. He needs one more minion after this melee. He needs one more melee and he's level 2. He can maybe take W and flash towards the side. He took Q. Flash to W, not bad. Oh, dodge to Q. Oh, Carrier's here. Flash heal. Bail out. Sejuani didn't get pushed off. He dodged everything. Get the wave. Watch out for a con W. It's up again soon. My rat. Yeah, that dive was pretty easy. They have Sejuani Rakan, right? It's like, it's pretty solid dive champs. So they give first blood over to Ziggs. And now Bean can TP top if he wants to. He's be a little bit concerned about Poppy, but I mean, in terms of XP, looks like he's going to run and just play it safe. Bean got, he's leveled down and he lost his flash, but Zeus died, which sucks, right? But I'm not sure I would say that it was a huge advantage gained as Zeus TP's back into the bot side. Vẫn là kịch bản này. Kịch bản 50-50 vậy. Swap lên và mày bốn thằng tập hợp vào bot và đủ thời rút đến chết. I think that's obviously where a lot of the snowballing factor comes through. Rồi xong. Đấy. Yeah, Knight. Thấy chưa? Thấy thằng Smolder chưa? Only 4 minutes though, right? Cơ thì mày thở oxy gấp rồi. They're pushing the wave. Hey, they're gonna dive Bean. Thôi. Faker ơi. Oh, Faker. He wants level 5. No flash on Bean. Could get the Q here. Handshake deal? No. Không được. And they're actually calling Shin over back to the bottom side. Rồi lại một pha dive nữa. Lại một pha dive nữa. Leveled up. Still dead. This lane swap is not going well for T1. I mean, what is essentially happening here, and you might think this is really bad for T1, but let me actually stop you right there. Zeus is 2 levels up, and he is 300 gold up on Gnar. So as much as he's died twice, he's getting a lot of resources, and Bin's giving up those resources. So if Bin stayed on the top tower, T1 would dive him. But because he's giving up, he's actually 1 CS right now, level 2, kind of useless. But Zeus is a bit stronger, but he's still kind of useless. So Zeus is trying to get his way into the game, but he's dying for it. So it's not game over for T1, but obviously they need to stop. They need to stop dying. BLG feeling pretty good about this one because in the mid lane, Knight has just been pushing in constantly with this Smolder.
stacking up, scaling quite nicely, even working away at Rồi. So now top wave bounces and Ziggs runs tops. Oh my god. I think he lives maybe. Nah, he's fucking dead. Oh my god, he really is the shy. Oh my god, he really is the shy. Is going to go back to the fountain again. Get the cannon, get the cannon! Get the cannon, he got the cannon! Oh, level 5! Oh my god, he's such a rat. Khó thế. Ủa, gì kìa? He's literally, bro, he's the shy. Zeus bị hành rồi, quả swap lên này không ổn rồi. Quả swap lên này thực sự nó không ổn rồi. Some grubs already for T1 cooking. Rồi. Sẵn được on, Nike đẩy vào. But obviously Sejuani showed bot, so again, Zeus dies. Honor đã được 3 grub. But even though Gnar got a kill, he's still up gold. He's still up a level, and T1 got 3 grubs for it. So I know it looks bad, and I'm not trying to be Zeus's lawyer here, but they're not really getting much from these kills, other than like maybe, I don't know, nothing. Look at Zeus, he's almost level 6. He's 300 gold up on Gnar. Cũng đúng. And they got 3 grubs. So I Mấy pha know giao he's tranh hinting, but like, có khi ít 3 mạng được nhưng mà cái đi đường đơn này vẫn hơn được level, vẫn hơn được level cho Zeus. Nó vẫn lời cho một cái phía nào đấy, một khía nào đấy, Zeus vẫn lời hơn. Right? Don't get me wrong, but it's not like the game's over, right? He's 0-3, but he's still quite useful. Steals away the Smolder ultimate, can use that obviously later to clear a wave or just to heal himself up. Give you a bit of hình như là cái stack của Smolder là dựa vào chúng chiêu và tướng là được đúng không? Hay là phải giết giống Nasus? Nào, Guma. Just runs at the Ziggs, stops him from entering the tower. So has that enchanted crystal arrow. On's going to try and hold this wave so that Elk can get relative safety of the tower. On's going to hold the wave so Keria and Guma can't proxy, but the minions are running past him, so he can't. Oh my god, this guy's not allowed to enter apparently. Jesus, look at this, Sejuani's on Gromp, they can see him. Không trọ vào luôn. Okay. Ba grab và một dòng. Và thế là cái bằng rồi. Pretty much recovered in the 2v2. And T1 have 3 grubs in a mấy pha giao trade. tranh này, mấy pha The way this game will work now is the next grub fight will be very important. If T1 can get 6 grubs, they can start to progress the game, even though the Rumbles died 3 times. Chưa feed cho ai mà. They should be fine. Nó là một mạng tôi tưởng feed hết cho Ziggs. They're playing so aggressive. They're like daring BLG to try and stop them. Ôi xong, hết này. Oh, flashy! Oh, Owner played a game of chicken there with Knight. If I flash to E, you flash it. But if I run at you with W, are you going to panic? What if you don't flash in time, you're dead. So, yeah, nice. Ooh, Faker. Dead. Maybe dead. Chết luôn. Oh, W. Oh, that flash, mega chill. Why did Owner go in? Yes, W though, in a sec. Faker has base, now, he has no TP. Grubs are in 130. Fine. No flash Smolder, no old Sejuani. They lose top crab. T1's recovered pretty well. It doesn't look like enough on gold, but they're in a fight. Vẫn cân bằng. Vẫn chưa hỏi là thiệt. Out level beam. Zeus vẫn hơn, vẫn out level beam mà. What the fuck? Rồi, free lính hay. Đó, được một giáp trụ trên top. No grubs. Rồi xong. Potential top fight. Thôi. One minute on the grubs, that's really where it is at. Quả Faker là hơi điểm. Mất blue. The grubs is where it's at. Grub 10 giây. T1 do have those pick tools as well, so even if you do Silas, Zeus có TP. Whose bump does he call? The equalizer, you have Call Smolder's bump. Oh, he expected to backstep. Faker predicted that he would backstep there. He can take the Ziggs ult though, maybe cook him. He's dead, no? W? Oh, solo kill for Faker onto Ziggs.
And no flash 6. That's good gold injection into Sylas. Well played. He just Nó còn lại hơi opens cồng kềnh tí mà. it to force his flash. Không sao hết. Need these Không grubs now. sao Faker hết. might have to base Không TP in sao and they hết. take the grub fight without Sylas ult. But he might die though. Sun. Mày con mắt đi nhá. So Faker bases. Elk TP's top. BLG get top push, but Carrier gets 6 on midwave. He's a bit down in XP Đi vào because he was đây lại thấy funneling cân bằng Guma. rồi. Đi về được rồi, thấy cân bằng rồi. Guma's game state isn't the best. The base here for Guma would be ideal, but he's not allowed to now. Has to reignite the T1 Can T1 fight these grubs? No. Maybe he can live. He has Sống the không? heal. Hostile takeover as well. Hay. That's 2 big ultimates out of BLG. Khá là hay. Được And rồi. Guma still has arrow, but he doesn't have mana for it. Carrier needs to reset. Faker pushed out top. Elk's basing for Thằng nào cứ vào là gì first vậy? item. Thực sự. Guma needs to base too. Vào đấy mà Whoever starts these grubs kind of loses ai nhảy right vào now. là giao tranh là đơn giản là Honor chỉ cần ulti chạy hết đi. Có đâu một thằng nào đấy. Honor Knight hoặc là Sejuani đi bắt lẻ lại nốt thằng Rakan thôi. Yeah, he can't start these grubs, I think, Owner. Or maybe he can. He just said, I'm starting these grubs and you're fucking Giấy mà backing nào? off, bitch. Biến lại về. Got on flash because he can't W out. Không có grab rồi. Guma's not basing. Jesus, they're just sending it. 4 grubs is already big. They're gonna get 6, and they should be in time for Drake as well. Arrow misses. Trúng Carrier. And Guma catches top, so 6 grubs for T1. Solo kill onto Ziggs. Guma does need a base soon though. Nói game. Cái nào. Honor. Shun's on Grump. Shun's on Grump, sorry. Còn Carrier. No, Carrier không He's ulti. secure. Wow, okay. T1 have Okay. good resources. Hay. They've given up a bit of gold, Vẫn cân bằng, but vẫn they đang have cân a bằng, lot of resources and objectives. Thực sự game vẫn đang cân bằng, Shun hovering around the bot side of the map. There's a potential play onto Zeus on the rumble, but there's no way for him to really 1 play minute on through. Drake. The rest of T1 is going to look to reset. Chúng ta phải làm gì với cái thằng Knight thôi, chúng ta phải làm gì với con Soul. Level 8 is about to hit level 9, Zeus is level Có 9, Smolder he's ở quite đây. close to level 10. So Zeus has been dove 3 times, but because he got so many minions and XP on the dive, he's pretty far ahead of the Gnar. 12.5 minutes into game. Nào. This Gnar doesn't win. Có Sun, à nhầm có Sun. Kéo, rút rồi. STP. As close to neutral as you can get. Về đây mà nào. Series T1 though do have the neutrals themselves, those 6 grubs and the Faker Drake no next TP. straight up in 40 seconds time. Beat him away. Khá là khó. Drake in 30 seconds. It's a bit of a weird one. I think Zeus might have to base, run out top, take over top from Faker. Faker bases, runs out bot, takes over bot from Zeus. They swap the solo lanes and then they can fight their Drake. Or they keep the same situation and they drop the Drake. Có Honor. Một pha đáy, có thể là một pha đáy. Oh, Hay. Is he dead? Hay. Khổng lồ quá. Oh, Honor's dead. Honor Flash chết rồi. good, Honor Lock-in chưa chết. saves him. Đổi They flash. don't have rumble ult, otherwise he would die. Carry is in a very dangerous vẫn còn position. flash. Ziggs ult misses. Arrow misses too. Rồi, Zeus xong. has Zeus flash. He nằm can rồi. play this a bit. Owner has the W. Không I'm not sao, sure không where sao. Owner's going though. The hostile takeover with the bailout. Honor. Looks like he's trying to commit onto Elk. Honor He vẫn does sống. get the Elk down. Maybe he gets the reset. Owner's Honor vẫn alive. Owner's alive. Where's the handshake? Guma. Can't finish Shun. But Owner survived and they got the kill onto Elk. Oh, Carrier sends it. Carrier sends it. On should have the E. They should be out here, but T1, 2 kills. They get bot tier 1 as well. Can you hear the crowd? Oh my god, it's so loud in here. 2 kills. First blood tower. 6 grubs, 2 drakes. Zeus could TP here if he wants to hold it. There it is. Wow. So they dive onto Bin. He just gets the Mega Gnar ult off with the W. Knocks Owner in. Owner flashes out. Owner looks a little bit lost. It looks like he's saying, kill Elk now. He has no flash. Bail out me and kill this motherfucker. And it worked with Rumble Flash, right? Carrier ơi. It worked. And he actually lived, so it looked like he was dead, but he actually survived.
Nào Faker, nào. Herald Có phải start một is pha giao risky tranh for không? BLG. They have no business starting this up. Maybe they can rush Carrier it, không but có ulti. I don't know if they're allowed out here if they go for this Oda. Còn Get pin, the còn Herald pin. Hero with the eye. No business there. No business at all. Không. That was a không nice sao, try không from BLG to sao. sneak it, but yeah, T1 not falling asleep there, just instantly straight to the objective. They can just pop that Herald mid now if they want. They can look to drop that mid if they want. The Ziggs wave Looks like they're going to save it a little bit. But think about it, BLG's game, the way they want it to play, they want to farm, clear waves. They want to keep an even game state for as long as possible. But T1 have bot tier 1. T1 can herald top into tier 2 if they try the cross map. T1 can herald mid into top to get 3 out. Faker. Ủa, ok. Glasgow will get on to safety. Faker just dashes back. Quả đấy nếu mà first play Carrier đẩy tiếp bắt thằng On thì có thể là giết được đấy. Bởi vì Gumayusi ngay gần. Không có ai ở đang gần mẹ phía trên top cả. Man, Carrier I feel like drives the game when he's on Renata. He just leads the charge. Even without Kalista, he's just running at them. Now they're gonna hit the tower. 6 grubs. Throw out the ult, hit the tower, force them back. Oh, Bean! Big ult from Bean! Carrier no flash, he has heal though. Oda's gonna go down the shield. Not enough. Kill across. Zeus doesn't have TP. T1 have overstayed. T1 have overstayed. Kills onto the Smolder is dangerous. Overstay that. Flash Q from Elk. He's gonna go down to Smolder. T1 didn't think about the TP situation. Zeus can't get there. He can't. They can't afford to make these mistakes against Smolder. They can't afford to do it. All of this wave clear, it's so hard for them to crack. They're going to try and crack a mid-tier one now because both Ziggs and Smolder are top with no TP. But there's the Ziggs ult to clear the wave. The wave clear, can they get it? Oh, it's a bit risky to stay for it. They still can't get it. But Ben with some crucial playmaking. That tower should be dead though. Quả đấy đen. Quả đấy Bin đúng mất máu rồi. Xong Goma bị overstay quá, vào quá sâu. 3 thằng bắt chết hết luôn. Bây giờ không có backup của ai cả. Just die to the burn. Maybe. Nope. Smolder's at 142 stacks from that fight. So Ashult comes out, Sejuani comes out, they both hit on, Bin jumps in and bars them back. Quả đấy stun này không đến kịp cái tường. Shun hostile taker was not bad, but Oda doesn't have flash, so he's charmed. Quả đấy mà stun là Bin chết rồi, quả đấy là stun chúng là Bin chết rồi. Gần một tí, cách đúng một tí. Phát còn nice. They use TP maybe, or play more through mid with Herald. Nice try. We have seen Smolder scale into terrifying areas. Well, that's a kick in the face for T1. In the last few patches, actually. So they got to focus up big time now if they want to win this because they are against Carrier bị tâm lý rồi. fucking heavy scaling comp. It's a tense situation. Carrier gây tâm lý đó. The gold doesn't really matter. You can look at the gold and say, wow, T1's up 3 in the gold. Carrier đã có dây trên chục tội. Nào, hãy chục tội đi Carrier ơi. You really want to be up at like 1 to 2k gold right now. They have 2 Drakes though. The bad news is the Drake soul is pretty fucking bad for T1. Chemtech soul is cheeks. The heal shield power, sure, they have Renata and Silas. Anything else they would have ran over BLG, but let's see it. 50 seconds on Drake. T1 have Herald for the Drake, so Herald minute to Drake seems good. I think what I would prefer maybe from T1 is some kind of Herald on a tier 2. In top lane. Khoảng cách tiền vẫn đang cân bằng. Và table đang hơn tiền. Không sao. If they herald top for Zeus, tổ chức đánh nhau, tổ chức giao tranh của BLG nó khá là tốt. Pha vừa rồi Honor hơi đen. Quả đấy còn cách đúng một ly thôi là stun được thằng Bin. Đấy, quả stun đấy là sẽ giết được thằng Bin đấy. Xong thằng Bin này. BLG just give it. I don't think BLG care about chúng ta được có rồng hóa kỹ à? Con này gọi là hóa kỹ đúng không? Maybe they'll fight the soul point when they have more items, but even if they lose it, it's not the end of the world. Any other Dragon Soul, I think BLG would be in a bit of trouble. But Chemtech is
take away a little bit of the jungle as well while they're at it, but T1... It's decent with Renata Silas, but if this was Hextech Mountain Infernal, I think they would be shitting the bed a bit. Medic, you called it earlier. The losing team in every game, 3 kills was the maximum. Team 1 đang có 3 rồng. Bên kia có 1 rồng với con Smolder. Baron đã ra. Đây có thể là một pha Force Baron không? Baron đã thả mẹ ra. Không trúng ai cả. Faker. Hay. Can they get Ziggs? Can they get Ziggs? Triple knock from Owner! And the redemption coming in! Knight's gonna go down with no flash as well! And it's on the Baron spawn! It's on the Baron spawn! They've got to force Baron or try and take towers now! Vừa hero và một trụ. Faker just sends it! He has Sonya's as well! Là Faker mà. Do-day move to Baron! Oh, the Baron's risky, I think. Lấy ulti của Rakan. Chọn 2 thằng. The Baron is risky. He flashed in! He flashed in! He's a maniac! The Baron is risky. They have double TP on Ziggs and Smolder. This could be a throw. Oh my god, this could be a throw. It's not going down fast. Faker's low. It could be a monster throw here from T1, but they can't drop the tempo. Ziggs is going to TP in, Smolder's going to TP in. Even if they get the Baron, can they get out? Can they get out? This is what I'm worried about for T1. Can they get out? They gotta try and run. If they can get out, they might just win the game. But if they all die here, it's a horror. Yeah, BLG can't stop them, can they? Are they out? Oh, he's exalted. Why is Zeus going in? He's sacrificing himself. He literally just did Goku from the Cell Saga with the teleportation. My god. Zeus. Sacrificed himself to get the ball out. That's huge. Now, T1 need to fucking smash the towers quick. Bot tier 2 and top tier 2 need to go down. Faker Flame lấy ulti Rakan nhảy vào flash. He knows that Elk has no flash, so he takes Rakan ult and also interrupts the W. So On can't peel. Đấy. Xong bắt đầu flop là Rumble và điểm Renata. Absolute cinema. Absolute cinema. T1 finds some much needed kills. Now they need these side lane tier 2s now. Of BLG. Zeus literally says, guys, it's been a pleasure. I just sends it. Ngày giết được Sun đấy. Còn đấy cần giết được Sun. Không đủ chiêu. My man. Còn nó mất hết ulti Where rồi. they saved him last year on Aatrox, he saves them on Rumble. He repays his debt. We've seen so much bin Rumble. Red đâu, Red lên còn đằng sau rồi. And he did have to sacrifice his life up towards the top side of the map. T1 though immediately back out on the map, and look, they're doing what they did in game 2. Now these side lane towers, you can see the pressure on sides. T1 really need to keep the ball rolling. A 2k goal lead is not enough. They need more. They need a lot more. Arrow onto L. Into Ziggs ult, into Mikhail's. Flash down though. But the wave clear from BLG, the wave clear, they want to slow it down. Top tier 2 down, they need bot tier 2, but they're going to engage. Faker has TP. Keria might go down, the bailout, the redemption, On's going down. Kuma's got up time. He's heading on to Bean. Bean's going to have to flash out, the Sejuani on land. Faker goes in 1v4, he has the Zonyas as well. They got to keep the pace here, T1. He can't get the Zonyas off. Kuma's gliding, the power ruler. Paul forces Knight out. Keria somehow survives in the back. Keria, you rat! He dodges that Q. And we might have a game 5. They get the pot tier 2. BLG tried to hold. Fighting, clearing waves. What the? It's not enough. 1 minute on their soul, which means Elder Dragon will spawn soon as well. Faker didn't get the Zonyas off. Sao nhau được? Một rồng nữa là sẽ có. Game này coi là một game không rồng cho bên BLG. Faker is driving this game home. Faker. When they needed him most, he is really driving this game. Quá tuyệt vời. He's just going for it. He's fucking sending it. Đánh toàn bộ cho Guma bắn. If he got the Zonyas here off, it would have been cinema. But it's Guma that'll back him up. He'll get it done for him if he has to. Em cũng gần thở máy luôn. Knight no flash, Elf no flash. They needed that T1. Critical summoner spell, but T1 are doing a good job, I think, pushing the pace of this game. They needed that. As you mentioned, one of the reasons I was confident. I can't imagine how much stress Faker's under, bro. He's fucking
Ziggs and Smolder is such a good combo, and Ziggs wave their front line basically with Owner. Sylas is their front line. Itself in that champion. And now the Soul's going to go over. BLG don't really care about Chemtech Soul, so they're going to get away with getting the Soul. Chemtech. Và đây là một game không rồng cho BLG. Now the game will slow down. The game will slow down for 2 minutes here. This is where BLG would love the time. 2 minutes time till Baron. They can farm. They can get 3 items on Ziggs Smolder. They can get Seraph. They can get Rapid Fire. They can get level 16. They can get their flashes back Với cẩn thận nhá. F vẫn còn thực chuyển nhưng mà F thực chuyển nhớ là như vậy. T1 cannot progress the game anymore now. Bin và Zeus thực chuyển. That's all they can really do. Giờ thì còn Baron nữa. 2 minutes of downtime. BLG just trying to recover, trying to lick their wounds a bit. Get summoners up, get as much as they can. Bây giờ phải cố lấy hết tầm nhìn trên Baron này thôi, chứ pha force Baron này. If they don't win the next fight, I think they might be out of time. They're playing against the clock. At match point. Fucking ballsy, isn't it? But BLG can still hold on to the fact they have this wave. BLG took the easy route. Wave clear and scaling. Match points should be ours. T1 took the hard route. All agency in their favor, and they have to snowball the game. Zeus có TP. Again, BLG chunked them, forced them back, clear waves. That's all they want to do. Like 4-ish minutes of this game will be so critical because Smolder working towards the rapid fire. That's when you really start to get scared when you have the poke. How does T1 break it? The Baron from T1 isn't that good. T1, they've got Lợi thế là 3k tiền. Là 4k tiền chứ. Nhưng mà tôi vẫn không nói lên được nhiều điều gì. Shun's looking to commit onto Faker here if he ease forwards. Ui rồi, nay bắt đầu có ngưỡng máu tử rồi nhá. Nay đến sách rồi mà có ngưỡng máu tử rồi. Faker. Tìm bên kia. Oh my god, the reaction time. Faker is locked the fuck in. Oh, he got cancelled on! Handshake misses, arrow misses! Dashes out, but Shun has no flash here. The Mikhail's on the hostile takeover is good. That's 3 ultimates, 2 ultimates from T1. But they didn't get Mikhail's. Zeus got TP. Here flash, handshake out with no flash! He just engaged on Renata! Where's the damage though? Elk's out! Redemption on the top side of the fight, a bit split from T1. Rumble could kill Ziggs! He missed! But Sejuani's down. Baron spawning. Không có flash. They have TP on Ziggs. And I don't know if T1 can do this, They're gonna have to, but they have those smites, right? And it's 4v5. 500 kills in Worlds, but Ziggs ult could stall this. TP comes in. They're looking for the Baron. Where's the Ziggs ult? It's coming in. They're gonna keep going. They're gonna keep going. No steal available. Zeus has flash on the side. He has Zhonya's too. Baron's good. I think they have to back off here, T1. They have to back off, right? They can't. Faker's going in with the Naro. He can't do it. He's gonna die here, I think, unless he flashes back. He's out. Jesus, man, he's playing on the edge of death the whole game. What? Thực sự đang gánh cả cái game 3 minutes on Elder. Trời đất ơi. The agency and the balls T1 need to play this comp against Smolder is astronomically big on a match point. My goodness, Faker has turned it up to 11 in this game. Faker really swiped it up, bro. Like he fucking turned it up in this game, big time. And he does not want to give up the title that easily. It's like they were going to game 5-2 still. Oh, they're looking for Shun! They're relentless. They just want to keep going. They have to just keep smashing them. 2 minutes on Elder. They have 2 minutes of Baron, and there's 2 minutes on Elder, so they will control the map flashes on both Knight and Elk. On the Elder spawn. So as long as they don't let anyone get caught and give up some critical summoner spells here early on. Top kìa. It might go to game 5. T1 on out of the woods just yet. This Smolder is getting pretty strong. It's the Elder fight it's going to come down to. T1 have put a dent into BLG, a pretty big one, but I don't know if it's big enough dent, Bin không có flash. Sylas no flash. Bin có dịch chuyển. Fine in levels. The Ashe is the one ahead with the Rumble, but the Smolder is strong. But Bin doing a good job of pushing that top wave in deep. Now he can regroup. Cả hai top lên bên kia. I don't know if they can crack a tier 3. Their wave clear is really, really powerful. Ui giời.
Tôi sợ Smolder lắm, thực sự tôi rất sợ Smolder ấy. Tỷ lệ ban gần như 100%, có lý do. Even if T1 get Elder, they can still Smolder ult and Ziggs ult the waves because there's no Baron buff. BLG are just stopping the game. T1 have been unable to break the base, break that inhibitor line with this Red Bull Baron. Very refreshing wards, get some minute pings. left on it, but it looks like T1 are going to no big spikes for T1 really. I don't think Guma has IE anytime soon. And then Does he? try and pull BLG into a fight at Elder because they've got to. You can't just give no the IE. Elder away to T1. He's not going to have Infinity Edge for Elder. Make your final stand. Đồ sắp ra nhá. If you are BLG and if you win that fight, you might just win worlds. You might just win 30 giây cho con Baron này. Ở đâu? Để Baron được. Is 5k gold lead and a Chemtech Soul enough against a 3-item Smolder? Is strong enough. Is it enough? Dù thắng giao tranh hơi rất nhiều nhưng mà cái chơi game này với đầu su mà là gặp siêu anh cũng ăn. Ui hay. On's caught again. Bắt ui. He's dead. Rồi xong chết on. That pick is all they needed. On stepped up a bit too far. 20 seconds on Elder. 30 giây. 30 giây chơi con heo được. Numbers advantage is so important. They really needed that faker. Where is he TPing? He's pinging the Gnar. They're gonna go B. Bắt Gnar. Mắt They can take Gnar ult. Faker just has to be patient here. Bin's playing the vision pockets. Đi kẹp thịt rồi. Owner finds Knight. Knight flashes back. Faker's found Bean. He's gonna do so much damage. Look at the damage from Faker. Solo kills him. On the other side of the fight, Shun's backed off. Guma needs to be. He ran past everything. Guma! Oh my god, he just ran at the Smolder and killed him. Elk has the ult to clear the way. If they chase the Ziggs, maybe they can end. Chia nhỏ ra tranh ra là I'm thằng not em sure, không but thể làm Guma's được cái gì down. luôn. Chết. It's a 4v1 on the map. Chia nhỏ ra It's tranh only ra và Rakan thằng left. Zip không thể làm gì cả. Zeus has Elixir of Sorcery. They're gonna take us to 5. There's only On left to defend. They're gonna take us to 5. On can't clear this. 20 seconds on Sejuani. The defense is not Faker did it. Keria did it. They found the 5th game. They found the 5th game. 5 games for a world title. Faker's 5th, Knight's 1st. Vẫn là một pha đai trụ và T1 will be chết. red side. Can T1 break BLG's blue side? Wow. The fact that they played that comp against Smolder Ziggs in a match point is fucking crazy. Your team is the last global gunslingers of a bygone era. Do it. All stations, weapons. Tôi không hiểu. Trời đất ơi, đèn gì cũng xèo lên mà. 10 điểm cho chất lượng kinh khủng khiếp ở pha thi đấu vừa rồi. Anh ta cướp được cái bộ pháp thần tốc, là cái chiêu cuối mạnh nhất mà Faker có thể cướp được. Rồi sau đó tốc biến thẳng giữa đường đối phương để mê hoặc và tạo điều kiện cho một pha combo không thể nào tuyệt vời hơn. Thật combo follow up các kiểu của team lên dẫn trước sau tình huống đó để tạo ra bước ngoặt của ván thi đấu thứ tư này. Nhưng thực sự chúng ta sẽ phải dành những lời đây mới là chung kết chứ. Anh ta bị khai thác 3 lần liên tiếp và xem như vẫn cầm có máy được thở. sự bình tĩnh trong lối chơi, vẫn biết được rằng là sức mạnh của mình ở đâu, sức mạnh của đồng đội mình ở đâu, và vẫn có thể trụ qua được cái thời điểm khó khăn đó để có thể hướng tới giai đoạn sau combo với Keria, combo với Faker, tạo ra những pha tranh tuyệt vời. Tưởng rằng Zert cũng là một người xứng đáng để có thể nhận được những cái lời khen trong cái ván thi đấu vừa rồi. Khi mà Faker có được quá nhiều ánh sáng sân khấu, Zert cũng nên có được những cái ánh sáng như vậy. Và nếu như khen như vậy, tôi còn muốn khen cả Honor và cả Gumayusi cũng như là Keria, tại vì mỗi người đều đã có những cái đúng thôi, cả team chơi hay, cả team đều hay, cả team đều hay. Còn bây giờ game này well done luôn, quá là well done. Vâng, và chúng ta có một trận chung kết tuyệt đối Mẹ điện ảnh với Faker Silver bố mày Spread sẽ được đau vang tim lên ạ. gần chết Cuộc rồi. đại chiến T1 với BLG và T-Con lại truyền tay nhau bình oxy. Cuối cùng thì ai là mid vĩ đại nhất lịch sử? Chúng ta nhìn vào Faker và khẳng định đó là Y. Nhưng khẳng định lại đi. Tất cả mọi người đều được đánh căng thật, BLG hay thật. Một cặp gì chung quá kết hay luôn. với 5 ván thi đấu, với những khoảnh khắc đến từ cả hai bên. Nhưng phải nói rằng Faker vẫn đứng rất vững ở đó để nói rằng vị trí độc tôn của tôi có vẻ như còn rất lâu để có thể chạm được. Nhưng đây là khoảnh khắc của Silver Spread. Tôi thật sự phát điên với những pha xử lý của Faker trong game thi đấu vừa rồi, khi mà
đội hình có Na, có Zig, quả này nhất, cái quả này mà Honor stun một tí thế thôi, trúng tường là Bin đã nằm rồi. Bin mà nằm là mẹ sẽ tạo ra là cả team chỉ cần dồn vào là bắt từng thằng một thôi. Bây giờ tất cả đều là quả đấy stun lại, Guma lại phải over. Thì anh phải vào sâu để cố đánh thằng Bin. Nhưng Guma chết, quả đấy mà giết được Bin, lùi lại tí, xong thì cả team ảo vào và giết được, có thể giết được, tôi không rõ lắm nhưng mà quả đấy có thể nách để vẫn giết được, nhưng mà nói chung là có thể đấy. Quá tuyệt vời, đẹp như là một bông hoa dã quỳ vậy. Tôi nghĩ rằng đây là pha sau thôi, tại vì trước đó còn là một cái pha mà chính bản thân của anh ta tự tay solo kill thành công được một con Zig, nó mở ra cái thế trận khác hoàn toàn. Pha này cảm tử, cảm tử của cái dã quỳ đó cũng là anh câu dã quỳ là của anh Minh Trí. Hoa dã quỳ tôi xin phép, tôi không biết là sinh học nhiều lắm, hoa dã quỳ nó như thế nào anh ơi, diễn tả cho lại. Tôi đính chính lại một câu chuyện đó là hồi nãy đạo diễn đây cái pha này thực sự đẹp. Kera tưởng như nằm rồi cơ. Vâng, hoa dã quỳ của anh Minh Trí mà bên đạo diễn cũng muốn hỏi anh Minh Trí là. Quả đấy là Bin phạm đã có thể nhảy vào đấy, nhưng mà Bin chưa có nộ, Bin chưa đủ nộ. Mẹ hú bắn cho mẹ mình nát người ra. Đối với Faker Bin phải lùi lại chứ nếu mà có nộ là sẽ mẹ follow up. Follow up fast stun của Sejuani. Đây. Miêu tả về cái một cái sườn dốc rất là lạ. Pha này là chia người ra bắt này. Hay này. Tôi không biết được là bắt cái trận Bêu năm như thế này. Ở năm ngoái là rất là không để thằng ép để có thể thằng ép bên phía của T1 từng thằng chết một bắt này. Năm ngoái là 3-0 nha. Năm ngoái là 3-0. Nhưng mà năm nay hai đều mẹ ba thằng đều đánh nổi hai thằng này luôn. Thì Faker đang là người làm hết tất cả mọi thứ từ đầu tới cuối. Thật ra nói anh ta làm hết thì nó sẽ không có công bằng cho 4 người còn lại, nhưng phải nói rằng chính anh ta là người mở ra những cái tiền đề cho T1 khi mà T1 ở những cái thế khó khăn. Pha này mẹ ở những thời điểm khó khăn, trận này Faker làm quá nhiều rồi, làm rất nhiều. Faker lên mở giao tranh vào này. Anh ta một mình khi con Zig, anh ta tự tay mở ra được cái pha tấn công 4 người ở khu vực đường giữa, né găng, anh ta né găng thành công và anh ta có những góc dịch chuyển để bọc sau lưng một con Na để mở thế tấn công dành cho phía T1. Quá hay, quá hay. Nói rằng chúng ta cứ mãi xong mẹ pha cancel nhảy của con Gna nữa. Cái quả vừa nãy không được các bạn ạ. Trong cái ván đấu kiểu như thế này thì nếu mà không nói về Faker, hay rồi. Nói về ai đây? Thế này mới là thế giới chứ. Thế này mới là World chứ. Đã hơi rướn băng trụ vào một con Na đang còn full nộ ở khoảng thời gian ban đầu, nhưng mà không sao, cuối cùng thì chúng ta cũng đã thắng rồi. Cũng có một số những khoảnh khắc từ chiếu lên màn hình khi mà Keria có một chút là hơi đau đầu ở một số những cái pha di chuyển lỗ như vậy, nhưng mà ở trong những tình huống ngặt nghèo nhất thì chúng ta vẫn có đường giữa Faker. Đúng là T1 đánh sao cũng được, miễn fan của họ thở oxy là được. tôi với Mai nãy giờ 3-0 đúng không? Nói thật là chảy cả nước mắt luôn rồi. Năm ngoái á? Nghĩa rằng đây là cái minh năm ngoái là fan cuồng nhiệt, đó là điều dễ hiểu mà thôi, nhưng mà năm ngoái là đánh với Weibo. Năm ngoái chung kết là T1 với cả JDG. Weibo ở đằng nào? Có vẻ như fan T1 sẽ có những cái áp lực, nhưng thật ra sau cái ván đấu vừa rồi thì nghĩa rằng với các năm ngoái là chung kết trong bán kết rồi. Thắng đi vậy, quả thắng JDG là mẹ là chung kết rồi. Rất là nhiều sau cái ván đấu mà nó cũng là cái chuyện bạn bị dẫn trước. Một cái đội hình đối phương có khả năng kéo đến giai đoạn về sau cái ván đấu, nhưng bằng những cái pha thật sự thần thánh từ Faker đã giải quyết được rất nhiều vấn đề. Vậy thì để xem ván 5 Faker sẽ là thể hiện tối ưu hóa cái sự thần thánh của mình hay là cái tôi lo ngại nhất cho Tueej ở trong cái ván đấu thứ 5 là họ không được quyền chọn bên ở ván cuối. Đó là cái khó cho một họ. Trận thôi, một trận. Nên nhớ cái việc có được cái tỷ lệ chọn bên và thành công ở trong ngày hôm nay thì đang là 75% với 3 ván là bên chọn bên là bên có được chiến thắng. Chỉ có ván đầu tiên là T1 là đội ở bên phía đội 1 nhưng mà họ lại nhận thất bại thôi. Thì đây là cái khó cho họ trong ván thứ hai. Ván đấu cuối cùng này. Bây giờ thì rõ ràng là trong túi của hai đội đều không có nhau, họ có những cái bài vở mà thôi, vẫn là một cuộc chiến rất căng não. Rõ ràng. Finally, it wasn't as much of a blowout. There was a top lane moment, but crucially, and I know we keep talking about it, but we have to talk about it. It's Faker. That's the difference maker again. Yeah, and I know that people are glazing him again. Well, why would you not? I think these replays that we're going to see, right, in just a second, it's going to be a good play to a great play to a gold play. Absolutely, and it was so funny when we were watching this. Not solo carries, but like Faker did so much work this game.
game. If they're going to win this game. You have to realize đấy chứ không có flash. Enemy team has 2 scaling wave clear champs, so they'll play safe. And T1 don't have that much engage. He played Sylas like he was playing an engaged champ like Vi. He was just running at everyone. Which mid laner is making the impact, and in the wins, both with just pure confidence behind him, and like the faith that his team will follow up. Má một con pro rồi vai. Dùng ngàn tuổi rồi anh em. Yeah, this play comes on the bot side of the map. As we see this setup from Owner going with the Poppy again, something that he is also super comfortable with. And this is coming off of Zeus actually getting dove over and over again on this bot side of the map, right? And so you see BLG are going to want to try to end up with a collapse, but then here they come, and vẫn sống pha này tôi thấy cứ đéo ý. This is also Zeus's redemption arc, I think. I said before, I think he's gotten the better Vin over the series, and I thought he recovered so well in a lot of these fights. And this is also after the topside play that ended up backfiring immensely for T1. And more importantly, it also highlights, I think, why Keria, even though you look at this isn't the dive curve. You're playing into a lot of range, a lot of power, but they're still able to make it work. And I think part of that was also because BLG, why are we fighting this? You have Smolder and Ziggs, you can but it also makes these skirmishes so insanely oppressive. I get blamed for the glazing so much because he wasn't even in that. Oh my god. I hope they play Silver Scrapes in the draft. Though, and this is always the case when you talk about T1 in these situations, right? I really hope they play that song in the draft. Respect that we know what this team looked like. Just so you know, Faker was him, Faker is him, and Faker will always be him. Bro, that guy is fucking unreal. How is that guy 12 years into his career clutching World's Finals match points? Like, 12 năm sự nghiệp. Seriously? Not Huma, he's home. Seriously? So, you know, như đi mẹ như nhìn bên Valorant ấy. We have the Faker Sylas play, right? Genji đấy mẹ mấy năm thôi cũng mẹ mày cả đống thần đồng nổi đây rồi. Từ Demon One xong rồi mẹ mấy bên Aspas xong rồi. You think it's over, or 11 the years. arrow misses, right? But here comes Faker from the side. They even see him coming, steals the Flying, flash ulti ra can, hết solo combo, honor hook, rồi Keria, rồi Rumble đi mẹ. Good, cái gì kìa. And it's those plays that are so iconic, and Faker has so many of them leading to world titles. I mean, shades of the Azir catch on ruler, right? Thua in tôi vẫn thấy hay, thua vẫn đẳng. Versus an LPL team in a situation where you're up against match point, Maurits. Class is forever. And then it's also the follow-up, right? Like Owner flashing on immediately, Keria being at the ready, and they're gonna need that as well because in this game number 5, do not forget because we're gonna go max volume, max pace, max finisher here for the last game. To go back to blue. And this roster T1 7-7 in game 5, so they are beatable. We'll see if 7-7 in game 5. I think a lot of those 7 wins are domestically. Đến đây không thể thua được. Phải thắng. Phải thắng. Aurora ban. Yone ban. Nếu thắng thì phải ta tụt quần. They are the ones that were supposed to exact their revenge on T1, and they Alista ban, right? And they didn't finish it. Is it going to come back to bite? They play Ash. Đoán com này. BLG ban Varus. Đoán com mà. Tôi nghĩ sẽ có Blitzcrank hoặc là Pique. Đêm cuối đi lại mẹ flick Pique. Nào Guma. There's Guma Sushi. Guma Sushi. T1's been here many times before. Rất nhiều lần rồi. That motherfucker Faker is about to drop a 5th title. Walk past your own name there if you're T1 from last year, Azale must give him some confidence. I mean, it's engraved on the trophy. They can see it. You just have to reach out and grab it. And we'll see if T1 can pull it off on the red side. Now, the biggest strength for T1 on the red side is Keria. Keria needs resources. He needs a lot of them. But he can't cook if you don't even up the AD pool. If they get Kalista with Ashban and Varusban, it's already a horror.
If they get Ashe with Varus ban and Jhin ban or something, it's a horror. He needs resources, man. He needs a strong AD next to him. He needs a Varus, he needs an Ashe, he needs a Kalista, he needs a Xayah with a Rakan. He needs a Jhin Bard. Nah, it's so hard to cook with the support pool, with AD pool. It is building up to a crescendo. I hope so as well. We heard some of the music pieces, but one was too loud for the one orchestra and the other was too loud for the other. I want to see them synergize and fight it out till the very end. We're getting into draft, I think it sounds like. One game that stands between us and what is Faker doing, bro? Just clutched a game 4. He's just fucking his finger stuck in his mouth. Or Knight with his first. Wait, did Owner just take off his jacket? That's a good question, No, he didn't. I don't think he's got it on. Here at the caster desk have an answer that will please you too much. However, I can promise you, Faker meditate. There he is in the middle of this arena, full of people in the middle of London, are ready to provide that answer. Faker rebooting, locking in, preparing himself. There's no way T1 are about to do it, right? There is no stage. It has only happened 4 times in finals across the history of Worlds, and Faker has been in 3 of those. He has lost 1 to DRX. He has won 1 all the way back in 1-1 against Samsung Galaxy, in 2016. And now we'll see if he can win. Bin might get Jax in game 5 here. There's the Varus ban. I guess Yone, Aurora, Kalista makes sense. But they get Ashe, you get Jax. Chưa có Aurora bây giờ. Nó khỏe nước đấy. If I was Bin, I would first pick Jax this game. Threw in the Nico as well, as both Knight and Faker. So Kalista's up. Very good on that champion. What happens if they ban Skarner? What do you ban, Jax or Kalista? Still ban the Nico. You get either one. Kalista. I think they'll take it away. I think or what happens if you leave both open? And I don't think they're going to allow it to go through. Jax Vi, Kalista Vi. Đừng troll nhá, đừng ban troll nhá. What do you ban here? Do you give them Jax? Do you give Bin Jax game 5? Can you beat it with Gragas? Kalista. Oh my god, they gave him Jax. I think Bin's eyebrows just raised up as well. All right, T1 know that they're giving over this Jax and they're sacrificing it to get a good bot matchup because they do get Xayah Rakan if they want. They also get Vi. Zeus needs Gragas here. He needs Gragas. I mean, it was lose-lose-lose for T1 to give Aurora, Yone, Kalista or Jax. They're going to have to play into the Jax. They did it before in Swiss stage. They're going to have to go up against Bin's Jax here in game 5. And I think Knight will take Sylas. Knight will take Sylas. And BLG will get Sejuani Sylas if it's open. And I'm scared for T1. Mất rồi này. Galio. Galio. Twice against T1, once against Genji. Galio? Now we'll see if Zeus can stand in his way once again. Is it a Faker Galio game 5? Faker Galio à? Thì vậy tôi vẫn nhớ cái năm 2022 sao? But they're asking for a Sylas, aren't they? What about Kassadin? Tôi nhớ về quả 2022 Faker liên tục beat Naughty tôi đéo hiểu sao. Sau thì vậy năm đấy thua liên tiếp mà. They're gonna take Kai'Sa Rell. I'm surprised they're going to go Kai'Sa Rell if they do that. They don't take the Sylas. I think that's a good thing for T1 that Knight doesn't get Sylas here. Sylas này. Sylas rồi. Sylas mở và lấy luôn chứ. They do get it. They're just going to take Kai'Sa Sylas. They're going to drop jungle. Ari? Ari á. Ari à? Oh, Knight's Ari game 5. There's Guma Xayah into Kai'Sa. Yeah, it makes sense. Xayah. I think they 100% take Xayah here. I would be very surprised if they do anything else. Xayah Rakan. Now BLG probably ban Vi, and T1 and BLG, is it Rakan Vi ban for BLG? And T1 ban like famous for his Rell. This World Championship hasn't had the best win rate for him, but you cannot afford to underestimate. I guess they could flex Gragas jungle and Galio top, but and then pick Không, Sylas hợp lý. themselves, but they're full AP. Gragas dừng flex với cả Galio top thì hơi đần. Gragas has to go top. I guess BLG has to ban Vi Rakan, and T1 should ban Rell. BLG be here for Maybe T1 though, as Leona. whittle down. Wukong. Possible jungle, yeah, possible jungle takeaways here for sure. Interesting.
I mean, if BLG continue down there, I wonder if Owner would play Poppy on 4. Something like the Rakan as well. Obviously, I feel like they lack damage as Rakan, tất nhiên rồi. I think that they need, like, on 4, they need Lee Sin. Của Man United có thể là Pike. Pike. I think it's a Lee Sin on 4. Lee Sin à? They're gonna ban Vi. Vi đúng không? I think Owner should go Lee Sin. Ban Kindred à? That's Gragas Galio. Renata. They ban Renata, Vi's open. They might be playing Poppy jungle into it then. Sejuani's open, but they need Vi or Lee Sin here on 4 T1. I think picking support is like, I mean, you could pick Rel or some shit, but what value can Keria get in last pick? Xin Zhao's a pretty good champ for both sides, more so BLG. He's gonna take Poppy and flex it. Okay. In terms of damage, Is T1 low on damage? Có khi đấy, có khi low on damage ấy. Damage bên kia có Bin và Sun và Knight. I think BLG should look at Sejuani. Cả ba thằng đấy mà mở giao tranh là đi vẻ điên cuồng đấy. Zhao maybe they should look at Vi. Trong giao tranh là đi vẻ ba thằng kia là điên cuồng luôn. Sejuani. AP into Galio. They could look at a Nocturne on 5 here, T1. Ooh, Jarvan is a good pick here. Jarvan. Looking towards the Jarvan. Jarvan is a pretty good pick here. Jarvan plus Jarvan Rel crying. or Jarvan plus. Khó nhờ. Nào Keria. Leona Alistar makes sense. What can T1 do here? Let me think. Pike nào. Rel đúng rồi. They could put Poppy jungle into Jarvan. It's good. They could put Poppy support and pick Lee Sin. It's good. Giật hết cả mình. They have Pike on 5. They have Lee Sin on 5. What else do they have on 5? Into support role. Nào Keria. They have Alistar on 5. Đừng trôn. Oh, do they have a good finisher here on 5 T1? Lại giờ in support à? I think Owner's Lee Sin is what I would gamble on if I was them, but their comp is really weird already. Viego maybe could help. Xin Zhao. I don't like it into Jax. Huh? Poppy supports for Keria game 5. I'm not a fan. Alright chat, I'm going to run ads real quick for the final time in League of Legends this year. If you want to subscribe with tier 1 on Twitch Prime, I really appreciate it. It'll make it so you avoid these ads. You don't have to sub if you don't want to. You back for the game starts. Con này nó bị làm sao? I'll see you in a sec. Giao tranh là I have để 2 Rel main và questions in this draft. Jarvan. Does T1 have enough damage? Đúng. Does BLG have any damage? Có sợ nó lại như game 3 ấy. Nó sợ như game 3 luôn I ấy. see a world where không có nhiều damage lắm. because they have rất more nhiều front damage. and they just have way more base damage and they just get through everyone. Kaisa, Ari và Jax. Tôi nghĩ một mình Ari là cũng đủ rồi. Gragas Galio. Gragas Galio solo lanes. T1 have a big problem this game, and it's Jax. Their champions are good at dealing with Jax if he's even or behind, but they are horrendous at dealing with Jax if Jax is ahead. Jax with MR, Merc Treads, Wits End, Triforce. He 1v2s Gragas Galio. He does. Okay, let's see it. The final game. Legendary, I would say, Gragas at this point. He is 23-4 on the Gragas. Zeus's Gragas is very good. Impressive stats, to say the least. I don't think we'll get a lane swap. I think we'll get even lanes, standard lanes. I think everyone will match this game. I'll be surprised if there is a lane swap. These titans on the rift challenge each other one more time. We see the Nào, qua. Here we go. So great on these two teams' shoulders. Here we go. Time. And there's so much on the line for both standard sides. lanes. BLG getting some revenge for last year's World Championship. As T1 made Wow, their way Bin's through every Jax is a single fucking LPL titanic pick to have to take down in Game 5. To raise their 5th Knight's trophy. Ari is a titanic pick to play against in Game 5. Ari and Jax are Bin and Knight's most played champs of all time. Will decide it all. Shun definitely the Jarvan, maybe off comfort, but Jarvan's job this game is just to disrupt. And I mean, what you'll see Jarvan do is like flash ult Xayah, EQ out, and they'll play the front to back. There's no dive on this Xayah unless she's trolling. But it looks like we're going to be denied.
Phải invest red. So BLG are swapping. I'm surprised. Soft lane à? I wonder if they think BLG T1's soft lane. swapping. But I think they're fine in the matching. Rồi, mất red. Looks like Tueej just immediately Oh, going right down. Rời bot. Makes me quite nervous. Có thể đánh nhau. Xin Zhao against Jax. Carrier kìa. Kìa kìa kìa. Against Ari. Đuổi pin. Was a tough draft for T1. I think they are extremely tanky this game. Has been able to get a little bit of XP out of mid as nice Extremely tanky. That wave that Faker and Zeus will push forward. It's going to be a split map. Finn goes in with the counter strike here. Turn up those casters. Make the casters loud. He didn't get any XP. Yeah, look at that. It's that melee right there that was one auto away. He does soak the a little Poppy bit now, W will be very important this game. Where is Zeus going? Is he trying to wrap around to get underneath the tower? Did he fake going bot side for the dive and then run all the way around top to try and take top wave, knowing that Rel will base and cover? Did Zeus just 5-head his way into this lane? I need to re-watch it, but I think they fake dive to make on base to cover, and that means that Zeus can catch top for free. And they should be able to defend this dive. On was able to soak his level Is that what he did? 2 before heading down. Phải một pha bắt lẻ. There's so much CC with a Rel plus Jax, I think Có thể biết nhá. Rồi biết rồi. Yeah, he will get level 3. Elk's already swapping. There's no dive here for T1. No way in hell are they diving this. Không, đéo dive được. So Zeus gets solo XP and he gets the wave. Oh, Faker got Knight's flash there. Wow. The E backwards would have hit. Vậy đấy Y thẳng lên là có vấn đề đấy. Là sẽ có vấn đề đấy. Biết thôi. Swap lại lên rồi. Nice route by Guma. Wow, T1 in the trade. Oh, Faker failed flash. Faker failed flash. He tried to flash E backwards and knock him up instantly. Take a mid flat. Faker just failed flashed. He might die here now. EQ flash the charm, he's dead. Rồi xong Faker. Ôi thôi xong rồi. He's dead. Đây rồi. Wow, first blood tonight First is blood huge. tonight. Faker blundered that really hard on the flash. He tried to flash E backwards. Biết rồi. Ôi nó hay này. Put a setup for Xin Zhao. Poppy. Harry has flash as well. He ignites him. Gets the flash. Nice flash by Elk, that's hard. Yes. On gets over the wall. Wow, Faker. Insane play to get the flash, but he blundered so hard. Bị trade quá, bị trade. Không ra, không ra. Không sao cả, không sao cả. Ready to try and trap Elk. They couldn't convert it into a kill, but they do get his summoner spell. Look at this bot wave. It is very awkward. Slowly pushing towards the bot lane of T1. They're going to require Jun to shadow in the lane to help They have a really good bot lane state. Like Guma, Carrier have an amazing state. Like bot is winning hard. Faker just needs to chill out. Top có vẻ đang ăn được à? Zedo GK got him. Dừng mọi người ơi, nào. Backup nào. Pretty fine spot. He probably has a big wave coming nào. Shun's covering the push out, and they're using this time T1 to get Xin Zhao to farm. Nào, pin đẩy. Zeus còn e không? Zeus bất e rồi. Relatively even top lane after obviously the first few levels were spent on opposite sides of the map. Faker, very tiny goal. Oh, E backwards to dodge the charm. Pretty smooth. Pretty smooth. Big jungle lead. Quá là muộn. Really cost Faker last Tôi nhớ quả. Up that first blood, no flash on Faker. Nhớ quả về Faker stream, highlight trên stream. Thoát gành bằng Galio. Hay phát. Hay phát luôn. So you have to do on the Jarvan, right? It is a very gank. So bot's in a good spot, but Gumayushi needs to get a base. Top's in a fine spot. Zeus' job is just to nullify the Jax. That's it. All Zeus needs to do is stop the Jax in lane, clear waves against him, and stop him in fights. He is there to just mark the Jax. T1 didn't get that kill in the bot lane 2v2, but they still benefited massively. You look Galio at ult, the AD carry difference, and the Galio ult doesn't have very good targets. The Galio ult can't really be used on T1's champs because they don't really have a dive champ, you know? The Xin Zhao maybe is their best one, or a Poppy flash E into the wall. But the follow-up for Galio is not the best. No, Faker's fine though, he has TP here. Worst case, Owners looking for Bean, but I mean, does Bin have E?
And has the flash here. Owner, I think he's very fine here, no? forward with that audacious charge. Hits him with the wind becomes lightning. There is the counter strike out from Bin. He's trying to get Guma to push out top. Zeus TP's behind Guma, and they contest the grubs through top. They can't go through this. Faker TP's back, and now here comes the Galio, maybe? Honor flash. Oh, I think they could have played a Galio there. Honor flash down. Oh, Carrier gets the flash down onto Ult, but he doesn't die. Oh, Faker gets it! Taunt doesn't land. They have to jump out. Knock back onto Bean! Faker gets the kill there. Hay rồi. Pretty big for T1. 3 grubs. 3 grubs. 3 grubs và 1 cua cho team 1. Wow. Và pha này phải buộc giao tranh ở rồng rồi. Phải and they giao can tranh use ở those rồng rồi. grubs to overload one lane. Bot wave should bounce into them as well. T1's in a great spot. Owner's level 6. They're gonna have to back off this tower, right? Surely he has Jarvan behind him, and I guess Guma will base after this wave. They have no mana on Zeus. Or Gumayushi. Oh, the crowd is on T1's side. The whole crowd is cheering T1. Oh my god. So here I thought Owner should stick the charm and let the Galio ult cover it, but he actually re-engages when the charm's down. Faker's punch kills the Rel. And it's Carrier Poppy this time around, of course. Amazing fight there for T1. He's the one who got They get the kill back onto Faker. They get grubs. The teams with grubs this series have won in most cases. Ui dồi, 4 người bắt. He's out! He's out of there! No flash on Jarvan! Shun went for the flash combo! Ah, he's cocky. He's so cocky, that motherfucker. 4 thằng. Now, it does mean that Faker needs his base quick. He really needs his base, but he can't get it off right now. This Jarvan is really weak. Just look at the context of the game. Bot sẽ được một giáp trụ nữa, nhưng mà có on được dưới bot, nhưng mà on đéo làm được cái luôn gì đâu. Mày chiến con ngựa. But look at Shun. Rồi, He's level 6. mana rồi. He just hit level 6. Faker. Owner is about to get level 7 on Grump. He's a level up. Tẩu rồi Faker, reset thôi. On the Jarvan. Từ từ nhá. And he has a Gragas Galio for CC and a Poppy. Sinzao loves that. Any CC and uptime for him is great. Này đã có mắt rồi. Một pha dive. Flash. Elk Flash is down at the moment. They can zone him off the tower. Shun's on the way. Faker gets the base off. Knight hovers, but as Knight hovers, he uses his time. Knight. Không có mắt để biết Knight, không có mắt để biết Knight. Thấy Knight rồi, thấy chưa? Có thấy không? They will slowly get the spot tower. And they're in a great spot. Hay! He's dead! On mistake! Carrier punishes it! A kill to Gumayushi. This is a Gumayushi with a 1.3k gold lead in 9 minutes on Xayah. Đấy, hay này. That is a dangerous Gumayushi to play against in a finals game 5. A very dangerous position to be in. Và được một con rồng. They get Drake, Essence Reaver on Xayah. Bot tower is 1 plate. Grubs are up in a minute. T1 is 2k up in 9 minutes. 1 phút grub. There's no way they're about to. Nah. I won't get ahead of myself. Khoảng cách là 2k tiền so với bên BLG bây giờ bên BLG phải làm gì thôi. Yeah. Làm gì đây? Ôi nào. Mạnh à? Just carry a top, little rat. They've swapped, haven't they? Soon. But I think Carrier is 100% confident. He's gonna hit level 6 soon. He's pretty good against Jax. Jarvan with his Carrier level 5 bắt lẻ mày. Gragas Poppy disrupts everything. Bắt lẻ bin level 8. So if they're ahead, oh, big play. He stops the Jarvan, he can't get ulted. I think they're just out maybe if Carrier can dodge the charm. Thôi rồi. Chúng cho. Oh, the flash from Bean. Gets Xayah. Hay. Pull in. Flashback. Owner's gonna die maybe. Doesn't flash away, it's not up yet, he's 5 seconds on the flash. Now, Zeus gets first blood tower. BLG get 2 kills. They invest a lot of flashes for it. They lose flash on Xayah though. Midway's pushed in. Grubs are up.
They should be out of base in time here, T1, to contest the grubs. Có thể thêm trụ mid nữa. Zeus needs to move. You'll get a plate here, maybe on the dot. No flash on Jarvan. Guma stayed. They get one grub. That Không might flash, be all không they get ulti. though. Robin không flash, không ulti và được 2 grub. 5 grubs to T1, 2 kills to BLG, double TP invested. It's worth for BLG. Tổng là 5 But grub. T1 still in a fucking amazing game Không đánh được, không đánh được. They have 2k gold lead still, and they have 5 grubs. Đổi 1 nhưng vẫn lời, đổi 1 nhưng vẫn lời. Vẫn rất lời. Đổi Kera thì không sao. Mà Kera bị thọt nhỉ. Odo's flash wasn't up Đổi yet. Guma với cả He steps up to ult them back away from Guma. Đổi 2 He didn't have E-up, I think, because he maybe used it on the Krugs. Không sao. Pha lời. Gragas gets first blood tower. Ra What's mình không flash Gragas' công gold ulti, lead on không ăn Jax, được I con wonder? grub. Được 2 What grub is xong mình lên Gragas' tiền. gold lead on Jax? Thêm một giáp trụ beat và một giáp trụ bay trụ bot. 1.1k. Wow. That Gragas is having a Nhưng mà khoảng cách fantastic tiền vẫn time. đéo lớn lắm. Cái tiền vẫn chỉ là Look at what 2k thôi. CDR he has. He has 4 items to give him cooldown reduction. Đúng bơ. Nào. He's in a great spot to stop the Jax. Zeus chưa có đồ. Chưa có ai có đồ cả. À đâu, Saya có một đồ rồi kìa. That's the question that everyone asks themselves in This is moments such like this as well. an amazing Ari story. ba mạng nữa. If you think about it, game 5. Ari đã có 3 mạng nữa. Knight's Ari is 3-0. Faker's on Galio. Guma's ahead. Nào. Ui, đi Bins Guma on kìa. Jax. Keria goes in, he has Guma flash, đéo has quan to tâm một flash cái gì away. luôn mà. Here's the TP advantage on the Galio. Faker can't find a target. TP down on the Galio. Có mắt. Still a 2k gold lead. They have to be careful of Jax. Jax, 3 items on side is a nightmare for Bin không có T1. dịch chuyển nữa. They need to maintain this game state. Keep Gragas pushing into the Jax. Tranh top rồi. Giao tranh top rồi. Trying to cover Zeus. Keeping my eyes on the minimap. On has gone to reset, so it's BLG that'll be forced to concede Giờ for the tranh to time rồi. being. As T1 have numbers on the Bin map. vẫn chưa có flash. They're doing what they did in the last game. Just group up as 4, Knight không có push một bổ top, trợ gì push cả. bot, whatever it is, Nhờ and có just ulti. hit with grubs. They could Gragas ult them away if they have to. Giao tranh rồi. Hard to hit though. BLG are playing the defense. They have Kai'Sa ult as well. It's just a rat. All random ult top. TP của Faker chỉ để dọa thôi. Đánh nhau thì nếu là đánh nhau mất lợi cho bên BLG thôi. Cosmic Drive is big Có for Faker bọc đầu Gragas. mà. Nếu có đấy mà ảo hết ở bên chỗ 40 seconds on chỗ này Drake. nữa thì Worst case, Faker bọc T1 đầu, stop TP bọc playing the đầu. Dragons. Khó. If it's Mountain Khó thì Soul, BLG. T1 are eating very good. Khoảng cách tiền vẫn chưa là lớn lắm nhá. It's Và nhìn Mountain Soul. cái mũ rõ dữ là thành Knight. Và có thể là Bin nữa. Bin một cái búa. Tôi biết cái búa không làm được gì mấy nhưng mà Galio đã có đủ đầu. À, 3 người. Bắt không? Không bắt không. Không có. They're gonna get Herald, Drake's in 9. They just want Herald, it looks like. I mean, BLG will take Drake, I guess. Deal? Sure. They don't want 2 Drakes. I mean, that tells me that T1's going to try and take all 3 outers. They already have bots. They can Herald mid and take top tier 1, or they can Herald top tier 2 while BLG's pushing bot to get Drake. Rồi mất trụ. T1's threatening a top tier 2 with Herald here. 2 trụ cho T1. Dưới bot thì trụ vẫn còn full máu. Hero một trụ đổi lấy một con rồng, không sao. Zeus Không catches gì. mid, Không Knight lửa đúng pushes không? bot. He has TP Knight, but his TP ward is over the Hay rồi, Baron, but it's quite far. Có thể trụ 2. Do they have to use the Herald? Hero They đổi know trụ 2. Jarvan's bot side now. Do they have to use the Herald or can they get it without it? Mất trụ bot nữa. Trụ bot mất. TP Ông from thôi. Knight. Ông đi. Hơi khó. They save the Herald, they force Ari TP, they trade towers, they trade Drake for Herald. So, slightly winning play for T1, it's Cloud Soul. They can Herald that top tier 2 and it's dead whenever. Or they can just save it for mid on the next Dragon Spawn. This is definitely the most even game. Who scales better? I think T1 scales better in grouped fights and BLG scales better on side lanes.
Because think of BLG's action on sides. Jax wins. They have Kai'Sa that can collapse on sides. Ahri wins as well, maybe. Whereas in group fights, I think the Xayah has Xayah has like 4 bodyguards this game. Toàn bộ khu vực rừng trên là đều đã được kiểm soát rồi. And if she can just get her uptime, BLG's front line is really... Dưới này thì có đúng cái mắt kiểm soát thôi. 3 phút nữa, 4 phút nữa là cho con Baron. Gumayusi cannot make a mistake this game. Cannot miss his spells this game. The way BLG's champs work is they have very good single target damage. Ahri, Kai'Sa, Jarv and Jax, this can kill one target and reset. Can they kill one target and reset without getting lost in the collaterals of Galio ults and Xayah pullbacks and Gragas ults? Tier 2 top dead. 700 gold. Still 2k up here, T1. Still Herald ready for mid tower. Bot đã mất tier 3 và tier 2. Trụ tier 3, tier 2. Với duy nhất là mid lane là vẫn còn nguyên thôi. T1 thì khả năng cao là sẽ tổ chức đánh nhau ở trên bot, ở trên top. Những khả năng cao đánh nhau trên top. Trụ tier 1. Trụ tier 1 bên trên top thì khá là... Ở đâu tier 3 chứ? 3 tier 1, tier 1. Ở đây tier 3. Ở biết. Trên top vẫn chưa trụ đầu. Đái quá. Tôi nhớ gì đái đâu, kệ mẹ. Gumayusi is their late game. But BLG quite happy to play this game slowly for now. They're not in any real risk. The Baron is still 2.5 minutes away. Nào game lắng lại đã. Get items on Elk and that he can have impact in these later fights. Mới đái quá. Put pretty drastically behind in the early game. So the gold nào nhá, không giao tranh nhá. Team vẫn đang rời rạc quá, team vẫn đang rời rạc. Đéo đánh nhau được. Knight không có TP và Faker có TP. Có hại TP mà. Faker hại TP mà. Bị đái quá, bị đái phát. I'm waiting for this Herald mid. I'm waiting for this Herald mid. Now, Knight has Liandry's. Elk, does he have? No, he doesn't. He has Zerker Reaves. I was going to say, if he has Rage Bait, that would be crazy. There's the Herald mid. Galio's hovering with ult. Zeus has moved down from top. Jax is going to split push. He's going to look for top tier 1. T1 are going to look for mid tier 1. Jax doesn't want to TP in. He wants to keep pushing. Herald crashes, they back away. Bin does have a tower in that top lane that he can start to pressure towards. You can see Zeus working his way up towards that, but Infinity Edge almost finished for Guma. Be able to just chunk that tower down. Break in 1 minute, it's 1-1. Of the game. Zeus there to respond. Here comes the collapse top. I think it's hard though. This is why the Gragas pick is so good. Insane wave clear, can always either Jax Q, and he can never really be under threat of a dive or a stacked wave or tower dying in his face. TP mid from Knight, very respectful TP. They really don't want to lose that mid tier 1 before Drake spawns. Maybe he was scared of some play there from T1. I'm not sure what their vision looked like. They could force onto Gumi. The TP came out of mid, immediately pings back towards bot, wants to push out another wave, says someone has to come and catch this. It's Bin that's going to be forced to go back to base to head towards They're pinging this top tier 1. I wonder if BLG is saying, hey, let's drop Dragon. Let's just crack this top tower so we can have more easier access to collapsing towards mid later. The Kai'Sa isn't really at her breakpoint yet. As much as Ahri is strong right now, the Kai'Sa Jax, not a good time in fight. So look at the map state. T1, what do you do? Do you go towards Dragon and take the free objective, or do you cover Faker and hold top towers? Looks like they're trying to cover top, but Faker's very scared of where they are. Trời rất tự tin, thực sự. Con bài Bobby thì mẹ chưa tự tin thật. Infinity Edge Gumayusi. Oh. Face rush Gragas. You see what the Gragas does against Jax? This is all he does. He walks up to him, he presses. Oh, he beat the minions. That's a mistake. Should be fine though. He has so much cooldown. He could ult him here. Into Poppy. Nhưng mà không có góc cho Poppy. Yeah, they lose top tower. They forced Jax's ult and push him out. Didn't really use hay rồi. They lost Gragas. They get the dragon, which BLG's giving up. Dòng gió. And they trade a dragon for more gold there, BLG, onto the Ahri.
arm's length or belly's length in this case. Meanwhile, Knight did get a little bit of track through mid, but essentially what BLG is doing here is they're waiting for Sterax, nếu Gragas E gái thì Thunder Sky, and they're waiting for Rage Blade. They nếu mà really Jax E thì Gragas E xong chạy đi thôi. Cầm hình như là Zeus cầm cái bổ trợ ấy. Cái đó gọi là cái gì nhỉ? Bước chân thần tốc à? Kaisa needs her upgrades. Even they could even wait. You see Rage Blade on Kaisa. They could wait a little bit longer as well. Get Nashor's Tooth. That's really where BLG is online. Chúng đã value. Nếu Jax E Gragas bật E lên chạy. Được cái bảng tăng tốc chạy xong chạy thế thôi. Counter hot counter mà. Sao cứ diễn liên tục như thế thôi. Bóng vào. Everyone's just farming. Game 5 of a World Final. You know, your year is over. Just don't make a mistake. Just don't make a mistake and wait for your windows. I feel like this game isn't going to end in 27 minutes. With how tense it's been so far, with clear win conditions laid out for both sides, the fourth dragon of the game is where I expect a lot of action. Zeus's ult and Galio taunt and Sinza ult are so important. These knockbacks create space where Xayah can walk up and play around with. The Poppy W saves Xayah from Jarvan. They just need to protect him. Sinza và Gragas hai cái ulti. Các bác mà để có thể go với Lucy. Tạo góc của Lucy. Choose which comp I'd want in the late game. Probably để không thể bắt được ấy. I think a 4-5 item Xayah with bodyguards is insanely OP around. Bắt thì chỉ có thể con Rel và con Jarvan thôi. But BLG has been Jax, so bên T1 thì có Zeus, Gragas với cả Sinza cả con. Ôi thì nói chung là cả cái com này là bảo kê được cho Umayushi. Thằng nào mất dậy thì Poppy, Keria hất mẹ về. Còn là Galio. Jarvan thì một là Honor không cần bảo kê, Honor chỉ cần mẹ đâm thẳng vào team bạn cũng được. Zeus thì nó cần bảo kê lắm. Bởi vì cả Keria, một mình Keria bảo kê được cho Umayushi à. These two Titans. They're not on it. Reminder how close BLG was without. Con này chắc là xoay quanh. DPS chính là Umayushi. Với semi DPS là semi DPS không phải sub DPS, semi DPS sẽ là Gragas. Còn lại hai ông kia chỉ cần ba ông kia chỉ cần thì mày bảo kê và đợi và đá phải thẳng đến team đi cơ. 3v4 Faker ulti không ra. So here comes the side pressure. Zeus groups, Jax is pushing bot. He needs to run bot quick. Zeus to catch that bot wave and stop Jax from taking any towers. Nó mất từ nãy mà. Jax probably has Thunder Sky in base here. 2 item Jax. Owner is building towards, I guess, Black Cleaver, which will help Guma a bit. Faker's fighting Baron. He wins those. Tất cả mọi người đều có các bổ trợ. Bây giờ giao tranh là một pha giao tranh thì phải 50-50 này. Ai cũng có bổ trợ hết. One team fight for a world trophy. This is where bây giờ cái W của Keria là một yếu tố rất quan trọng này. Keria là một yếu tố rất là quan trọng này. Kaisa has her W upgrade, I believe. Counter Jarvan, Jarvan, Kaisa và bị mẹ Rel luôn. Nói chung counter cả team nó. Ari bình thường. Ari đứng đằng sau mẹ tục chiêu cũng được. Nhưng mà chung là bên mẹ Keria lại bị rất quan trọng đấy. Cái W là tôi thì phải tao dùng để tao chạy thôi. Tôi dùng đấy tôi chạy. Tôi rờ con mẹ cái thằng bắt tôi đi để tôi đi tôi chạy. The Kaisa poke is something I didn't talk about. Kaisa will have her poke, right? Her W spam. It's not that oppressive yet.
without really 20 seconds on Drake. Thì chỉ cần về lại cân bằng but I can tell you for a fact if T1 goes near that Drake, that Baron is going to get started. Force Baron rồi. Very Bây giờ là hard một to là go Baron. towards that Dragon. Force ra Baron là Baron đổi Baron threat is real, very, very real. Mid-wave contest on the Baron and the Dragon spawn. Zeus hovering. Faker's ready with the Galio ult. Owner's face checking, forcing them back a bit, trying to get some space. Get a little bit of vision. ISW is on cooldown for a while now. Kuma trying to poke back with QE. Carrier's knockback is critical. His reaction time on the W is critical. Đúng kiểu mẹ bây giờ thằng Sun mày vào đây, mày vào tao bật W là mày chết mẹ mày luôn. Tao chết luôn. Might be getting crab right now, actually, Zeus. He got the crab. Move towards Drake. They got a little bit of shallow vision on the Baron. Gets a bit of damage onto him. Stun comes through. Zeus should be fine. Galio ult used early, but they got on. On is down. That's a kill for Kuma. That should be a free dragon. That should be a free dragon, and that should be an easy dragon for T1. BLG is probably going to call it off. That's a sole point for T1. Zeus is so strong. He is. He's so hard to kill. T1's in such a good spot right now. They're in such a good spot. Zeus can play with so much confidence. Mà do này được lợi thế rộng luôn mà. Another kill to Guma. That's going to be a 3-item Zaya now. Phantom Dancer. BLG. Giờ giao tranh Baron này. Giao tranh Baron. These side lanes aren't really paying off. Không bỏ thôi. He's gone for Navori actually. This side push for BLG isn't doing anything. They can't get anything. Faker and Zeus are just clearing waves. And when they clear the waves, Faker can cheat the prio with ult. And Zeus, he's actually winning against the Jax. Trời rất tự tin, thực sự. Đúng kiểu là không làm sao mà bây giờ mày mà đánh tao bật W. Hầu hết mấy tướng mở giao tranh trong team com của BLG là đi mẹ lao vào mà mày lao vào tao bật W lên, chúng mày không làm gì được, chúng mày buộc phải ở đứng lại đằng sau. Mà thằng nào vào tao sẽ đi mẹ tao rời đi. Rời bay hết đi luôn. This Zaya, if she gets 3 or 4 seconds of time to hit, she will annihilate this Jarvan. This Jarvan has 0 armor. Buộc phải lùi. He's dead in like 5 cooldowns maybe. Rồi. Look at Owner and Guma. Owner is giving his camps to Guma. He's just funneling the Zaya as much as possible. He's building an LDR here, Guma. And if he gets that LDR, chỉ xoay quanh Guma doesn't exist. Thực sự game này chỉ xoay quanh Guma thôi. 4 bodyguards and 4 items. But the single target from BLG is scary. If he cleanses a charm and gets hit by a Jax flash stun and can't get the ult off because he gets hit by a Rel Q flash or a Jarvan knock-up, he's dead. Protect Guma. Nào. Save him. Không ai động được vào Guma. Zonya's on Knight. Nào. Needlessly large rod. Hơi sâu. The side lane push isn't working for BLG yet. It's not working. Side lane không nổi. Rồng à? This Gragas is really annoying for them. Oh, engage on the carrier maybe. Owner. Few misses from On. Knock up on the shoot is interrupted. Carrier flashes out. Guma has the ult already. Where's the bodyguards? He has to flash the charm. Không thể đánh được luôn, không thể đánh được. What did Knight do? Oh, he baited Zeus. Guma's down. They didn't protect him. On's gonna die. Faker TP's in. He might have to ult Owner if they come in onto him. Kai'Sa ult's on cooldown. They're TPing behind him with the Jack stun. They turn on to Knight. They find Knight. The boys! The Galio is big! There goes Shun! He hits on the Elk! Elk's out! Bin's gonna be taunted! Elk không làm được gì nữa! This, he can't. Không làm được gì nữa! And he goes down! It's a triple kill for Elk! It's a triple kill for Elk! I don't know if they have the damage for the Baron though! Guma's up in 15! Guma's up in 15, but there it is! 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 Guma rụng xuống tôi cứ tưởng đã kết thúc rồi. Nhưng mà quên mất còn Zeus, còn Honor. Vector vẫn còn Uno. There it is! That should be a Baron! They don't need Guma! Faker clutched it! Faker and Owner clutched it! Guma panic flashed out on the charm, he didn't cleanse it! So then he got engaged on by Elk! But Faker clutched it!
Owner! Also, Zeus is so OP, by the way. Can we just take a moment to honor Zeus? Two fights happened. Carrier on the left against Elk. Owner on the right against Shun. Carrier flashes away. Guma's gonna flash the charm here. And now watch Guma. No flash, no cleanse. Flash from Bin away from the Poppy ult, and then the double stun. Elk comes in. It looks great. It looks amazing. But look at this. TP behind from Bin. What does T1 do? 3v4. They go in. Onto Knight. Flash taunt. Flash knock-up. Big damage from Zeus. They get one. Galio ult to split the fight. Zeus stopwatch keeps him alive. Then down goes Shun. Finds Elk on the knock-up. Enough time to kill Bin. Boom. Boom. Knock up onto Elk. Doesn't flash it. Faker's Galio. Owner Sinsao. Baron for T1. And they're on soul point. Tôi quên mất rút có đam. Ồ, tôi rút bị bắt rồi. Wait, Zeus is caught. Bị bắt rồi. He's 1v4 here. He's actually gonna die. Oh, the Galio ult. Oh, denial. Elk Sonya's was good. Do they have the damage to get them down? Không ai đánh. What the fuck? Oh, he sniped him. They sniped him. Oh, Zeus. Oh, Faker lên rồi, không sao, không sao, không sao, không sao, không sao. Faker's alive. Faker's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. How is he alive? How is he alive? How is he alive? Bốn thằng. The Incredible Demon King. Không đam, một bình rút. Can they end top? Is Faker about to get his 5th trophy? Is he about to do it? Một mình Faker và Zeus 4 thằng bắt này không xi nhê luôn, và Faker vẫn còn sống. 10 seconds on Elk. I think it's over. Game có hết không? I think it's over. They're gonna win Worlds again. They're gonna win Worlds again. No fucking way have they won Worlds again. They won Worlds again. They won Worlds again. They're back to back. They won Worlds again. Again. They won Worlds again! There's no way they won Worlds again! What? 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 They weren't even supposed to make it! Raglet. They weren't even supposed to make it to Worlds! Reckless is there! Reckless is there! Reckless is there! Các bạn phải hiểu là vòng They won Worlds again! Are you serious? Không vào được, suýt không vào được. Đi mẹ, mặc dù cái EV là chỉ xoay quanh table, xoay quanh đúng một team table. Xong rồi đi mẹ table suýt không vào được ở vòng LCK. Wow. Ở mẹ giải LCK. Carrier's crying again. Oh man. Baker lại khóc rồi. À nhầm, đi Baker lại khóc rồi. The 5th title? Are you serious? A new era for T1. The 5th? And an incredible performance. The 5th title? Please keep that roster together again. First title. Mà có khi thắng thì vẫn lấy được mà. Thắng vẫn ký lại được cái sao? Nó tùy thuộc vào game tôn trọng. Nah, it's not balanced. I don't know what to say. It's so unbalanced. It's so unbalanced. Nah, that's crazy. That is unreal that they won again. It was T1 that proved it. Trophy ceremony presented by Mercedes-Benz, and they will hoist. That is unreal that they won again. What? Mẹ gì sân khấu ấy. There is no way. From 4th seed in the LCK. That is crazy. And they're going to the trophy. Hall of Fame. To the final, a full 5-game banger. They will lift the Summoners Cup. Ah, there's no way they did it again. Tuyệt đối điện này. Carrier's running to the trophy, or is that Guma? I can't tell from here. Guma. Ah, it's Guma. Điều gì của ai không vào? That's crazy. Tuyệt vời. Nhưng Carrier lại khóc rồi. Nào Carrier đừng khóc nữa. Our absolute cinema đi mẹ, tuyệt đối điện này. Thực sự tuyệt đối điện này. It's so scripted. It's so fucking scripted. I can't believe my eyes. Tôi cứ đi về. Yeah.
There's no way they won Worlds twice in a row. Ai đông liên tiếp. Faker giải nghệ là đẹp đấy. Faker rồi giải nghệ là đẹp rồi. It's insane. Oh my god, someone ran on the stage. There's no way. Some guy ran on the stage. T1's 5th World Championship, and they will raise that. That is insanity. That is actual insanity. Zeus, owner, Faker, bro, I'm no words, man. Remember the names, legends, all of them. Giải nghệ là đi xuống lịch sử làm huyền thoại thật. Vậy. Bro, Năm that 5 doesn't make title. sense. 5 lần danh hiệu quán quân thế giới đi mẹ. That just doesn't make sense. Rồi Keria rồi. Cute vãi. Đưa bố mày. Nặng. Đây. Đây rồi. Đây rồi. Zeus. Đâu đây Honor. Honor. Trời ơi. Thần sấm. Bomber. Rồi ui cục đầu. Did he just hit himself on the head with a trophy? Cục mẹ đâu. Cục mẹ đâu. It's truly incredible what this roster has accomplished. Largely built. He hurt his head. No, Zeus, you hit himself in the head. He's bleeding. Is he bleeding on his head? Incredible stuff from them. Oh my god, Zeus, you're such a random. Trời ơi. Quá tuyệt vời. Faker will win Worlds Finals MVP, I think. I think Faker deserves Worlds Finals. 2 game, carry tận 2 game, nhất là cái game với Silas. Ôi, cái game Silas mẹ nó thực sự là bẩn. Faker. Ủa má mà có chuột Faker nha. Đây thì mẹ pha Keria. Pha này địch choáng 3 thằng nhảy. Nhảy như điên luôn. There's just no way they did it again, man. Like 미래를 원한다면 증명하세요. Prove it. Đi mẹ xong. Phải đấy, đi mẹ tưởng pha này tưởng là thua rồi nhưng mà không. Chúng ta có Zeus, chúng ta có Order, chúng ta có Google Sushi. Chúng ta đi mẹ có pha kéo của Keria với con bài Pipe. Trời đất ơi. Không thể nào tuyệt vời hơn. Cái đối tượng này. Jesus. Quả này có khi BLG phải đổi team hay sao? It's bloody brilliant. Or road lead to Faker. The trophy ceremony. T1. What is this? Oh, this is from the music video. They hold the castle. Iconic, no? They hold the castle. London, please give it up for your reigning and continued world champions, T1! Good. We have G-Sun here with us to help with the translations as we continue on. And also a quick note,
Zeus will be joining us very, very shortly. He went to the medics. But we do have Chris Greenlee. Zeus had to go to the medic. He smacked himself on the head really hard with the trophy. Ui, cái gì đâu? Đúng cái góc nhọn mà, đúng cái góc nhọn. Sân lần này ở đâu á? London. Chơi hình như xuyên ba quốc gia mà. Vòng Swiss là cái vòng Swiss là ở Berlin, xong rồi sang playoff là ở Paris. còn chung kết sẽ là ở London. Đức, Pháp, Anh. Quá nhìn. Your journey throughout the season and the tournament was nothing short of incredible. It was a joy to watch you rise to the top and claim your victory. You have made your fans, 2 năm liên tiếp. fans and the LCK 2 năm liên tiếp. 올 한해 T1의 여정 그리고 이번 월즈에서 T1의 여정은 정말 경이로웠습니다. Hồi đầu giải tôi cứ nghĩ là T1 đéo được đâu, thì tôi cứ nghĩ T1 đéo được đâu. 시청하신 모든 팬분들 그리고 Vì vậy thực sự nhìn Bilibili này mình là một cái power sau quá khỏe với Trung Quốc. But T1 chưa bao giờ thua LPL, chưa thua một trận nào trong LPL cả. Handcrafted and presented courtesy of Mercedes-Benz. Lồ. 오늘의 월드 챔피언십 우승을 기념하기 위해 또 한 번 메르세데스 벤츠에서 특별히 제작하는 챔피언십 링도 수여받을 예정입니다. T1 never lost to LPL, guys. I also want to take a moment to thank the city of London for being such gracious hosts to us. Hi. Your hospitality has made this event unforgettable. And of course, a huge thanks to all of the fans who joined us here in person. Relax rồi cầm cúp kêu địt nè. Relax rồi cầm cúp về nước kêu. Crazy. So thank you all. T1 just cúp thứ 5 cho Reckless mọi người ơi, cúp thứ 5 là cho Reckless. I'd like to invite Riot Games co-founders Mark Merrill and Brandon Beck, League of Legends executive producer Paul Beleza, and Riot Games CEO Dylan Jahada to share their congratulations as well. GG to your world champions, T1. Fighting. T1 fighting. One of their mics is on. Kokoma khóc kìa. Kokoma khóc à? All right, here we go. Thank you so much, Chris. Now it is, of course, time to hear from our winning team. We have gathered that perhaps the players don't have the perfect audio, but we will go along as we see and hope that they can understand us as we ask these questions. So let's fire off the first one. Faker, I have to go to you first. Look at him. Look at him, bro. He's fucking... That guy is insane. He's built different. Thực sự ấy, hơn chục năm rồi mà cái phong độ càng ngày càng tiến vãi luôn. Later, how do you reflect on the journey that you have made over those years and that you can celebrate your 5th world's title in League of Legends? 페이커 선수는 2013년도에 첫 월즈 우승을 기록하셨는데요. 이렇게 10년의 세월이 지난 뒤에 다시 한번 월즈를 우승하시면서 5번째 챔피언십을 얻어가게 됩니다. 지난 10년간의 본인의 여정을 되돌아보시면서 어떤 길을 걸어오셨다고 생각하시는지 이번 5번째 우승은 어떻게 기념하고 싶으신가요? 진짜 거예요. 또 이렇게 우승이라는 기회가 찾아와서 제가 I don't know what he said, but everyone's going crazy. 네, 우승을 할 수 있게 돼서 정말 너무 기쁘고 또 여러분들 앞에서 이렇게 우승할 수 있어서 너무 Chúng mày là con của tao. 네, 이번 우승은 또 팬분들이 열심히 응원해 주셨기 때문에 있었던 것 같습니다. Đi về đùa chứ đâu. Now, don't you fucking dare retire on the spot now. Thật. He's not gonna right. I'm very happy to be able to lift up the trophy in front of you guys, and this 5th title was possible thanks to all the support from my fans. Nào. Crazy. Carry
Congratulations, and once again we saw how you react to these big moments, be it in the moments where you can't grind out the victory and in the moments thứ năm này where thì tôi xin phép được Can nghỉ you hưu. look back on these Mọi last mày 3 years, tao thấy what you've nếu nói done thế Faker with đi this đang ở T1 London đúng roster, không? and Có tell thằng me sẽ about chạy how lên proud cầm mẹ you răng are đâm chết mày with Faker. what you have achieved. 캐리어 줬어야지. 선수 그리고 줬어, 또 đầu 한 번 굉장히 주요한 순간마다 멋진 Bỏ 플레이를 đầu với sao? 보여주셨습니다. 지난 T1과 함께한 3년의 시간을 되돌아보면 이겼을 때도 있었고요, Rút bay 졌을 đầu 때도 với sao? 있는데요. 이제 오늘 우승과 함께 Giờ 지난 từ đéo 세월을 rồi nhé. 되돌아봤을 때 Rút rồi. 팀원들과 어떤 멋진 길을 걸어왔다고 생각하시나요? 일단 T1에 오고 나서 Tay đau rồi, thấy 팀원분들과 thấy đau rồi. Quấn vừa Keria ơi. Không rồi thôi nào. Oh my god, the whole crowd is chanting for Keria. Keria mùa này quá là hay rồi. 일단 땡큐 하고요. 그리고 일단 T1에 오고 나서 이제 많은 선수들 분들과 많은 이제 좋은 사람들이랑 계속 함께 하면서 많이 인간적으로도 그렇고 게임적으로도 그렇고 많이 배워가지고 이렇게 그 시간 동안 많이 배워서 이렇게 2연속으로 우승할 수 있었던 것 같아서 이제 너무 감사한 것 같습니다. Mắt rung rinh người kìa. First of all, thank you for the chant, everyone. Thank you. Ever since I joined T1, I was surrounded by amazing people, and thanks to them, I was able to mature and grow so much as a player, but also as a person. And because of cute that, I little was boy, able Keria. to claim this back-to-back championship. I don't see Zeus anywhere. Rút rồi. Từ từ rút đâu. As a follow-up to Top Keria laner của tôi in đâu. 2022, Our you little said rat. you wanted to win. In 2023, you said you really wanted to meet New Jeans. What was the motivation in 2024? 이제 22년도 결승에 진출하시고는 정말 우승하고 싶었다라고 하셨고 23년도 결승을 진출하고서는 뉴진스를 정말 만나고 싶었다라고 하셨는데 올해 결승은 어떤 게 가장 기대되셨나요? 일단 이번 결승은 좀 준비하는 과정에서 되게 후회 없고 열심히 했다고 자부해가지고 이제 지든 이기든 받아들일 수 있을 거라고 생각했던 것 같고, 네, 지든 이기든 받아들일 수 있을 거라 생각했고 이제 그래서 이겨서 너무 기쁨에 눈물을 흘렸던 것 같습니다. Cúp này là dành cho tôi muốn dành riêng cúp này cho Reckless ạ. Reckless là lý do tôi muốn tôi muốn giành cúp đầu tiên cho Reckless ạ. I'm extremely proud of the path that we were walking on. So I was thinking to myself, regardless of the outcome, I will be just really happy and proud of ourselves, and I am very grateful that I managed to win this back-to-back titles. I was in tears. Zeus hit his head really hard. I think he was bleeding as well. By the way, he like touched his head and then looked at it and then showed Faker, and then Faker looked at his head. Congratulations he hit the trophy on his head really hard. World's title. You who were there in the first iteration of the back-to-back championships way back in 2015 and 2016. How do you look back on this run with the team after you came back to coach T1 after 7 years? chết mẹ mà. 꼬마 감독님도 정말 축하드립니다. 이 팀이 15년도, 16년도 연속 우승이라는 첫 대기록을 썼을 때도 팀과 함께 계셨는데요. 이번에 또 한 번의 연속 우승이라는 대기록을 썼을 때도 7년 만에 팀에 돌아와서 팀을 지도하고 계셨습니다. 어떤 의미를 갖고 있을까요? đập khá mạnh đấy, đập cái đúng cái góc nhọn của cái cúp mà, của cái đáy mà. 그 7년이라는 시간을 이제 날짜로 조금 해보니까 정말 긴 시간이었더라고요. 정말 그동안 이제 우여곡절도 되게 많았었는데. 이렇게 다시 T1으로 돌아오고 너무나 좋은 선수들과 너무 스태프들 진짜 뒤에서 아낌없이 지원해주는 선수분들 이렇게 이런 분들을 다 만난 게 그냥 너무 운이 좋은 사람이라고 좀 생각하고 있어요. 그리고 마지막까지 항상 또 응원해주신 팬분들에게도 너무 감사드립니다. 그냥 감사함밖에 없는 것 같습니다. 감사합니다. I converted 7 years to days, and yes, it is a very long time. And yeah, I was very amazed that after such a long time,
I had a lot of ups and downs, but I found my home back in T1 and I was able to find another huge success. I think it's because of the great players and talented players that we have, but also the staff members who supports us as much as possible. And thanks to them, I was able to, and the team was able to accomplish this greatness all together. So all I can say is thank you. I am very beyond grateful right now. And I also have good news. I have heard that Zeus is able to join us right now. So if you please give him a warm welcome to the stage. Where's he at, my boy Zeus? Yeah, he's back. He's back. Aww. He must have hit his head, but he's all right. Zeus, he's my rat. He looks so clueless. 괜찮으신가요, 제우스 선수? 네, 좋아요. 좋아졌어요. Very good, much better. Much better. I'm glad you. Bro, can someone take a picture of Zeus and send it to me? Game 5, Zeus. Why is he so ill? You counterpicked Bin's Jax, and I know that in your career there have been moments where people have counterpicked you and it didn't end up so well. So talk to me about the confidence you must have had going into this Game 5 to secure T1 the championship. 오늘 정말 중요한 5세트에서 빈 선수의 잭스를 제우스 선수만의 카운터 픽으로 완벽하게 정복했습니다. 사실은 굉장히 중요한 순간마다 제우스 선수도 카운터 픽 당한 경우도 굉장히 많았는데요. 오늘 5세트 임하시면서는 어떤 자신감으로 경기 들어가셨나요? She's helping out. 일단 빈 선수가 잭스를 워낙 잘해서 견제를 많이 되긴 했지만 제가 그라가스를 하면은 제가 더 잘할 수 있고 그리고 충분히 카운터 칠 수 있다고 생각해서 자신 있게 뽑았던 것 같고요. 그리고 네 그런 것 같습니다. I mean, Vince Jax obviously is very strong. We were wary of it, but also I was pretty confident that with my counter pick, with our play, we'll be able to overcome this. So I was entering the rift with a lot of confidence. Yes, we definitely saw it. Bro, Zeus is just so funny to me, bro. Half the time he looks like he just woke up. You have been a pillar for the team this year when it wasn't always going so well for T1. How do you reflect on all the work you have done for T1 and the work you have contributed in this phase of your career to the 2 Worlds victories that T1 was able to book? 오너 선수 그리고 올 한 해 T1의 조금 흐름을 돌이켜 보자면 힘들 때도 오너 선수가 언제나 단단한 기둥처럼 팀을 밑받침해주는 역할을 많이 해오신 것 같습니다. 지난 2년간 T1의 2연속 월드 챔피언십 우승의 여정을 돌이켜 볼 때 오너 선수가 팀에 어떤 그런 승리에 기여를 했다고 하시는지 지난 여정을 어떻게 좀 감상하시나요? 네, 어쨌든 2년 동안 저희가 이렇게 우승을 했기 때문에 굉장히 많이 기여를 했다고 생각하고요. 그리고 또 이렇게 좋은 선수들과 함께 할 수 있는 거에 대해서 너무나 Zeus bị vỡ đầu xong quên mất là vô địch. 그래서 좋은 결과까지 나오는 것 같고 또 그리고 저희가 힘들 때나 좋을 때나 언제나 저희 T1을 응원해 주신 팬분들이 너무나 많다고 생각이 들어서 그 팬분들 덕분에 저희가 안 좋은 상황에도 불구하고 좀 잘할 수 있는 동기부여가 되는 것 같아서 팬분들한테 너무나 감사하다는 말씀 좀 드리고 Sun lên thằng nào? Ít mẹ mày Sun. First of all, we won back-to-back championship, so that's a contribution there. Also, I mean, yeah, there were some hard times, but there were also some good times. But looking back at the entire journey, I can say for sure that I was surrounded by amazing players, so we were able to accomplish this greatness together. Also, sometimes there were moments where the hardships were getting us, but thanks to the support from the fans, we were able to overcome it, and you guys are my biggest motivations. I got the video chat. Tom, I would also like to ask you about this huge achievement and what you want to say about your group of players that have worked through, as we heard, these hardships and came out on top once again. 톰 코치님께 여쭤보고 싶습니다. 정말 올 한 해도 여러 가지 역경을 딛고 산전수전 다 같이 함께한 동고동락한 우리 선수분들께 해주고 싶은 말씀이 있을까요? 저희가 올해도 작년과 비슷하게 힘들었던 순간들이 많았다고 생각하는데 이 서머에 되게 힘들었던 시절에 캐리아 선수가
형 플레이오프만 가자. 또 플레이오프 가니까. Faker mày giật mic. 경주만 가자. 경주 가니까. thôi 결승 vẫn. 가자. 그렇게 계속 I want to take this opportunity 나가면서 저희가 좀 높은 곳을 바라봤기 때문에 이렇게 좋은 결실을 맺었다고 생각합니다. to take this opportunity to give this trophy for Reckless. So can you get it here? Especially this summer was Mẹ very gọi rough Reckless. for T1, and then one day Carriac So Reckless đi came vào and đi talked mẹ to mày giơ me. cúp. Well, let's just make it to the playoffs and we'll see. And then we made it to the playoffs, and he was Cúp like, đầu tiên của let's just make it to the Reckless, road cúp thế show. giới. Let's just go to Gyeongju, the host city of LCK finals. And then we made it to the road show. And then he was like, let's just make it to the finals. We kept on adjusting our goals, and somehow we were able to make it up so far up here, and we accomplished it. Amazing. Give the finals MVP to Faker. Just do it. Đưa đi. Give it to him. Một là Carrier, hai là Faker. Cái MVP. Congratulations on Give it to him. another world title. The Rizzler. Rizzler. Where's my Guma cam? Where's my Guma Yushi cam? Now Guma, Ruler, Uzi, Là cái beam đấy bây giờ. Def, all names that have so much meaning in our scene that I think you should be Ôi. named in the same sentence. Reckless là bên T1 Academy, đánh cho Academy. Đấy, bình thường là tự nhiên vì sao lại có một thằng Academy tự nhiên 또 vào 하나의 월드 đi chung với 챔피언십 ấy. 우승 타이틀을 얻게 되신 것 정말 축하드립니다. Bạn đi chung với đội tuyển chính. 딜러 선수들을 돌이켜 봤을 때 항상 거론되는 우지 선수, Đấy, đây là cái thứ 룰러 nhất. 선수, Cái thứ hai là 데프트 선수가 있는데요. 이제 오늘의 nếu 우승과 đánh nhau ở mấy cái nước châu 함께 Âu này. 구마유시 Thế như là 선수도 thằng 어깨를 나란히 할 수 있다고 Reckless là 생각합니다. 구마유시 선수 개인적으로 người Đức 이런 hay sao? 위대한 선수들, 전설적인 선수들과 Thế như là 견주어 kiểu 봤을 mời 때 Reckless 본인이 đi 어느 cùng là 정도까지 kiểu vừa 올라왔다고 làm 생각하시나요? hướng dẫn kiểu tour guide xong lúc vừa kiểu assistant ấy, kiểu về mấy cái chuyện kiểu ở ngoài ấy. Man, this Zeto FGK roster is Mấy cái just... chuyện kiểu văn hóa là mấy cái thuê nhà thôi, kiểu nói chung là cái việc ở ngoài đấy. Xong nhưng mà cái chuyện thằng nó đi theo nó lạ ấy. Mình thường là chả có một thằng nào bên Academy Thụy Điển á, ở thì xếp Thụy Điển, nói chung là European, nói chung là European. Đéo, thế là bình thường chả thằng nào tiên từ Academy bước sang cả. Nếu đi cùng đội tuyển chính là gì? Chả thằng nào như thế. Đấy xong mới có cái beam là đi mẹ Reckless đi theo để bù liếm. Đi theo hỗ trợ là phụ, nhưng mà bù liếm cúp là chính. Mang đi bẻ cúp về châu Âu. Nhổ mặt đi là nhổ mặt thằng Cap. Just like I said last year, I want to thank God. You know, thanks to my God that I was able to accomplish this great result one more time. Also, adding on to the question, yeah, I can say that I am now on the similar level compared to those legendary AD carries, but also I can say that I still have a long way to go. But just looking back at the days when I was dreaming about debuting a pro scene, my one and only goal was becoming the goated AD carry, so I'm gonna keep on going. Yes. You keep grinding, bro. You're on the right track. And of course, you really are. We have to ask Guma, because of the croissant last week and now spending a week in England, how have you been enjoying the cuisine here in London? You good. Go on, say it was bad. Say it's trash. Say it's trash. Go on. 크로상과 함께 파리의 여정을 마무리하셨는데 이제 런던에서 일주일 머무르셨잖아요. Đến đây thì phải thể chỉ có ăn đồ cái ấy rồi. 즐길 수 있었나요? Chỉ có ăn đồ Hàn Quốc thôi. It's bad. It's good. He did it again. It's good. It's good. Do you need to translate that? I don't think so. Okay, now, while you are, of course, all champions, it is now time to acknowledge the contribution of one player in particular. Our Oppo Finals It's Faker. MVP. It's Faker. It has to be Faker. It's Faker. It has to be Faker. To present the award, please welcome Lord to the stage. Woo! What? It's Faker. It's Faker. It has to be Faker. Thank you so much, Sharks. Sungit 축하드립니다. Đó là ai ạ? Congratulations on winning Worlds yet again, and congratulations on an amazing Levi. season from you. London, once again for T1, please. Yeah!
Faker wins it. Faker wins MVP. Based on votes cast by a panel of experts, each representing the regions competing at Worlds this year, your 2024 Oppo MVP is... Gam Levy! It's Faker! Levy! It is Faker, bro! Yeah. Yes! Oh my god. Faker! He is that guy, bro. You see, man? Period, head down. 2 danh hiệu. 2 danh hiệu rồi. 1 năm 2 danh hiệu. Có tặng LCK không nhỉ? Hình như là không. Năm này có tặng LCK không? Faker, congratulations on a second MVP trophy. The first one was in 2016. You're the first player to achieve this. When you think of 2016, how much of a different player are you today? 다시 한번 이렇게 결승전 MVP에 선정되신 거 축하드립니다. 16년도 이후로 두 번째인데요. 또 이렇게 두 번째 MVP 수상하는 선수는 페이커 선수가 처음입니다. 16년도에 본인을 돌이켜 봤을 때 선수로서 Mà phong độ vẫn như này thì gọi chỉ là điên cuồng thôi. Phải là mẹ hơn qua một thập kỷ là càng nhiều càng đi mẹ các nhân tài ấy. Châu Vi, bên BLG đấy mẹ Night Beam, xong rồi vẫn càng cáp thì nói chung là vẫn giữ được mẹ cái vị trí trên đầu mà qua hơn một thập kỷ đấy thì mẹ thực sự là cinema, chỉ có thể là cinematic. 뭐 MVP 받은 게 잘 기억이 안 나가지고 네 정확히 뭐 신경을 안 쓰고 있었는데 là bố chúng mày dễ vãi luôn. 별로 신경 안 썼었는데 이렇게 또 받게 되니까 되게 감사한 거 같고 그때나 지금이나 저는 뭐 좋은 팀원들이 잘 해줬기 때문에 이런 결과가 나오는 거라고 생각해서 Tao là bố chúng mày là con của tao. 기쁜 것 같습니다. 네. Ít mẹ như vậy. I actually could not remember that I won FMVP back in 2016. You couldn't remember? It was very vague in my memory, but same for today because I was not paying too much attention about winning the finals MVP. What matters to me the most is just my winning team. the finals, and I'm very happy. Well, comparing the 2016 myself and me right now, I don't see a big difference. What I focus? Still, I am surrounded by I don't even know. I don't even want this MVP. This trophy is for Reckless. Exactly the same back then. Hey, he's crazy, that guy. He is insane. I know that you don't care about milestones. I know that you don't care about breaking records. So 11 years in, after everything you achieved, what is your motivation? What do you fight for? Reckless. 페이커 선수는 하지 않다. 업적을 쌓는 Just 것이 say I fight 중요하지 for you, 않다. like the 승리하는 crowd, 것이 the 가장 fans, 중요하다라고 and 언제나 just leave it 말씀해 there, 주신 bro. 선수인데 Faker, you're the fucking go-to 이 of 오랜 everything. 세월 동안 활동하시면서 You're 또 the 한 번의 biggest 우승, 또 한 번의 inspiration ever. FMVP 수상을 You're 하셨는데 fucking- 여전히 본인에게 가장 큰 동기부여나 동력은 무엇인가요? Any pro player out there, just 일단 뭐 가장 큰 동기부여는 Faker is 저는 that 이제 guy. 팬분들이 또 저를 보고 또 긍정적인 에너지를 많이 얻어 가셨으면 하는 마음이 항상 큰 것 같고요. To my team, to Kakoma, to Bang, to Wolf, to Barin. 생각하는 결과를 만들 수 있는 것 같습니다. And to Reckless. there's no way they won Worlds again, bro. I still think I'm My dreaming of biggest some shit. motivation is my fans because I believe spreading positive energy and influence to my fans is the most important thing to me, and it means a lot to kind of realize that you guys are actually getting a great influence from me. So that's my always biggest goal. Yeah. Spread positivity. What more could you ask for? Now, last question that I have for you. 11 years ago, you were winning your first world title. When you think about the person you were back then, if you were to send a message to this young boy who was about to win his very first world championship, now that you have 5 stars on your jersey, what would you tell yourself?
11년 전 13년도에 첫 월드 Don't let 우승을 Zeus 하셨고 정말 또 play 오랜 세월이 Aatrox 지나서 into 다시 이 went 자리에 into 와서 Aatrox 또 Game 한 번의 5 in World 우승을 22. That's what he would tell him. 이뤄냈었습니다. 그 시절에 어린 say ban 소년 Aatrox 페이커 in Game 5 World 선수가 22. 월드 우승을 하려고 He'll 했을 say you'll 때를 understand when you 지금 get there. 바라볼 수 That's what he would say 있다면 to him, 어떤 right? 감정이 들 것 같으신지 이제는 정말 엄청난 경력을 rapid at 쌓으셨고 6. 5번째 저를 유니폼에 달 수 있게 되었습니다. 그 어린 페이커 선수에게 Hôm nay 하고 nhìn 싶은 về 말씀이 있을까요? casual là fan thì phải. Zeus bây giờ fan Zeus. 하고 싶습니다. Chúng mày tổ tồn. Go ahead and have fun. Go ahead and have fun. Congratulations yet again, Faker. Congratulations to T1. London, one more time, please. Now, before our champions lift the trophy one more time, I'd like to take a moment to acknowledge all of those who made Worlds 2024 the incredible event we've lived and breathed over the last 6 weeks. Vào đây BLG ơi. The 20 teams who traveled from every corner of the globe, their support staff, their families, their friends, all of you guys, the host regions we had, Germany, France, the UK, all of the teams we have competing all around the world all year long. Our tireless effort, the support team, our production, the event teams we have, thank you to all of you. Yeah, big clap for that. And of course, last but most importantly, the millions of League of Legends players and fans around the world whose love, dedication, and passion for this game has built this community over the past 15 years. That's a big Thank you fucking so stadium. much from all of us. London mà em, London mà. Thank you to everyone. Thank you to the viewers. Nhà của mẹ mày everyone in cả the bóng, stream. cả đống đội bóng Manchester United, Manchester City. Whether it's me or the One game, last you're the roaring GOAT. time for T1 as they lift the trophy again as your 2024 League of Legends World Champions. Woo! Yeah, tao là bố chúng mày là con của tao. There they are. They did it again. I don't know how they always fucking do it, but they always fucking do it. Don't ever forget. They will just do it. Don't doubt them. Tao là Don't bố sleep on chúng mày. them. Tuyệt vời, And certainly don't ever tuyệt vời. not Không thể chắc chắn expect sẽ greatness. có một cái edit ở đấy thì về. Chúng nó sẽ ghép tiếng Bowman vào để mà The cái best roster there ever speech của was, thằng the Faker. best roster there ever Để tôi is, mở em and mà. the best roster there ever will be, I think. Inside and outside the game. Oh, Reckless is with Carrier. Sao đấy Bin? Sao đấy? Sao đấy Bin? Sao đấy Bin? Thumbs up, baby. Sao vậy Bin? Is Reckless gonna lift the trophy? Is Reckless gonna lift the trophy? Yo, cameraman! Cameraman, get Reckless on the trophy! Reckless! Ui, Reckless! Đi mẹ! Reckless with the trophy! Hell yeah! World champion Reckless, we made it! You won Worlds, that's right! Đi mẹ Reckless! Trời ơi! You won Worlds! Don't forget! Đi mẹ Reckless! Don't forget! Nhà vô địch thế giới thêm một Reckless. I can't believe he actually lifted the trophy. That's crazy. Cái meme này nó thành hiện thực rồi. Đâu Reckless vào. Được Reckless được nhìn. Môi IT.
Có gì nói, Reckless đáng. Đi vậy. Thề, đi vậy đéo thể tin nổi, đi vậy cái pha nó đang thật mà. Cái meme nó thành hiện thực mà. Con mẹ Reckless. Blue 10,841 kilometers from Singapore. CT want to lift the cup. Tôi sẵn sàng địt vệ You made it, baby. Tốn trăm triệu ra bay địt vệ chỉ để nhìn Reckless được giơ cúp. You made it. You won Worlds. Tuyệt vời Reckless ơi. Mẹ chết đúng 2 kịch bản rồi. Đâu chết cùng một kịch bản. Phạm đúng một con grab. Chung kết tuyệt vời vãi luôn. Lấy đi vậy cùng một kịch bản luôn. Cái nó cứ phải đích này. Đúng nhở? Đúng fan này luôn. Bắt Silas qua tường. Đấy, địt mẹ vẫn sống. Buồn cười vãi luôn. Nhất là cái game cuối mẹ pha bắt lẻ rút rồi cả Faker đấy. Địt mẹ hai bố vẫn sống, bố thằng địt mẹ. Bố thằng bắt lẻ. Đây, địt mẹ. À đâu không phải. Vẫn còn sống địt mẹ thiệt đéo hiểu cái gì luôn. I'm gonna be going on a 2-week break now. More like 12 days. I might be live for the Arcane episode preview, and I might do an IRL stream with Connor, but it's been a really trận này long lượt kéo căng à? year. Trận này á, lúc đầu là thua 0-1 xong lại dẫn 1-1, xong lại 1-2, xong lại 2 đều. 2 đều xong địt mẹ đấy, cuối cùng thêm một thắng. To just repace it up. Chúc mừng T1 Reckless. Ready for another entire year League of Legends. Vãi luôn stage. Next year. Trận này căng vãi luôn, căng. Thực sự căng vãi luôn. I can't thank you enough for being here, hanging out in the streams, supporting Lolly Sports in general. No way. And, đây rồi. Đâu đéo phải này. Okay. Yeah, I'm just gonna take a small break, a week and a half off. Nice. And, I'll see you guys then. Some big news coming with the team. Faker thì mẹ nó vui thật đấy. Năm ngoái thì mẹ Faker đéo biểu cảm gì mà. Năm ngoái Faker đéo biểu cảm gì luôn. Năm nay còn. Yeah, I mean, I don't know, man. You guys are fucking mental. You guys are fucking mental. Không, tôi muốn Reckless cơ. Faker ra. What an insane world. What an insane world. So yeah, rest up. Cúp vô địch đầu tiên của Reckless. Reckless. Another entire banger year of League coming next year, with way more streams than we had this year. With another international event về nhà as lại well. đăng tweet. À đâu lại stream. Next year is gonna be fucking. Đây sẽ là game cuối cùng của tôi. There's gonna be no breaks next year. Mùa giải LCK sắp tới sẽ là mùa giải cuối cùng của tôi. Go non-stop. Tôi sẽ chính thức giải nghệ từ khỏi professional esports. Cả thế giới half, điên okay? luôn. Như Tenzi luôn. Monster announcement that you'll never expect. Anh em đi vậy nhìn quả ảnh của Tenzi với cả Faker chưa? Mày aura luôn. And I'll see you guys. Tôi bất ngờ là cái vid đấy nó đéo. Nó đéo ấy đấy. Nó đéo nổi đấy. Trước ở trên một cái stream của Tenzi là mẹ cho xem ảnh của Faker với cả Tenzi. Chụp cùng nhau aura luôn. Nhắc đến liên minh là có Faker, nhắc đến Valor là có Tenzi. Điên chưa? See you soon. Okay, we gotta listen to the song one last time. Come on in. One last time. Về Hàn Quốc Thái Ngài tôi lên stream thank you for everything. Về nước lại Kasamita for everything. Hay rồi, tuyệt vời rồi. Tuyệt vời rồi, tuyệt đối điện ảnh rồi. Không có lời gì để tả nữa. Quá mãn nhãn rồi. 2 năm liên tiếp. 2 năm liên tiếp vô địch thế giới. See you guys later. Take care. Bye KV nhá. 2 năm liên tiếp vô địch, 2 năm liên tiếp vô địch thế giới rồi. Địt mẹ đéo có gì để tả nữa. Thực sự đéo có gì để nói nữa. Rồi tôi muốn lướt Facebook một tí. Tôi muốn lướt thử Facebook. Rồi nhá, thấy bố hiển nhá. Mẹ mày bố hiển đây rồi nhá. Rồi đấy, Faker. Đấy. 3 bài liên tiếp. Đâu nữa nào. Đấy. Mẹ đâu nữa nào. Ủa, what the fuck. Đấy.
Đấy, địt mẹ thêm cả CGV nữa. Ôi đi lại. Đi lại. On lần đầu xuất hiện tại trong tay table news. Tôi cẩn thận về cái Facebook của tôi bởi vì thỉnh thoảng Facebook của tôi nó khá là địt mẹ đấy. Ok. Rồi đấy lại tên một lại relax rồi mà. Đây là reload này. Reload đi mẹ thẻ đá cũng cả đống này. Cái nôn gì đây? Đi. Đi rồi, nổ luôn rồi. Rồi là 24 tháng 10. Cosplay. Ủa? Khiếp. Gì vậy? Tôi địt mẹ tôi lo ngại cái Facebook của tôi lắm. Đâu nữa đây? Đây rồi. Nhà vô địch. À, trước xem cái vlog của ấy. Ở đây rồi, hiểu chuyện đau lòng. Xem wow gần nhất đâu. Ở đây gần nhất là cộng 1 cúp cho anh 7. Anh kết lên được tọa nguyện rồi. Chưa cúp ghi xanh đi vậy. Chưa cúp ghi xanh đi vậy anh. Đánh cờ faker, chơi ping pong với Keria. Đi đây. Thôi, nghỉ stream. Bên cười luôn. Thấy chưa? Thế là thôi rồi đấy nhỉ? Thôi rồi. Quá tuyệt vời. Đéo còn trò gì, đéo có một từ gì để tả nữa. Thực sự đéo có một từ gì để tả nữa. Quá mãn nhãn rồi. Chat đâu? What's my chat? There it is. 2 năm liên tiếp rồi. Ôi, mẹ. Tôi cảm thấy thật may mắn khi đi mẹ hôm nay dậy sớm. Bình thường là mẹ tôi dạo này giấc ngủ của tôi mẹ cứ bị gián đoạn ấy, xong tôi cứ toàn 12 giờ cả 3 giờ chiều tôi dậy. Dạo này tôi bị khá là khó ngủ. Khó vào giấc. Toàn mẹ tôi phải nằm 2 tiếng tôi mới vào giấc được. Mẹ cảm thấy hôm nay may mắn. May mắn vãi luôn khi tôi dậy được sớm. Trời đất ơi. Nhà của tôi đâu? Đi nữa. Chơi Insomnia. Excuse me. Insomnia là gì hả chị ơi? À tôi vừa mới mua cái The Walking Dead full 4 season. Bởi vì cái mùa Halloween vừa rồi nó giảm giá tận 90%. 4 mùa chỉ có mấy 6 đô. Áo lát này. Insomnia là cái gì nhỉ? The game is ready to play này. Insomnia. À không, anh vừa tải được vừa tải được cái gì? Game tên gì nhá, quên mẹ tên này. Before Your Eyes cái gì ấy. Insomnia. Cũng hay. Có thể tôi làm stream luôn á. Stream luôn à? Bây giờ Left 4 Dead hay là gì thì mẹ giờ nhìn thắng T1 thắng muốn chơi liên minh quá. Trời đất ơi, mà thôi không chơi đâu. Chơi mẹ là điên đầu đấy. Thì mẹ có bị delay nhỉ? Alo. Có bị delay thực sự. Nè, tôi đầu tư được con đèn. Đèn này đỉnh không? Đầu tư tí. Ôi mệt rồi. Không stream nào. Chơi ấy đâu. Chỉ off stream. Before Your Eye. Đúng rồi. Game Before Your Eye. Mẹ quá tọa nguyện rồi. Absolute Cinema. Chỉ có từ đấy để tả thôi. Absolute Cinema. Chúc mừng T1. Chúc mừng Reckless. Rồi. Hoặc là livestream mới cũng được. Tôi xem có bài tập gì không nào.
Dạo này tôi hơi điên đầu thì mẹ làm với mấy cái bài tập. Tôi phải check bài tập đã. Stream mới nhá. Tôi stream này để dành riêng cho ấy thôi. Đéo thôi. Ngày mai có deadline à? Deadline đồn gì đấy? Compose. Có bài tập rồi, không stream được rồi, trời đất ơi. Bài tập hạn ngày mai mà. Mẹ từ từ. Research đúng không nhỉ? Sợ không chơi được rồi. Chơi cái gì? Tôi làm đi stream sau và thôi stream sau. Bài tập. Lại đi mẹ tôi muốn phải speedrun đúng hết cái đống bài tập. Không phải dám làm. Hôm qua đi mẹ ngồi speedrun đấy chứ. Vì mẹ cái tuần trước là có cái reading week, xong thì mẹ tôi cứ bị kiểu procrastinate ấy. Cứ kiểu bị trì hoãn ấy. Xong thì mẹ cuối cùng thì mẹ gần đến hạn rồi thì vẫn đéo làm kịp. Xong bị mất điểm. Làm kịp thì kịp nhưng mà nó không hoàn thiện ấy. Nên bị mất điểm. Rồi nhá. Rồi. Rồi. Chúc mừng T1. Good team for philosophy video. Team đéo gì. Chúc mừng T1 à. Team T1. Rồi, chúc mừng T1 2 năm liên tiếp và chúc mừng Faker lại thêm một World Title và một danh hiệu MVP nữa. Quá tuyệt vời rồi. Tôi không thể lời gì để tả đâu, đi tuệ nữa rồi. Đây gọi là Absolute Cinema. Tạm biệt.